Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Toàn dân bước vào thời đại cốt va. Mọi người có thể đánh đổi tuổi thọ để mở cổ quan, nhận được các loại cổ trùng. Có người mở ra kiếm tiên cốt, hóa thân kiếm tiên vô địch thiên hạ, có người mở ra khôn khôn cốt. Ca hát, nhảy múa, giáp đều tinh thông, có người mở ra thiên độc cốt, không phải triệu vạn áo lợi cường tử, mà tiền kiếp là ngọn lửa nhân loại. Tôi tìm thấy một chiếc hộp không màu kỳ lạ. Mà để mở nó ra thì không cần bất kỳ thứ gì, nhưng sau khi mở ra, một con cổ trùng đỏ tươi lập tức ngân tan thủng đầu tôi. Đường cường giả thất truyền, thân mang cổ trùng cường đại, tôi lại bị một con cổ trùng bí ẩn giết chết trong nháy mắt. Khi tôi tỉnh lại lần nữa, phát hiện mình đã trọng sinh về 30 năm trước. Tôi nghi ngờ sự trọng sinh của mình có liên quan đến cổ trùng. Cổ trùng có sức mạnh thời không chỉ có ngân tan thu cổ, còn được gọi là ngân tan thu thie, nhưng ngân tan thu cổ không có màu đỏ. Tôi bỗng cảm thấy trong tim có gì đó. May mắn là sau khi trọng sinh, sức mạnh tinh thần cường đại trong đầu vẫn không biến mất. Tôi vội vàng kiểm tra cơ thể mình, kinh ngạc phát hiện trên tim mình có một con trùng đang nằm. Chính là con cổ trùng đỏ tươi kỳ dị kia. Thọ mệnh cổ phẩm đều thần hóa. Đẳng cấp từ nhất chuyển đến nhị chuyển yêu cầu 1000 năm tuổi thọ, năng lực là nút chừng tuổi thọ. Tim tôi đột nhiên run lê. Đây chính là thọ mệnh cổ trong truyền thuyết. Cùng với khí vận cổ, mệnh vận cổ, ngân tan thu cổ, năm được xếp vào một trong 23 cổ trùng giới, ngay cả ở tiền kiếp cũng không ai sở hữu. Tương truyền, chỉ cần khống chế được thọ mệnh cổ, nghĩa là khống chế được tuổi thọ vô tận, mà trong thế giới mở cổ trùng cần tuổi thọ này. Sở hữu thọ mệnh cổ đồng nghĩa với việc sở hữu tất cả. Nhưng tôi hiện tại không có quá nhiều thời gian để vui mừng. Tôi cần nhanh chóng trở nên mạnh mẽ, vì 2 tháng sau thành phố này sẽ bị một thảm họa hủy diệt. Toàn thế giới sẽ rơi vào đủ loại khủng hoảng. Đột nhiên, tôi cảm nhận được phía trước có một đám ăn 11, nhìn thấy họ, tôi nhớ lại một vài ký ức tiền kiếp. Kiếp trước, tôi bị Hoa Khôi Liễu như Yên Vu oan tội trục trộm, dẫn đến bị đuổi học, đuổi khỏi ký túc xá. Tôi mang theo tài sản duy nhất là chiếc bạch cổ quan đến đây. Đám ăn xin này thấy tôi là sinh viên, không những cướp chiếc bạch cổ quan trên người tôi, mà còn đánh tôi gần chết. Nếu không được người tốt bụng đi ngang qua cứu giúp, tôi đã sớm chết thảm trên đường phố. Nhìn đám ăn xin này, tôi cười, tiền là do các người nợ. Kiếp này, dùng mạng của các người để trả thôi. Tôi lấy chiếc cổ quan ra khỏi túi. Trên đó khắc một con số thập. Điều này có nghĩa là cần 10 năm tuổi thọ mới có thể mở chiếc cổ quan này. Tôi vừa định mở ra, thì trước mắt đột nhiên hiện ra một cửa sổ, địa chi nhất chuyển, hỏa diễm cổ phẩm đều màu trắng. Sau khi luyện hóa có thể điều khiển ngọn lửa, không có bất kỳ nguy hiểm nào. Đây chẳng lẽ là thông tin gợi ý của cổ quan? Tim tôi đập mạnh. Nếu đây là sự thật, thì đây là một món hời lớn. Để xác minh thật giả, tôi không do dự, lập tức chọn mở ra. Từ trong cổ quan tỏa ra một luồng ánh sáng trắng chói mắt. Trên đế là một con cổ trùng đỏ rực đang đứng, giống như một nguồn lửa, tỏa ra ngọn lửa nóng rực. Chính là hỏa diễm cổ. Tôi mừng rỡ như điên, gợi ý này lại là thật. Ánh sáng trắng tỏa ra từ cổ quan đồng thời cũng thu hút sự chú ý của đám ăn 11. Họ lộ ra hung quang, tay cầm gậy gộc bao vây tôi, nhóc con, ra cổ trùng ra đây. Nếu không chúng ta đập nát đầu mày. Tôi cười lạnh trước lời này. Đám ăn xin này của nhiên vẫn giống như kiếp trước. Tinh thần lực cường đại trong cơ thể tràn vào cổ quan, bắt đầu luyện hóa hỏa diễm cổ. Không hay rồi, nó đang luyện hóa cổ trùng. Nhanh ngăn nó lại, nếu không chúng ta đều phải chết. Đám ăn xin lập tức cuống lên, cầm vũ khí lao vào đánh tôi. Lúc này, họ chỉ có một ý nghĩ, giết tôi. Nhìn họ, tôi cảm thấy như đang xem phim quay chậm. Người có tinh thần lực cường giả thất truyền, dù không có cổ trùng, cũng có thể dễ dàng giết họ. Huống chi, cổ trùng của tôi đã được luyện hóa. Giây tiếp theo, một ngọn lửa nóng rực bốc lên trời, tôi giống như một người lửa. Toàn thân bốc cháy. Tinh thần lực cường đại đang được sử dụng quá tải, hỏa diễm cổ, tôi tùy ý vung tay. Ngọn lửa lập tức nuốt chửng họ. Nghe nói loại người như các người, dù bị giết cũng không ai quan tâm, đúng không? Không, đừng giết tôi, chúng tôi không dám nữa. Đám ăn xin trong ngọn lửa liều mạng cầu xin tha thứ, phát ra tiếng kêu thảm thiết đau đớn. Nghe những lời này, tôi cảm thấy muốn cười. Kiếp trước, tôi cũng đã cầu xin tha thứ, chủ động giao ra cổ qua, hưng vẫn bị đánh gần chết. Rất nhanh, họ bị ngọn lửa thiêu sống. Tôi đi đến giữa thi thể của đám ăn 11, kích hoạt thọ mệnh cổ. Phương thức hấp thụ tuổi thọ của thọ mệnh cổ rất đơn giản. Đó chính là giết người. Từng sợi tơ màu xanh nhạt bay ra từ cơ thể, hòa vào cơ thể tôi. Hấp thụ thành công 110 năm tuổi thọ. Tôi rất hài lòng với con số này. 8 tên ăn xin đã có nhiều tuổi thọ như vậy, không hổ là một trong 23 cổ trùng hàng đầu. Cổ trùng thông thường muốn tăng tuổi thọ, cần phải luyện hóa một loại cổ trùng tên là thọ trùng. Không chỉ tốn thời gian mà còn hao tổn tinh lực. Hoàn toàn không thể so sánh với thọ mệnh cổ. Khủng hoảng 2 tháng sau vừa là tai họa vừa là cơ hội. Nếu tôi có thực lực mạnh hơn, thì có thể nắm giữ nhiều cơ hội hơn. Suy nghĩ một lúc, hơi đến tiến hóa cổ trong cửa hàng cổ qua. Nếu có thể có được tiến hóa cổ, thì có thể đạt được tứ chuyển cổ sư trong vòng 2 tháng. Tiến hóa cổ là cổ trùng các truyền thuyết, xếp thứ 88 trong cổ trùng lục, có khả năng tiến hóa các cổ trùng khác. Nếu tốt, có thể trực tiếp tiến hóa hỏa diễm cổ này thành linh điểm cổ, bạo tạc cổ và các cổ trùng mạnh hơn khác. Nhưng điều quan trọng nhất hiện tại là tìm một nơi để ở. Đến một khách sạn 3 sao, dùng thẻ sinh viên trường cổ sư để mở một phòng giường lớn. Cổ sư có địa vị rất cao trong thế giới này.
Sinh viên trường cổ sư đương nhiên cũng có rất nhiều phúc lợi. Bản thân kiếp trước thật sự ngốc nghếch đáng thương. Rõ ràng có thẻ sinh viên mà không tận dụng. Nhất định phải chạy đến hẻm nhỏ làm ăn 11. Sau khi tắm ở khách sạn, tôi cảm thấy toàn thân thoải mái. Bật TV, phát bản tin toàn cầu. Ký ức về giai đoạn này trong đầu không nhiều. Tôi cần tìm hiểu toàn đa. Hồ Lắc Nesi ở châu Âu lần đầu tiên phát hiện ra thủy quái truyền thuyết có thể điều khiển thời tiết. Lôi Thiên Phái, một cổ sư hệ thủy, hiện tại đã mất tích. Tam giác Bermuda ở Thái Bình Dương ngân tiết hiện một khu vực đặc biệt. Từ trường hỗn lạ, vài người mơ hồ. Bên trong có khí tức hoạt động. Núi Phú Sĩ ở đảo quốc có dấu hiệu sắp phun trào. Có người nhìn thấy ở miệng núi lửa dường như có những con quái thú lửa khổng lồ đáng sợ và dữ tợn muốn bò ra từ bên trong. 72 di chủng Tào Tháo ngân tiết hiện ở khắp Trung Quốc. Di chủng thứ tư, mộ Tào Tháo, chưa mở, điều kiện vào chưa biết, cấp bậc chưa biết. Tôi nhìn tin tức, có chút suy tư. Hồ Lắc Nesi, Bermuda, núi Phú Sĩ đều là những nơi có độ khó cực cao ở kiếp trước. Còn 72 di chủng của Tào Tháo lại là một cơ hội lớn. 72 di chủng của Tào Tháo sẽ đồng loạt mở ra vào một ngày nào đó sau nửa năm. Chỉ có một di chủng là thật và được sẽ nhận được truyền thừa. Đánh thức Tào Tháo từ thời Đông Hán. Nhưng môn phái cổ sư vào Lăng Mộ lúc đó đã không chọn đánh thức, mà để Tào Tháo tiếp tục ngủ say. Vì họ không dám đánh cược, không ai biết Tào Tháo sau khi sống lại là phúc hay họa đối với loài người. Nhưng tôi biết Tào Tháo sống lại sẽ chấn động toàn Trung Quốc. Những thiên tài thiếu niên Trung Quốc đó cũng sẽ không bị giết hại sớm. Kiếp này cũng nên để Tào lão bản ra ngoài chơi một chút. Chỉ là thiếu niên thế gian, để có được tiến hóa cốt phẩm cấp lam trong cửa hàng. Quyết định đi lấy lại một cơ hội nhỏ ở kiếp trước đã. Kiếp trước, trong một lần chạy trốn, tôi phát hiện ra một chiếc cổ quan màu xanh lục bị chôn vùi dưới một cây cổ thụ ở ngoại ô thành phố Ngân Hà. Một chiếc cổ quan màu xanh lục có giá thị trường 10 vạn ngân tệ. Có được số tiền này, đối với tôi, người có gợi ý, hoàn toàn có thể kiếm tiền bằng cách đơn giản nhất. Đấu giá để có được chiếc cổ quan màu xanh lam trị giá hàng triệu tệ đương nhiên cũng là chuyện dễ như trở bàn tay. Thế là, tôi vừa tắm xong, vẫn mặc áo ngủ khách sạn, bước ra khỏi khách sạn dưới ánh mắt kinh ngạc của nhân viên lễ tân. Khi đi ngang qua đầu hẻm, tôi nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc, Lý Lãnh, thuộc tổ chức Thanh Đạo Phu. Thanh Đạo Phu thuộc tổ chức chính phủ, chuyên trách ngăn tê đuổi các loại hung thú và quái vật xâm nhập thành phố. Kiếp trước, chính ông ta đã cứu tôi đang hấp hối trong con hẻm. Gặp lại ân nhân cứu mạng, đương nhiên phải tiến lên chào hỏi, đội trưởng Lý, buổi tối tốt lành. Cấm giết người ở đây vào ban đêm như thế này. Mấy tên ăn xin nhỏ này chết thật thảm. Lý Lãnh quay đầu nhìn tôi, khóe miệng không khỏi nhếch lên, bộ dạng của cậu thật đặc biệt. Là đội trưởng của tổ chức chính phủ, bị người ta nhận ra. Lý Lãnh không hề ngạc nhiên, tôi ra ngoài đi dạo, lười thay quần áo. Đừng đi lung tung, không có việc gì thì về sớm đi, gần đây có tà cổ sư lảng vảng. Mấy tên ăn xin này đều bị hắn rớt. Dưới sự che giấu của tinh thần lực cường giá thất truyền của tôi, Lý Lãnh không cảm nhận được bất kỳ hơi thở cổ trùng nào trên người tôi. Em không nghi ngờ tôi, vâng, đội trưởng Lý, tôi về ngay đây. Sau khi đi xa, tôi mới bắt đầu lẩm bẩm, chính ông mới là tà cổ sư, cả nhà ông đều là tà cổ sư. Ngoài ông không nằm trong phạm sáu an toàn của thành phố Ngân Hà. Trên đường rất có thể gặp phải hung thú quái vật gì đó. Suy nghĩ một lúc, tôi quyết định nâng cao thực lực hỏa diễm cổ nhất truyền trước. Hỏa diễm cổ nhất truyền là một loại cổ trùng rất phổ biến. Năng lực chiến đấu không mạnh cũng không yếu, vì vậy, điều kiện nhi chuyển cũng rất đơn giản, chỉ cần 10 năm tuổi thọ. Nói chung, trừ khi đã xác định được con đường tiến hóa của cổ trùng, chuẩn bị sử dụng con cổ trùng này lâu dài. Nếu không, phần lớn mọi người sẽ không chọn tịnh hóa cổ trùng cấp thấp. Một là vì tịnh hóa cấp thấp, dù nhị chuyển, sự nâng cao cũng không lớn, hai là vì tuổi thọ rất quý giá. Không ai muốn dùng tuổi thọ để nuôi dưỡng một con cổ trùng có thể bị vứt bỏ bất cứ lúc nào trong tương lai. Nhưng tuổi thọ đối với tôi chỉ là một con số. Hiện tại tôi còn 121 năm tuổi thọ, hoàn toàn đủ dùng. Tôi mở bảng thông tin, chọn tịnh hóa. Khi 10 năm tuổi thọ bị giảm đi, rót vào cơ thể hỏa diễm cổ. Toàn thân hỏa diễm cổ đột nhiên bùng nổ một luồng lửa mạnh mẽ. Ngọn lửa trên người càng thêm nóng rực. Một đường vân lửa từ từ cố định trên lưng. Tịnh hóa hỏa diễm cổ nhị chuyển thành công. Tôi dùng tinh thần lực cảm nhận một chút, hài lòng gật đầu. Tuy rằng sự nâng cao của hỏa diễm cổ không lớn, cũng không nhận được năng lực mới nào, nhưng cường độ ngọn lửa đã tăng gấp đôi so với trước đây. Một tiếng sau, cuối cùng tôi cũng đến được cây cổ thụ trong ký ức kiếp trước. Kiếp trước, tôi bị truy sát nên mới tình cờ đến đây. Hiện tại đã hơn 30 năm, tôi đã sớm quên vị trí cụ thể đào cổ quan rồi. Tôi đi vòng quanh cây cổ thụ, phát hiện một chỗ đất có màu sắc khác biệt, dường như vừa mới bị đào le. Tôi thăm dò đào thử. Quả nhiên, tôi đã đào được một chiếc cổ quan cấp xanh lục từ bên trong. Chính là chiếc của kiếp trước. Tôi có chút nghi hoặc, chẳng lẽ đây là vừa mới làm mới, không quá xoắn ngân tết. Tôi tập trung ánh mắt vào chiếc cổ quan màu xanh lục. Giây tiếp theo, gợi ý ngân tết hiện trên cổ qua. Chiếc cổ quan này ẩn chứa một con ẩn thân cổ nhất cha. Sau khi luyện hóa có thể có được khả năng ẩn thư. Tôi vô cùng kích động, trong chiếc cổ quan màu xanh lục lại mở ra được một con cổ trùng phẩm chất lam. Hơn nữa còn là ẩn thân cổ rất quý hiếm. Phải biết rằng ngay cả trong cổ quan màu xanh lam, muốn mở ra được ẩn thân cổ cũng rất khó khăn.
Một con ẩn thân cổ có giá thị trường ít nhất là 5 triệu ngân tệ. Hơn nữa còn là có giá mà không có hàng. Nghĩ đến kiếp trước, tôi đã bán nó đi, còn bán rẻ thành 10 vạn ngân tệ. Chỉ muốn tự tát vào mặt mình. May mắn là bây giờ đã sống lại. Không chút do dự, tôi trực tiếp tiêu 100 năm tuổi thọ để mở ra. Một luồng ánh sáng màu xanh lam nở rộ từ trong qua. Trên đế, một con cổ trùng có thân hình bán trong suốt đang lơ lửng ở trung tâm. Ngay khi tôi chuẩn bị luyện hóa, đột nhiên vang lên một tiếng gầm giận dữ, mà nó. Lão tử vừa mới chôn xuống, đi tè một lúc mà mày đã đào của lão tử rồi. Lúc này tôi mới phản ứng lại, chiếc cổ quan này không phải là hoang dã, thảo nào màu đất lại khác biệt. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy một người đàn ông đang tức giận nhìn chằm chằm tôi. Trên eo hắn còn cuốn một con rết khổng lồ. Đây là Thiên Ngô Công Cổ. Tôi hơi nhíu mày. Thiên Ngô Công Cổ. Thiên Ngô Công Cổ, cổ trùng hệ chiến đấu phẩm lam, có độc dịch chí mạng, năng lực chiến đấu trong số cổ trùng lam cũng thuộc hàng đầu. Hơn nữa, xem ra con Thiên Ngô Công Cổ này có thực lực tam tra. Thiên Ngô Công Cổ sau khi tam chuyển có thể triệu hồi phát tướng rết, năng lực chiến đấu cực mạnh, nếu thật sự đánh nhau, hỏa diễm cổ của mình chắc chắn sẽ bị rớt ngay lập tức. Cái đó, tôi nói đây là sự trùng hợp, anh có tin không? Tôi hơi lúng túng, có cảm giác như bị bắt của tang ăn trộm. Trùng hợp cái đầu ngươi. Nói đi, ngươi bắt đầu theo dõi tôi từ khi nào? Người đàn ông đầu chọc nhìn chằm chằm đầy hung dữ, sát khí ngút trời. Nếu không phải tinh thần lực của tôi mạnh mẽ khiến hắn không thể nhìn thấu, hắn đã ra tay từ lâu rồi. Khóe miệng tôi giật giật. Tôi theo dõi cái chuối nhà anh ấy. Đây thật sự chỉ là sự trùng hợp thôi. Trùng hợp à? Vậy bây giờ mau trả cổ quan cho tôi. Nếu không thì đừng trách tôi không khách sáo. Vừa nói, một bóng ma rết khổng lồ ngân tết hiện sau lưng người đàn ông đầu chọc. Một luồng khí tức âm lãnh và tà ác trực tiếp áp về phía tôi. Rõ ràng người đàn ông đầu chọc vừa này cũng đã nhìn thấy ánh sáng màu lam, nhìn bóng ma rết. Mắt tôi hơi nhào lại. Quả nhiên là Thiên Ngô Công Cổ đã đạt đến tam tra. Chỉ là thân thể vẫn chưa hoàn toàn biến thành màu xanh lục, chưa tiến hóa ra răng nanh độc, vớt độc, vẫn chưa đạt đến tứ tra. Người đàn ông đầu chọc vô cùng kinh ngạc, hắn không ngờ tôi chỉ nhìn thoáng qua đã nhận ra Thiên Ngô Công Cổ, thậm chí còn nói ra đặc tính của Thiên Ngô Công Cổ. Cho đến nay, hắn chưa từng nghe thấy ai khác luyện hóa Thiên Ngô Công Cổ. Mỗi lần bồi dưỡng đều là tự hắn từng bước mò mẫm. Rốt cuộc ngươi là ai? Sao ngươi biết về Thiên Ngô Công Cổ? Chỉ là Thiên Ngô Công Cổ phẩm lam thôi mà, biết cũng không phải là chuyện bình thường sao? Tôi tỏ vẻ khinh thường. Bình thường? Mặt người đàn ông đầu chọc đầy vạch đe. Kể từ khi hắn có được Thiên Ngô Công Cổ, hắn đã tra cứu vô số tài liệu trên mạng, hưng không có chút thông tin hữu ích nào. Đăng bài cầu cứu trên mạng còn bị vô số cư dân mạng truy hỏi Thiên Ngô Công Cổ là gì. Từ đó về sau, hắn thậm chí cảm thấy có lẽ trên toàn thế giới chỉ có mình hắn sở hữu Thiên Ngô Công Cổ. Hôm nay là lần đầu tiên hắn nghe thấy tên Thiên Ngô Công Cổ từ miệng người khác. Tuy vô cùng kinh ngạc, hưng hắn vẫn cố gắng kìm nén sự tò mò trong lòng. Cho dù ngươi biết thì sao? Nếu không trả cho lão tử thì đừng trách lão tử không khách sáo. Không đời nào. Hoang dã này thuộc về tôi. Người đàn ông đầu chọc lập tức nổi dậy, tức giận đến run rẩy cả người. Hắn đã quyết định, cho dù tôi có hậu thuẫn gì, đánh một trận rồi nói sau. Thấy người đàn ông đầu chọc sắp ra tay, tôi vội vàng nói tiếp, cổ quan tôi không thể trả cho anh, nhưng tôi có thể tặng anh một cơ hội. Một cơ hội lớn giúp anh bước vào cảnh giới tứ tra. Lòng người đàn ông đầu chọc chấn động mạnh. Hắn đã ở tam chuyển tròn 10 năm. Nếu thật sự có thể tứ tra, đừng nói một con cổ trùng lam, dù có bán sạch gia sản hắn cũng bằng lòng. Nếu ngươi thật sự có thể giúp lão tử tứ chuyển, cổ quan xanh lục này tặng ngươi, lão tử còn nợ ngươi một ân tình, thế nào? Thêm một giọt độc dịch hạch tâm của Thiên Ngô Công Cổ. Dù sao đây cũng là cơ hội lớn tứ tra. Độc dịch hạch tâm của Thiên Ngô Công Cổ rất có giá trị. Mất một giọt cũng đủ khiến năng lực chiến đấu của Thiên Ngô Công Cổ giảm mạnh. Loại vật liệu đặc biệt này gần như tuyệt chủng trên thị trường. Thuộc loại thật sự có giá mà không có hàng. Người đàn ông đầu chọc trực tiếp lắc đầu từ chối, tuyệt đối không được. Thiên Ngô Công Cổ tổng cộng chỉ có mấy giọt độc dịch hạch tâm. Phản ứng của người đàn ông đầu chọc nằm trong dữ liệu của tôi. Nếu tôi có thể giúp Thiên Ngô Công Cổ tứ chuyển, anh ta còn thiếu độc dịch sao? Nghe thấy tứ chuyển, người đàn ông đầu chọc run rẩy. Nếu thật sự có thể tứ chuyển, dù có giao hết độc dịch cũng không lỗ. Dù sao sau khi tứ chuyển, tất cả thua lỗ đều sẽ bù lại. Một lát sau, người đàn ông đầu chọc đồng ý. Nếu ngươi thật sự có thể giúp tôi tứ chuyển, ngươi có thể cho tôi độc dịch, nhưng ngươi phải nói cách trước. Điều kiện quan trọng nhất để Thiên Ngô Công Cổ tứ chuyển là cần một cây độc dịch tào phẩm tím. Và 3.000 năm tuổi thọ, đúng không? Lòng người đàn ông đầu chọc chấn động. Đây là phương thức tứ chuyển của Thiên Ngô Công Cổ do bảng thông tin thiên địa cung cấp. Mà muốn biết thông tin này, thì phải sở hữu một con Thiên Ngô Công Cổ tam chuyển trước đã. Tôi bình tĩnh nói tiếp. Anh cũng rõ phương án này có điều kiện rất khắt khe. Độc dịch thảo với tư cách là vật liệu chuyển chức cao cấp thuộc tính độc của phần lớn cổ trùng. Về cơ bản là có giá mà không có hàng trên thị trường. Người đàn ông đầu chọc cố gắng kìm nén sự dao động trong lòng. Vậy thì sao? Cho nên tôi còn có một công thức tứ chuyển Thiên Ngô Công Cổ khác. Kiếp trước, tôi từng rất một tà cổ sư ngũ chuyển sở hữu Thiên Ngô Công Cổ. Từ chiến lợi phẩm của đối phương, tôi thấy một phương thức tứ chuyển Thiên Ngô Công Cổ khác. Con người đàn ông đầu chọc hơi rung động. Cổ trùng không chỉ có một phương thức tiến hóa. Đây không phải là bí mật gì ở thế giới cổ. Hắn cố gắng kìm nén sự nôn nóng trong lòng. Tôi dựa vào cái gì để tin rằng công thức ngươi nói là thật? Tôi nhếch miệng cười, dùng ngón tay chỉ lên trời. Tôi không cần anh tin, trời tin là được. Tiếp theo, tôi dùng hai tay thi triển pháp quyết.
Thiên địa chứng giám, ghi lại công thức bồi dưỡng vừa dứt lời, một tiếng sấm sét vàng đáng sợ vang lê. Vô số tia chớp vàng rực rỡ chiếu sáng cả bầu trời đêm. Tiếp theo, một tờ giấy vàng và bút ngân tích hiện trước mặt tôi, đây là năng lực của thiên địa. Chỉ có công thức thật sự mới được thiên địa công nhận. Nếu là công thức giả thì sẽ ghi lại thất bại. Nhìn cảnh tượng vàng kim trước mắt, người đàn ông đầu trọc kinh ngạc trợn tròn mắt. Người đàn ông đầu trọc từng đọc một bài đăng trên mạng. Chuyên rằng chỉ có cường giả lục chuyển trở lên, hoặc người có cổ trùng ghi chép lại đặc biệt mới có thể khiến thiên địa chứng giám ghi lại công thức. Nhìn phản ứng của người đầu trọc, khóe miệng tôi hơi nhếch lên, kiếp trước tôi từng đạt đến cường giả thất tra. Dấu ấn tinh thần vẫn còn in trong linh hồn. Đương nhiên có thể làm được điều này, công thức tứ chuyển thiên ngô công cổ, 3 con địa ngô công cổ, 1 con độc ngô công cổ. 2 cây độc mạch thảo phối hợp với 1000 năm tuổi thọ có thể giúp thiên ngô công cổ tứ tra. Khi ghi chép hoàn thành, kim quang quét qua công thức, một dấu ấn vàng ngân tết hiện trên giấy. Điều này cũng có nghĩa là đã được thiên địa công nhận. Tôi đưa tờ giấy cho người đàn ông đầu trọc, bây giờ anh tin rồi chứ? Người đàn ông đầu trọc kích động đến run rẩy cả người. Đồng thời, trong lòng hắn có chút sợ hãi, năng lực như vậy, hoặc là đối phương là một cường giả lục chuyển, hoặc là sở hữu cổ trùng ghi chép loại cam, thiên tài tuyệt thế. Và rất có thể sau lưng có một thế lực rất mạnh. Loại thiên tài này sao có thể không có ai bảo vệ? Người đàn ông đầu trọc nuốt nước bọt, toàn thân đứng im không ngừng, nếu vừa rồi mình thật sự ra tay, có lẽ đã xong đời rồi. Giây tiếp theo, người đàn ông đầu trọc trực tiếp lấy dao đâm vào bụng thiên ngô công cổ, vắt hết độc dịch vào trong bình. Đại ca, đây là quà gặp mặt tôi tặng anh. Người đàn ông đầu trọc cúi đầu 90 độ, thái độ vô cùng thành khẩn. Tôi không ngờ người đàn ông đầu trọc lại bắt kiệt thiên ngô công cổ như vậy, càng nhìn càng thuận mắt. Tên đầu trọc này được đấy, tên đầu trọc này có thể chơi được. Kiếp trước, nếu không có sự giúp đỡ của chiếc cổ quan xanh lục mà tên đầu trọc này trô, tôi đã sớm chót ở thành phố Ngân Hà rồi. Suy cho cùng, tôi vẫn nợ người đầu trọc này một ân tình. Sau khi nhận độc dịch, tôi giao công thức cho người đầu trọc. Công thức cho anh rồi. Hãy cố gắng trở thành cường giả tứ chuyển nhé. Người đầu trọc nhận được công thức, vô cùng kích động, vừa ngẩng đầu lên muốn nói lời cảm ơn, thì phát hiện tôi đã biến mất không thấy bóng dáng. Quả nhiên là cao nhân mà. Biến mất nhanh như vậy, tôi ngay cả một chút khí tức cũng không cảm nhận được nhìn công thức trong tay. Người đàn ông đầu trọc run rẩy cả người, nước mắt chảy dài, tiểu đoá. Ba cuối cùng cũng có cơ hội báo thù cho con rồi. Nhưng người đàn ông đầu trọc không biết rằng thực ra tôi chưa rời đi. Chỉ là ẩn thân mà thôi, thời gian dài như vậy tôi đã luyện hóa con ẩn thân cổ đó từ lâu rồi. Xem ra người đầu trọc này cũng là một người có câu cha. Công thức này coi như trả ân tình cho anh vậy. Phố cổ sư thành phố Ngân Hà dài hơn 1500 mét. Ở đây, cổ sư có thể mua được tất cả vật dụng hàng ngày cần thiết. Mục tiêu lần này của tôi chỉ có một, đó là mở cổ qua. Cố gắng mở ra càng nhiều cổ trùng mạnh càng tốt để nâng cao thực lực của bản thân. Tuy hiện tại tôi có 3 con cổ trùng, thọ mệnh cổ phẩm đỏ cấp cao nhất, ẩn thân cổ phẩm lam, hỏa diễm cổ phẩm trắng. Hưng tượng tính giữa 3 con cổ trùng này không tốt, không thể phát huy ra phản ứng hóa học gì. Thêm vào đó, tôi vẫn chưa xin thiên địa đánh giá cấp bậc cổ sư. Em nói một cách nghiêm túc, tôi vẫn chỉ là một cổ sư không vào dòng. Ngay cả nhất chuyển cũng không tính. Tôi khá tò mò là sau khi sống lại, tôi với dấu ấn tinh thần cổ sư thất chuyển, đột phá lại nhất chuyển cổ sư. Thiên địa có còn ban thưởng hay không? Phần thưởng của thiên địa chỉ có thể nhận được khi mỗi lần cổ sư chuyển chức. Phần thưởng nhận được thường rất quý giá, thậm chí nhiều thứ tuyệt đối không thể có được trong thế giới thực. Trong lúc suy nghĩ, tôi đến một cửa hàng cổ quái. Một nhân viên nữ ăn mặc vô cùng gợi cảm lập tức tiến lên chào đón. Quý khách tôn kính, xin chào. Chào mừng quý khách đến, xin hỏi quý khách có cần nhân viên tư vấn không? Tôi lắc đầu từ chối, không cần. Cô nhân viên cũng rất thức thời lùi lại. Thông thường, người thông minh sẽ không đeo bám một cổ sư, trừ khi hắn che mình sống quá lâu. Trên kệ hàng phần lớn là cổ quan màu trắng và xám, cùng một lượng nhỏ cổ quan màu xanh lục. Chỉ có khu vực trung tâm nhất đặt một chiếc cổ quan màu xanh lam. Tôi tập trung ánh mắt vào những chiếc cổ quan này. Từng thông tin bắt đầu hiện ra. Cổ quan xám, bên trong là một đống đất vô dụng, giá trị dinh dưỡng không cao, ngay cả hoa cũng không trồng được. Bách cổ quan, bên trong là một đống phân lớ, mở ra sẽ bị thổi đến ngất xỉu. Bách cổ quan, bên trong là một con thủy trích cổ, phẩm trắng, là cổ trùng chiến đấu sơ cấp nhất. Cổ quan xám, bên trong là một con độc phong, tốc độ cực nhanh, mở ra sẽ bị trích bị thương, có khả năng nguy hiểm đến tính mạng. Bách cổ quan, bên trong là một con tử vong cổ, mở ra sẽ chết ngay lập tức. Càng nhìn vẻ mặt tôi càng cổ quái, chẳng lẽ mồ mả tổ tiên của ông chủ cửa hàng này bị đào rồi sao? Trong một đống cổ quan gần như đều có hiệu ứng tiêu cực. Quan trọng nhất là trong bạch cổ quan lại có thể mở ra tử vong cổ. Tử vong cổ là cổ trùng đáng sợ nhất trong cổ quan, không có loại nào khác. Thông thường chỉ có trong cổ quan cấp xanh lam trở lên. Là cơn ác mộng trong lòng mỗi người mở cổ qua. Khoảnh khắc cổ quan mở ra tử vong cổ, tử vong cổ sẽ tiến hành phán định, 50% xác suất sống hoặc chết. Giống như tung đồng ngân tệ, hoàn toàn giao phó sinh tử cho vận mệnh. Bất kể tôi là cổ sư mấy cha, chỉ cần phán định của tử vong cổ là chết, thì tôi sẽ chết ngay tại chỗ, không có bất kỳ sự phản kháng hay chống cự nào. Suy nghĩ một lát, tôi đưa tay lấy chiếc bạch cổ quan chứa tử vong cổ lê. Nếu sử dụng đúng cách,
Đây chưa chắc đã không phải là một đại sát khí gây bất ngờ cho kẻ địch. Tiếp theo, tôi lại lấy chiếc bạch cổ quan chứa thủy trích cổ lê. Giá trị của thủy trích cổ tương đương với hỏa diễm cổ, khoảng 300.000 ngân tệ. Nếu bồi dưỡng hỏa diễm cổ và thủy trích cổ lên trên tam chuyển, có thể thử dung hợp hai co. Tuy rằng hai con này có vẻ như nước lửa không dung nhau, không chính loại sức mạnh ngân tệ đột lẫn nhau này lại có xác suất cực nhỏ hợp thành tiến hóa thành một con cổ trùng mạnh hơn. Thủy hỏa cổ phẩm lục. Sức mạnh nước lửa dung hòa lẫn nhau, ăng lực chiến đấu cực mạnh. Tiếp theo, tôi đến khu vực cổ quan lục và lam. Đổi vận may, vô số thông tin lại ngân tết hiện trước mặt tôi. Cổ quan lục, bên trong có một con đại hương tràng cổ, phẩm xám, đồ ăn dự trữ ngon miệng. Cổ quan lục, bên trong có sức mạnh già nua. Sau khi mở ra, tôi sẽ lập tức trở nên già nua, giảm 20 năm tuổi thọ. Cổ quan lục, bên trong có một loại bệnh tật. Nó sẽ mang đến bệnh tật cho tôi, chỉ liếc nhìn vài cái. Tôi đã đầy vạch đen trên đầu, chẳng lẽ ông chủ cửa hàng này là thể chất ngân ta xẻo bẩm sinh sao? Già nua, bệnh tật, vận ngân ta, loại cổ quan mà chó nhìn thấy cũng phải lắc đầu này đều bị hắn mua về hết. Khó trách cửa hàng này vắng vẻ như vậy, không một bóng người, nếu không phải mình có thể nhìn thấy gợi ý, có lẽ mình đã không thể sống sót rời khỏi cửa hàng này rồi. Tôi cố gắng nhẫn nại xem hết tất cả. Cuối cùng cũng tìm thấy vài con cổ trùng khá ố. 1 vạn năm tuổi thọ. Sau khi luyện hóa có thể trực tiếp tăng 1 vạn năm tuổi thọ. Cách duy nhất để cổ sư bình thường tăng tuổi thọ là luyện hóa thú trùng. Giá trị ít nhất 10 triệu ngân tệ, một con kiếm cổ phẩm lam, cổ trùng chiến đấu có sức tấn công cao. Người và cổ trùng thường chỉ cách nhau một ý niệm, giá trị ít nhất 5 triệu ngân tệ. Còn một con điện cổ phẩm lục, giá trị 800.000 ngân tệ. Tôi mang 9 chiếc cổ quan đến quầy thu ngân thanh toán. Một chiếc cổ quan là 1 triệu. 5 chiếc cổ quan lục 500.000 ngân tệ. 3 chiếc bạch cổ quan 30.000 ngân tệ. 9 chiếc cổ quan tổng cộng tiêu tốn của tôi 1,53 triệu ngân tệ. Lúc này, tôi có 3 triệu ngân tệ trong thẻ, hoàn toàn đủ dùng. Trước khi đến đây, tôi định bán một giọt độc dịch thiên ngô công cổ để đổi ngân tệ. Hưng trên đường đi, tôi gặp một nữ cổ sư tam truyền bị thương cổ trùng. Tôi tiện tay dùng tinh thần lực cường đại của cường giả thất truyền chữa lành cổ trùng cho cô ấy, nhận được 3 triệu tiền phí điều trị. Đồng thời, điều này cũng giúp tôi phát hiện ra một con đường kiếm tiền nhanh chóng khác, cổ sư chuyên nghiệp. Phối hợp, lập kế hoạch, chẩn đoán cổ trùng thực ra luôn là một ngành nghề. Giá cả của một số đại sư có danh tiếng thường bắt đầu từ hàng chục triệu. Mà tôi, với tư cách là cường giả thất truyền trước đây, chắc chắn là một đại sư hàng thật giá thật. À phải rồi, cửa hàng các cô có thu mua cổ trùng không? Có thu mua thưa tiên sinh, chúng tôi đều thu mua theo giá tiêu chuẩn thị trường. Tiên sinh có cổ trùng dư thừa muốn bán không? Tôi gật đầu. Tôi định bán 2 con cổ trùng vô dụng trong 9 chiếc cổ quan đi. Dù sao thì tôi có thần nhãn, việc mở cổ quan còn phải tốn tiền. Đó là một sự sỉ nhục đối với tôi, vốn dĩ tôi định mua xong cổ quan rồi đến khu ổ chuột dạo chơi. Tiện thể tìm vài tên ăn mày hung ác lấy chút tuổi thọ. Bây giờ có vạn niên thọ trùng rồi, thì tạm thời tha cho chúng một mạng vậy. Hiện tại tôi còn 11 năm tuổi thọ, vừa đủ để mở bạch cổ qua. Tôi cầm chiếc bạch cổ quan lê. Khi 10 năm tuổi thọ biến mất, cổ quan lập tức lóe lên ánh sáng trắng chói mắt. Một con trùng béo ú ngân tết hiện trước mắt. Trên người có 10 vòng thịt, mỗi vòng đại diện cho 1.000 năm tuổi thọ. Cô nhân viên bên cạnh che miệng, kích động dậm chân, vạn niên thú trùng kìa. Lại là vạn niên thú trùng. Tiên sinh, anh quá may mắn rồi, cuối cùng cũng có người mở được đồ tốt ở cửa hàng chúng tôi sau 1 tháng. Khóe miệng tôi giật giật. Cửa hàng các cô 1 tháng không có hàng, cô nhân viên vô cùng kích động. Không ngừng gật đầu, đúng vậy, trong 1 tháng qua, mỗi khách hàng bước vào cửa hàng chúng tôi đều ra về tay trắng. Thậm chí còn có 2 khách hàng chết ngay tại cửa hàng. Một khách hàng mở ra bạo tạc trùng, bị nổ chết ngay tại chỗ. Còn một khách hàng mở ra vận rủi, vừa ra khỏi cửa đã ngã nhào, bị phân chó vùi chết. Càng nghe tôi càng thấy ngân ta xẻo, chắc chắn mồ mả tổ tiên của ông chủ cửa hàng này bị đào rồi. Quá tà môn rồi. 1 tháng không có hàng đã đành, còn chết 2 người nữa. Nhìn thấy ánh mắt kỳ lạ của tôi, cô nhân viên vội vàng che miệng lại. Cái đó, vận may của cửa hàng chúng tôi hình như bắt đầu tốt lên rồi. Anh xem, anh đã mở được vạn niên thọ trùng rồi kìa, giá trị ít nhất 10 triệu ngân tệ đấy. Anh sẽ không muốn trả lại những chiếc cổ quan khác đấy chứ? Cô nhân viên trong lòng thấp thỏm không yên. Nếu ông chủ biết vì sự ngân ta xẻo của mình mà khiến những chiếc cổ quan trị giá hơn 1 triệu bị trả lại, chắc chắn anh ta sẽ bị mắng chết, thậm chí còn có thể bị đuổi việc. Tôi cười lắc đầu, yên tâm đi. Tôi sẽ không trả lại đâu, có lẽ những người trước đã lấy hết những chiếc cổ quan xấu rồi. Bây giờ chỉ còn lại những chiếc cổ quan tốt thôi. Sau khi luyện hóa vạn niên thú trùng, tôi lại cầm một chiếc cổ quan lục lê. Khi 100 năm tuổi thọ rót vào, cổ quan đột nhiên bùng nổ ánh sáng xanh lục. Tiếp theo, một con cổ trùng toàn thân bao phủ lôi điện ngân tết hiện trước mắt. Cô nhân viên nhìn thấy cảnh này hoàn toàn ngây người, điện lưu cổ, giá thị trường 800.000. Tiên sinh, anh lại gặp may rồi, chẳng lẽ vận rủi của cửa hàng thực sự biến mất rồi sao? Cô nhân viên vô cùng kích động. Giây tiếp theo, cô ấy nhảy dựng lên tại chỗ, ông trời ơi, cuối cùng tôi không còn là cô nhân viên của cửa hàng ngân ta xẻo nữa rồi. Từ nay về sau, đây sẽ là cửa hàng may mắn. Tiếp theo, tôi lại liên tục mở 3 chiếc cổ quan lục, chữ vật cổ phẩm lục. Có thể chứa đồ vật.
Không gian ban đầu chỉ có 1 mét khối. Giá thị trường 1,5 triệu ngân tệ. Tiểu Mỹ cổ phẩm lục. Dưới sau khi luyện hóa có thể trở nên xinh đẹp, trở thành tiểu mỹ như và không có dấu vết phẫu thuật thẩm mỹ. Đại lực cổ phẩm lục. Sau khi luyện hóa có thể tăng cường sức mạnh bản thơ. Giá thị trường 800.000 ngân tệ. Cô nhân viên bên cạnh đã xem đến ngây người. Cơ thể kích động run rẩy. Chẳng lẽ những chiếc cổ quan xấu trong cửa hàng đều bị người ta mua hết rồi sao? Chỉ còn lại những chiếc cổ quan tốt phẩm chất cao, hay là mình lấy hết tiền tiết kiệm ra mua một chiếc cổ quan thử xem? Những chiếc cổ quan còn lại, tôi định về nhà mở. Dù sao mở quá nhiều cũng dễ bị người khác nghi ngờ. Tôi đưa đại lực cổ và tiểu mi cổ cho cô ấy. Hai con cổ trùng này giá thị trường bao nhiêu? Thưa tiên sinh, tiểu mi cổ 1 triệu ngân tệ, đại lực cổ 800.000 ngân tệ, tổng cộng 1,8 triệu ngân tệ. Vừa nói chắc, cô nhân viên vừa ngưỡng mộ không thôi, vị tiên sinh này mua cổ quan chỉ tốn 1,5 triệu ngân tệ. Bây giờ ngược lại còn được nhận 1,8 triệu ngân tệ. Trực tiếp kiếm lời 300.000 ngân tệ. Hơn nữa, trong tay anh ta còn có một con vạn niên thú trùng trị giá 10 triệu và một chiếc cổ quan lam chưa mở. Thật sự là ông Hoàng may mắn mà. Thưa tiên sinh, cảm ơn quý khách đã ghé thăm, anh là người may mắn nhất mà tôi từng gặp. Tôi nhất định sẽ nhớ mãi về anh. Khóe miệng tôi hơi nhếch lê. Chắc chắn cô sẽ nhớ mà. Tiếp theo, tôi lại đi dạo qua vài cửa hàng khác. Thu được 2 con cổ trùng khá tốt. Một con dẫn lực cổ phẩm lam, có thể che giấu khí tức, một con buôn bào cổ phẩm lục. Có thể tăng tốc độ di tra. Ngoài ra, tôi còn mua một số nguyên liệu cần thiết để thanh lọc cổ trùng. Số ngân tệ trong tay tôi không những không giảm, mà còn đạt hơn 20 triệu. Còn điện lưu cổ, tôi đã bán ngay lập tức. Vì nó giúp ích không nhiều cho việc hợp thành cổ trùng của tôi. Hiện tại, tôi đang đối mặt với một vấn đề mới, cổ quan cao cấp trong các cửa hàng cổ quan quá hiếm. Ngay cả cổ quan lam cũng không có mấy chiếc, còn cổ quan tím mạnh mẽ hơn. Tôi thậm chí còn không thấy chiếc nào. Cổ quan tím trở lên hầu như đều bị các thế lực lớn chiếm giữ. Ngay cả khi họ không có đủ tuổi thọ để mở cổ qua, họ cũng sẽ không để cổ quan lưu thông trên thị trường. Điều này thực ra cũng là một kiểu độc quyền, hạn chế cổ sư hoang dã trở nên mạnh hơn, đối với thế giới này cũng là một điều tốt. Dù sao thì cổ sư có thế lực thường sẽ bị ràng buộc, không thể tùy ý thi triển ác ý trong lòng. Nhưng những cổ sư hoang dã đó, một khi trở thành cổ sư mạnh, lại có đủ cổ quan cao cấp để mở, mới là nguy hiểm lớn đối với thế giới này. Các thế lực lớn hiện tại chủ yếu là Thanh Đạo Phu, Diêm Vương Điện, Tiên Các. Thanh Đạo Phu là tổ chức chính phủ, thực lực mạnh nhất. Mỗi thành phố ở toàn Cửu Châu đều có chi nhánh, là nơi có nhiều tài nguyên nhất, điện năm cao nhất, nhưng nhược điểm là quá mạo hiểm. Nếu thực sự đối mặt với công trình hung thú gì đó, Thanh Đạo Phu chắc chắn là người rút lui cuối cùng. Tất nhiên cũng là nguy hiểm nhất. Còn Diêm Vương Điện và Tiên Các, nhược điểm là lời nói của cổ sư cao cấp có trọng lượng tuyệt đối. Người ở dưới, dù có được cổ quan và cổ trùng mạnh mẽ nào, sau khi bị người ở trên nhắm trúng, tôi phải nộp lê. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, tôi vẫn quyết định gia nhập Thanh Đạo Phu, thế lực mạnh nhất. Kiếp trước, để có được cổ quan cao cấp, tôi đã từng gia nhập Thanh Đạo Phu. Còn việc vô tư cống hiến, quỷ mới làm. Nhưng điều quan trọng hơn hiện tại là nâng cao thực lực trước. Có thực lực mới có tiếng nói. Bây giờ nguyên liệu và cổ trùng đều đã đủ. Đã đến lúc dung hợp thủy hỏa cổ rồi. Hiện tại, tôi có tổng cộng 8 con cổ trùng, thọ mệnh cổ phẩm đỏ, ẩn thân cổ phẩm lam, ẩn nặc cổ, kiếm cổ phẩm lục, buôn bào cổ, chữ vật cổ, hỏa diễm cổ, thủy trích cổ phẩm trắng. Sự kết hợp của 8 con cổ trùng này khá hợp lý. Công thủ toàn đa, còn có một số năng lực và thủ đoạn đặc biệt. Đánh giá thiên địa chắc sẽ không quá thấp. Trong đó, ẩn thân cổ và ẩn nặc cổ giúp tôi có khả năng bảo vệ tính mạng cực mạnh, cũng như khả năng ẩn nấp và ám sát. Kết hợp với kiếm cổ cũng có thể coi là một sát thủ ngân tết sắc. Hãy tưởng tượng, sau khi tôi tàng hình, che giấu khí tức, tìm thấy mục tiêu rồi dùng kiếm cổ đâm một phát. Ai mà chịu nổi, không có phòng bị, ngay cả cổ sư tứ chuyển cũng phải chớt không nhắm mắt. Nhưng tôi không có hứng thú với sát thủ. So với ám sát, tôi thích cảm giác nghiền ép trực tiếp hơn. Vì vậy, hiện tại điều tôi coi trọng nhất là hỏa diễm cổ và thủy trích cổ. Nếu trước tiên bồi dưỡng 2 con cổ trùng này lên cấp 4, sau đó hợp thành thanh lọc, thì có thể trực tiếp nhận được một con thủy hỏa cổ cấp 4. Thủy hỏa cổ là cổ trùng nguyên tố chiến đấu cấp linh trong cổ trùng lục sắc. Một khi đạt cấp 4, sức chiến đấu của tôi sẽ tăng lên theo đường thẳng. Hợp thành như vậy cũng có thể tiết kiệm vô số nguyên liệu, vượt qua giai đoạn suy yếu ban đầu. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng mở bảng thông tin. Chọn hỏa diễm cổ, nhấp vào thanh lọc, xác nhận thanh lọc hỏa diễm cổ không. Thanh lọc cần một hỏa diễm cốt, 100 năm tuổi thọ. Tôi không do dự, lập tức chọn có. Khi hỏa diễm cốt và tuổi thọ biến mất, một luồng sức mạnh nóng rực kèm theo tuổi thọ ngân tết hiện trong cơ thể hỏa diễm cổ, lập tức khiến khí tức trong cơ thể hỏa diễm cổ trở nên kích động. Đồng thời, luồng sức mạnh này cũng đang tiến hóa cơ thể nó. Rất nhanh, trong cơ thể hỏa diễm cổ bùng nổ một luồng hỏa quang kinh khủng, trực tiếp đốt thủng trần nhà. Tôi bình tĩnh nhìn nó, đốt thì cứ đốt thôi. Dù sao tôi cũng sắp rời khỏi khách sạn này rồi. Hỏa diễm cổ cấp 3 thanh lọc hoàn tất. Không dừng lại, tôi chọn thanh lọc lần nữa, với sự hỗ trợ của tinh thần lực cường giả thất truyền của tôi.
Mặc dù thời gian thanh lọc dài hơn một chút, Hưng tôi cũng dễ dàng vượt qua. Thanh lọc thành công, một con hỏa diễm cổ phẩm trắng cấp 4 đã có sức mạnh không thua gì một con cổ trùng chiến đấu phẩm lam cấp 1. Hưng đây không phải là giới hạn tôi mua à? Tôi lại nhìn sang thủy trích cổ. Khác với hỏa diễm cổ nóng này, thủy trích cổ tính tình ôn hòa, thanh lọc tự nhiên đơn giản hơn một chút. Một phút sau, thủy trích cổ cũng thành công thanh lọc đến cấp 4. Đồng thời cũng khiến tôi mất 1.100 năm tuổi thọ. Điều này khiến tôi có chút đau lòng, nếu không có thọ mệnh cổ có thể nuốt chửng tuổi thọ, tôi chắc chắn sẽ không chọn thanh lọc hai con cổ trùng phẩm trắng này. Thanh lọc hoàn tất. Tiếp theo, hai con các ngươi sẽ phải chịu đựng thử thách lớn hơn. Trước khi hợp thành, tôi lấy mấy chục con khu trùng tươi sống ra cho hỏa diễm cổ và thủy trích cổ ăn. Dù sao thì tỷ lệ thanh lọc thất bại là 90%. Thất bại đồng nghĩa với cái chết. Nếu đến chết mà chưa được ăn một bữa no, thì thật đáng thương. Thủy hỏa cổ tuy chỉ là cổ trùng phẩm lục, Hưng năng lực của thủy hỏa cổ cấp 4 sẽ có sự thay đổi về chất. Điều này hơi giống với trò chơi cờ tự động mà tôi từng chơi. Một anh hùng phẩm trắng 3 sao cũng có thể đánh bại anh hùng phẩm lam 1 sao, thậm chí là anh hùng phẩm tím. Tiếp theo, tôi lại mở bảng thông tin thiên địa. Trước khi hợp thành, tôi còn thêm vào rất nhiều nguyên liệu trung hòa sức mạnh thủy hỏa. Cộng thêm sự hỗ trợ của tinh thần lực của tôi, tỷ lệ cực thấp cũng có thể tăng lên một chút. Trong chốc lát, một cổ cầu ánh sáng ngân tết ha trực tiếp bao bọc thủy trích cổ và hỏa diễm cổ vào bên trong. Hỏa diễm cổ và thủy trích cổ trong khoảnh khắc này đều có chút căng thẳng. Tiếp theo, chúng dường như cũng ý thức được điều gì đó, ánh mắt chúng nhìn nhau tràn đầy thù địch, tức giận. Thủy hỏa vốn dĩ tương khắc, bây giờ phải dung hợp chúng lại với nhau, chúng đương nhiên không muốn. Chính vì vậy, thủy hỏa cổ ngay cả ở kiếp trước cũng là một loại cổ trùng vô cùng hiếm có. Ngay lúc này, hương dược liệu tôi đã chuẩn bị kỹ càng phát huy tác dụng, trong của cầu ánh sáng bắt đầu tỏa ra một luồng sức mạnh trung hòa tường hòa dịu dàng. Trung hòa sức mạnh chống lại lẫn nhau giữa hỏa diễm cổ và thủy trích cổ. Thấy vậy, tôi vội vàng vận dụng tinh thần lực trong cơ thể, bắt đầu an ủi hỏa diễm cổ và thủy trích cổ. Dần dần, cơ thể của hai con bắt đầu hóa thành một luồng khí thể dung hợp với nhau. Cuối cùng, một con cổ trùng hoàn toàn mới ngân tết ha. Chúc mừng hợp thành thành công, nhận được cổ trùng hiếm phẩm lục, thủy hỏa cổ. Cơ thể thủy hỏa cổ một nửa màu lam, một nửa màu đỏ. Sức mạnh thủy và hỏa đạt được sự cân bằng hoàn hảo trong thủy hỏa cổ. Tâm trạng tôi cũng vô cùng kích động, vội vàng mở bảng thông tin. Cổ trùng, thủy hỏa cổ, phẩm lục, cấp 4, năng lực, thủy và hỏa, vừa có thể dùng lưu thủy chi diễm. Có thể phóng thích lưu thủy chi diễm với độ nóng cực cao, vừa có nhiệt độ cực cao. Lưu thủy chi diễm vừa có thuộc tính của lưu thủy. Một khi bị đốt chúng, sẽ gây ra hiệu ứng trượt người, ẩm ướt, khó dập tắt như địa bám xương. Kỹ năng 2, diễm thủy là nước nóng nhiệt độ cao được sinh ra từ ngọn lửa nóng rực. Diễm thủy có đặc tính của ngọn lửa, nhiệt độ cao, nóng rực, thiêu đốt. Kỹ năng 3, thủy diễm bạo là việc nén quá tải sức mạnh thủy và hỏa, khiến thủy và hỏa liên tục dung hợp và né, khiến chúng trở nên không ổn định, cuối cùng gây ra vụ nổ hỏa diễm mạnh mẽ. Nhìn thông tin của thủy hỏa cổ, tôi vô cùng hài lòng gật đầu. Cả 3 kỹ năng đều có thể gây ra hiệu ứng phạm 6. Một khi thi triển, chắc là cả một vùng lớn. Nghĩ đến đây, tôi lại có chút muốn đi du lịch Nhật Bản. Tiếp theo, đến lúc tiến hành đánh giá thiên địa cổ sư rồi. Cổ sư sau khi được đánh giá thiên địa đều sẽ nhận được các phần thưởng thiên địa khác nhau, thậm chí là thiên phú và cổ trùng cao cấp. Tôi cũng không biết mình sẽ được đánh giá là cổ sư cấp mấy, vì tinh thần lực không nằm trong phạm 6 đánh giá. Tôi bấm pháp quyết, một luồng kim quang lóe lên trên người tôi, phát hiện thọ mệnh cổ cấp 1, phẩm đỏ. Do tính đặc thù, tạm thời không đưa vào phạm 6 tuyển chọn đánh giá, phát hiện ẩn thân cổ cấp 1, phẩm lam. Ẩn nặc cổ cấp 1, kiếm cổ cấp 1, phẩm lục, phối hợp hợp lý. Đánh giá là cổ sư cấp 1. Có thể đi theo con đường thích khách, phát hiện thủy hỏa cổ cấp 4, phẩm lục, năng lực chiến đấu cực mạnh. Tiếp tục đánh giá. Đánh giá là cổ sư cấp 2. Kết quả đánh giá cuối cùng là cổ sư cấp 2, tôi đã hoàn thành kiểm tra vượt cấp. Liên tục tăng 2 cấp, lần đánh giá này sẽ giáng lâm 2 phần thưởng thiên địa. Phần thưởng thiên địa cấp 1, danh hiệu người sương mù. Danh hiệu người sương mù sẽ che giấu thiên cơ cho tôi, che chắn nhân của, khiến tất cả thần tiên trên thiên hạ không thể nhìn thấu tiền kiếp và kiếp này của tôi. Phần thưởng cấp 2, thiên phú cấp thần, thức tỉnh sát giả. Tôi là một ác ma thực sự giết người không chớp mắt, và vô cùng thích giết chóc. Kỹ năng thiên phú 1, mỗi lần giết người sẽ tăng vĩnh viễn các thuộc tính cơ thể. Kỹ năng thiên phú 2, tôi có thể thi triển lập trường sát lục, khiến tất cả những người ngân tệnh quanh rơi vào lập trường sát lục của tôi. Trong lập trường sát lục, năng lực của tôi tăng mạnh, đối thủ sẽ rơi vào hoảng loạn. Sức mạnh giảm mạnh, mỗi lần giết người sẽ tăng cường độ lập trường sát lục của tôi. Thời gian hồi chiêu 24 tiếng, mỗi lần thi triển lập trường sát lục xong sẽ rơi vào trạng thái suy yếu. Kéo dài 8 tiếng, ngay khi tôi còn đang kinh ngạc, chưa kịp hoàn hồn, ngoài cửa đột nhiên vang lên tiếng gõ cửa. Tôi lập tức cảnh giác trong lòng. Chào anh. Tôi là hàng xóm cạnh phòng anh. Chúng ta đã gặp nhau vào sáng nay, vừa nghe thấy giọng nói quyến rũ này,
Tôi lập tức nhớ ra người đẹp cổ sư dáng người cao giáo, mặc đồ đen mà tôi thấy khi ra khỏi phòng vào sáng nay. Lý do tôi ấn tượng sâu sắc là vì tối qua cô ấy luyện thanh nhạc cao vút cả đêm ở phòng bên cạnh. Nếu không phải tôi vừa trọng sinh, tâm trạng tốt, thì đã sang đuổi người từ lâu rồi. Tôi hơi nheo mắt, bắt đầu suy nghĩ, nửa đêm đến đây, muốn đến thảo luận về nhân sinh sao? Điều này rõ ràng là không thể, cổ sư nửa đêm đến thăm, chắc chắn là không có ý đồ tốt. Nghĩ đến đây, khóe miệng tôi bất giác nhếch lê. Cười không giấu được sự hưng phấn và mong chờ, hôm nay tôi còn chưa rớt ai đấy. Tôi mở cửa phòng, lộ ra nụ cười hiền hòa, người đẹp chào cô, có muốn vào trong ngồi không? Người phụ nữ xinh đẹp sắc mặt nghiêm túc, vừa mở cửa đã chủ động như vậy sao? Cô ấy từng gặp kẻ háo sắc, Hưng ít khi thấy kẻ nào tệ đến vậy. Người phụ nữ xinh đẹp nở nụ cười tươi tắn, xem ra chúng ta đã đạt được thỏa thuận rồi. Đời người ngắn ngủi, phải kịp thời hưởng lạc. Người phụ nữ xinh đẹp tỏa ra một mùi hương rất đặc biệt. Toàn thân toát lên vẻ quyến rũ độc đáo của người phụ nữ trưởng thành. Em trai, em sẽ không để ý chuyện chị lớn tuổi hơn em chứ? Đương nhiên là không phiền rồi, em thích nhất là kiểu phụ nữ trưởng thành như chị đấy. Tôi vừa nói vừa dùng tay vuốt cằm người phụ nữ. Cảm giác cực tốt, đầy đàn hồi. Chắc là sẽ có cảm giác rất đầy đặn khi đâm dao vào nhỉ. Thật là một người phụ nữ sinh ra để bị rớt mà. Người phụ nữ xinh đẹp từng bước tiến lại gần, rất thuần thục cởi từng lớp quần áo trên người. Lúc này tôi đã đoán được người phụ nữ này muốn làm gì. Đầu tiên, cô ấy thực sự muốn làm chút chuyện vui vẻ với tôi. Hưng không phải vì vẻ ngoài đẹp trai của tôi, mà vì cô ấy có một loại cốt cách đặc biệt. Tinh ngọc cổ, cổ trung phẩm lam. Mỗi lần sau khi nam nữ ân ái, tinh ngọc cổ sẽ nhận được sự trưởng thành nhất định. Đây cũng là cách tiến hóa của tinh ngọc cổ. Chỉ cần vận động liên tục là có thể liên tục tiến hóa đến viên mã. Nhưng người đàn ông vận động cùng người phụ nữ sẽ bị hút cạn tinh khí trong cơ thể, biến thành một xác khô. Đây cũng là một trong những cổ trùng thường được cổ sư sử dụng. Ngay khi người phụ nữ xinh đẹp sắp nhào tới, tôi nghiêng người né tránh. Sao vậy người đẹp? Là chị không đủ xinh đẹp sao? Khách quan mà nói, chị rất xinh đẹp, dáng người cũng đẹp. Hưng vẻ đẹp được cổ trùng cưỡng ép tạo ra này quá cứng nhắc. Tinh thần lực mạnh mẽ của em có thể nhìn thấu ngay lập tức. Giống như một người phụ nữ xấu xí đeo mặt nạ ra người vậy, thật kinh tởm buồn nô. Nghe tôi nói vậy, vẻ mặt người phụ nữ lập tức trở nên vặn vẹo. Rõ ràng điều này đã chạm đến nghịch lân của cô ta. Vốn định cho ngươi trải nghiệm một chút khoái lạc, tự ngươi tìm chết thì đừng trách ta. Một luồng khí tức kỳ lạ đột nhiên tỏa ra từ cơ thể người phụ nữ. Trong không khí dần dần bắt đầu lan tỏa sương mù màu hồng. Ánh mắt tôi ngưng lại. Tinh ngọc cổ. Cách chiến đấu của tinh ngọc cổ là mê hoặc đối thủ. Một khi đối thủ trúng chiêu, họ sẽ ngay lập tức chìm đắm trong ảo cảnh tình dục tuyệt vời. Cuối cùng bị hút cạn tinh khí trong ảo cảnh, biến thành một xác khô. Tuy nhiên, tôi vẫn bình tĩnh, không có phản ứng gì. Muốn đối phó với tôi, mỹ nhân kế chắc chắn là cách ngu ngốc nhất. Ngay cả khi không có tinh thần lực mạnh mẽ của cổ sư thất cha, tôi cũng sẽ không rơi vào loại ảo cảnh cấp thấp này. Vì tôi là một ác ma máu lạnh vô tình. Không thể nào, sao ngươi có thể không bị ảnh hưởng? Người phụ nữ xinh đẹp vẻ mặt khó ti. Trước đây, mỗi lần cô ta sử dụng tình ngọc cổ, đối phương sẽ lập tức rơi vào ảo cảnh. Sau đó lộ ra vẻ mặt kinh tởm, mặc cho cô ta bài bố, lần này lại thất bại. Ánh mắt tôi mang theo vẻ khinh thường. Chỉ là một con hoan lạc cổ phẩm lam nhỏ bé. Ngay cả sắc ngọc cổ phẩm cam cũng không thể lay chuyển được ta. Kiếp trước, tôi từng gặp một người phụ nữ cực kỳ xinh đẹp yêu kiều. Đối phương hoàn toàn là vẻ đẹp tự ni, hơn nữa còn sở hữu sắc ngọc cổ trong truyền thuyết. Ngay cả khi đối mặt với loại cám dỗ này, tôi vẫn vững như bàn thạch, ngồi trong lòng mà không loạn, khiến đối phương hoài nghi nhân sinh. Sao ngươi biết ta luyện hóa hoan lạc cổ? Lẽ nào ngươi là người của Thanh đạo phu? Người phụ nữ xinh đẹp bắt đầu hoảng loạn, vội vàng dùng tinh thần lực dò xét ngân tịnh quanh. Hưng không phát hiện có người mai phục. Bây giờ thì chưa phải, e nên sau khi giết ngươi, ta sẽ là người của họ. Tôi định dùng người phụ nữ này làm đầu danh trạng gia nhập Thanh đạo phu. Người phụ nữ nghe xong, vẻ mặt trở nên vô cùng khó coi, tự tìm chết. Lẽ nào ngươi cho rằng ta chỉ có hoan lạc cổ? Chỉ thấy trên đầu cô ta bắt đầu mọc ra tai, sau lưng cũng mọc ra một cái đuôi màu nâu. Móng tay trên hai tay cũng lập tức dài ra, lấp lánh ánh lạnh lẽo sắc bé. Tông hồ cốt, cổ trùng phẩm lam. Khi chiến đấu có thể khiến bản thân hóa thân thành một con tông hồ. Tốc độ phản ứng tăng mạnh, vô cùng linh hoạt, có thể vừa mê hoặc kẻ địch vừa chiến đấu. May mà chỉ là tông hồ tà cổ cấp thấp nhất, quả nhiên không ai đơn giản cả. Người phụ nữ xinh đẹp đã hóa tông hồ nhìn chằm chằm vào tôi, giọng nói lạnh lẽo, nếu ta đoán không nhầm, ngươi vừa luyện hóa cổ trùng trong phòng, trở thành cổ sư đúng không? Bây giờ ta sẽ cho người biết sức mạnh của cổ sư cấp 2. Trùng hợp thay, ta cũng là cổ sư cấp 2. Người phụ nữ xinh đẹp hừ lạnh một tiếng, hoàn toàn không ti. Giây tiếp theo, cơ thể cô ta đột nhiên động đậy, vươn ra móng vuốt dài, trực tiếp chộp lấy tim tôi. Tôi thúc đẩy bôn bào cổ trong cơ thể, nghiêng người né tránh, còn tiện tay sờ đuôi hồ ly của người phụ nữ. Lông xù xù, khá mềm mại. Cái đó, cô có thể mọc thêm lông không? Tôi muốn dùng làm khăn quàng cổ. Người phụ nữ hỏa thú nghe vậy lập tức nổi giận, lại vồ lấy tôi. Đồng thời, cô ta cũng bắt đầu thúc đẩy con cổ trùng khác, mê hương. Một làn khói trắng nhanh chóng ập về phía tôi. Tôi nhún chân, lại né tránh, nếu cô chỉ có thực lực này, vậy tôi sẽ bắt đầu rớt cô đấy. Giây tiếp theo, đôi mắt tôi bắt đầu đổi màu. Một bên đỏ rực như ngọn lửa nóng bỏng, một bên xanh biếc như giọt nước trong veo.
Sau đó, hai ngọn lửa ngân tết hiện trên hai tay tôi, một ngọn lửa lam trắng cực kỳ lạnh lẽo, một ngọn lửa đỏ rực cực kỳ nóng bỏng. Nhìn người phụ nữ đang ngây người, tôi mỉm cười, đây là lần đầu tiên tôi sử dụng con cổ trùng này để chiến đấu đấy. Làm lần đầu tiên của tôi, đây là vinh hạnh của cô, hy vọng cô chớt vui vẻ, nhìn khung cảnh quỷ dị này. Người phụ nữ xinh đẹp bắt đầu hoảng sợ, giác quan thứ 6 của người phụ nữ mách bảo cô ta rằng thứ này rất nguy hiểm. Khoan đã, chúng ta có thể nói cha, nhưng tôi không để ý. Khó khăn lắm mới có một con mồi tự động dâng đến tận cửa, tôi sao có thể bỏ qua. Sau đó, hai tay tôi chậm rãi tiến lại gần nhau, ngay khi hai ngọn lửa chạm vào nhau, một luồng uy áp khủng khiếp từ hai tay tôi lan ra từ phía, có thể nổ tung bất cứ lúc nào. Lúc này, người phụ nữ xinh đẹp run rẩy toàn thân, đồ điên, hắn ta là một kẻ điên, lẽ nào hắn không sợ tự mình bị nổ chất sao? Người phụ nữ xinh đẹp hoàn toàn sợ hãi, quay người định nhảy qua cửa sổ bỏ chạy, nhưng lúc này đã mu mâu. Sức mạnh thủy hỏa đã hoàn toàn dung hợp với nhau. Tôi ném mạnh về phía người phụ nữ. Ngọn lửa liên hoa do thủy hỏa hóa thành nhanh chóng lao về phía người phụ nữ. Cô ta hoàn toàn không kịp chạy trốn, trực tiếp bị nổ tung. Cả căn phòng bị nổ tan tành. Khắp nơi là ngọn lửa đỏ và xanh lam. Còn người phụ nữ xinh đẹp bị nổ chết ngay lập tức. Ôi tạng vỡ nát hoàn toàn. Chết không thể chết hơ. Chính tôi cũng cảm thấy vô cùng kinh ngạc, sức mạnh của thủy diễm bạo mạnh đến vậy sao? Nhìn hiện trường tan hoang, khóe miệng tôi bất giác co giật. Tôi thề rằng tôi tuyệt đối không có ý định phá nát khách sạn của người ta, đây hoàn toàn là tai nạn. Sau đó, tôi đến bên cạnh người phụ nữ, bắt đầu hấp thụ tuổi thọ, hấp thụ thành công 1312 năm tuổi thọ. Đồng thời, thiên phú cấp thần thức tỉnh sát giả của tôi cũng bắt đầu phát huy tác dụng. Sức mạnh của tôi, sức mạnh cơ thể, tinh thần lực và các phương diện khác đều được tăng cường nhất định. Sau đó, tôi cầm điện thoại khách sạn Lê, gọi Lễ Tân lên đổi phòng cho tôi. Khi cô Lễ Tân nhìn thấy cảnh tượng thảm khốc trong phòng, hai chân lập tức mềm nhũn. Tường đâu? Tường của tôi đâu? Liên tưởng đến tiếng nổ lớn vừa nghe thấy. Cô Lễ Tân càng sợ hãi trong lòng, tên biến thái này lại rảnh rỗi mà chơi trò phá tường sao? Nhìn vẻ mặt kinh ngạc của cô nhân viên, tôi không hề cảm thấy xấu hổ chút nào, căn phòng này không cẩn thận bị cháy rồi. Đổi cho tôi phòng khác đi, thiệt hại của căn phòng sẽ có người bồi thường cho các cô. Tôi đã quyết định gia nhập Thanh Đạo Phu. Em cái mông này đương nhiên phải để Thanh Đạo Phu lau. Mặc dù trong thẻ của tôi vẫn còn hơn 20 triệu. Hưng phẩm chất cao quý là bóc tem thì không thể bỏ được. Cô Lễ Tân tái mặt, vội vàng gật đầu, vâng thưa ngài, tầng này vừa dọn dẹp xong một phòng. Ngài rẽ phải, phòng thứ 3 là phòng đó, thẻ phòng cắm trên cửa rồi, đúng rồi, ở đó còn có một xác phụ nữ, tôi rớt đấy. Bây giờ cô mau đi báo cảnh sát, ôi có cổ sư ở đây. Bảo Thanh Đạo Phu phái người có trọng lượng để. Nghe tôi nói vậy, cô Lễ Tân theo bản năng quay đầu nhìn lại. Sau đó là một tràng hét chói tai như quỷ khóc sói gào. Hét cái gì mà hét, mau đi báo cảnh sát đi. Cô Lễ Tân vội vàng bịt miệng, nhìn tôi với ánh mắt đầy sợ hãi. Cổ sư? Người đàn ông này của nhiên là một cổ sư. Hắn ta lại rớt một người phụ nữ trong khách sạn. Người phụ nữ trần truồng toàn thơ, chắc chắn đã phải chịu đựng sự hành hạ phi nhân tính trước khi chết. Cô Lễ Tân vội vàng hoảng sợ rời khỏi hiện trường. Nhìn bóng lưng rời đi của cô ta, tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Cô Lễ Tân run rẩy chạy về quầy Lễ Tân báo cảnh sát. Xin chào, có phải Thanh Đạo Phu không? Ở đây có một cổ sư. Hắn ta không chỉ phá nát phòng khách sạn, mà còn rớt một người phụ nữ. Người phụ nữ trần truồng toàn thơ, có thể đã bị hắn ta còn bảo tôi báo cảnh sát. Tôi không chắc hắn ta có răng bẫy hay không. Xin hãy mau đến cứu tôi. Bên kia, sau khi nhận được báo cáo, Thanh Đạo Phu lập tức coi trọng 4 đội trưởng cổ sư cấp 4 cùng với các thành viên, tổng cộng hơn trăm cổ sư, đồng loạt ngân tiết động. Khu vực thành phố có nhiều dân cư, ngay cả khi biết có bẫy, họ cũng phải đế. Đây là sứ mệnh của Thanh Đạo Phu. Bên kia, tôi đang nằm trên giường xem tin tức một cách nhàn nhã, hoàn toàn không biết rằng toàn bộ Thanh Đạo Phu của Ngân Hà Thị đã đế. 5 phút sau, hàng chục xe cảnh sát từ 4 phương 8 hướng ập đế. Người dẫn đầu chính là Lý Lãnh, người đã cứu mạng tôi ở kiếp trước. Phát hiện địa điểm chiến đấu của cổ sư là khách sạn Tù Lâu. Theo kế hoạch định xã, tôi dẫn đội 1 tiến vào thăm dò sâu. Các đội khác cảnh giới ngân tận quanh, sẵn sàng hỗ trợ bất cứ lúc nào. Rất nhanh, họ đã đến căn phòng tôi từng ở, nhìn cảnh tượng tan hoang. Lý Lãnh giàu kinh nghiệm nhanh chóng đưa ra phán đoán, nơi này có khí tức của Hoan Lạc cổ và Thủy Hóa cổ. Kẻ địch rất mạnh, phải cẩn thận, xác chết bên tường kia có lẽ là nạn nhân. Tạm thời đừng quan tâm, bắt cổ sư trước đã. Mọi người cẩn thận đến căn phòng tôi đang ở. Ngay khi họ chuẩn bị phá cửa xông vào, tôi mở cửa bước ra. Với nụ cười mà tôi cho là thân thiện, chào buổi tối. Với tinh thần lực mạnh mẽ, tôi đã phát hiện ra sự ngân tiết hiện của họ ngay lập tức. Lý Lãnh và những người khác đều giật mình, sắc mặt thay đổi. Họ, những người đã trải qua vô số trận chiến, hiểu rất rõ việc kẻ địch ngân tiết hiện với nụ cười như vậy thường có nghĩa là họ đã trúng số. Mọi người không chút do dự, đồng thời thúc đẩy cổ trùng, cơ thể bùng nổ ánh sáng rực rỡ. Ngay lập tức khống chế, không hề chống cự. Tôi có chút ngơ ngác, khoan đã, đội trưởng Lý, mọi người đang làm gì vậy? Ánh mắt Lý Lãnh hơi nheo lại. Ngay lập tức nhớ đến người chào hỏi hắn ta tối qua, thì ra là tôi. Tối qua ngươi ngân tiết hiện trong hẻm nhỏ của Nhiên không phải là trùng hợp. Không ngờ ngươi, một cổ sư, lại ẩn giấu sâu đến vậy. Khóe miệng tôi hơi co giật.
Tôi là cổ sư, đội trưởng, anh xem, tự hắn ta thừa nhận rồi kìa. Nghe vậy, tôi tức đến suýt nôn ra máu. Lý Lãnh nhìn bộ dạng của tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Nếu đối phương là cổ sư, tại sao lại chủ động để chúng ta bắt giữ? Tôi cho anh 30 giây để giải thích. Bất đắc dĩ, tôi đành phải kể lại toàn bộ chuyện tối nay. Mọi người nghe xong đều im lặng. Nghênh Điệp, cô đi xem hiện trường đi. Rất nhanh, Nghênh Điệp kiểm tra xong. Đội trưởng, người phụ nữ đó đúng là cổ sư. Trong người cô ta có khí tức của Hoan Lạc cổ, Mê Hương cổ, Tông Hồ cổ còn sót lại. Mọi thứ đều giống như anh ta nói. Vẻ mặt Lý Lãnh và những người khác có chút lúng túng. Xin lỗi, chúng tôi đã hiểu lầm anh. Lúc này, tôi cũng hiểu ra tại sao lại thế này. Chắc chắn là do cô Lễ Tân đáng ghét kia loan tin bậy bạ. Lý Lãnh đột nhiên nghĩ ra điều gì đó. Anh luyện hóa thủy hỏa cổ đúng không? Chắc là cấp 3 rồi nhỉ? Đúng vậy, nhưng không phải cấp 3, là cấp 4, thủy hỏa cổ cấp 4. Lý Lãnh và những người khác đều có chút kinh ngạc. Thủy hỏa cổ rất đặc biệt. Trong số cổ trùng phẩm đục, sức chiến đấu của nó là cấp ti không? Không biết sau lưng anh có thế lực nào không? Nếu anh đồng ý gia nhập Thanh Đạo Phu, thì công lao diệt cổ sư này có thể ghi vào cho anh. Phần thưởng nội bộ của Thanh Đạo Phu rất phong phú. Ngay cả khi anh có thế lực sau lưng, anh cũng có thể cân nhắc rút lui. Tôi có thể giúp anh đi thương lượng. Hiện tại Thanh Đạo Phu thực sự rất thiếu người. Bây giờ gặp được một chiến lược mạnh mẽ như vậy, hơn nữa còn trẻ như vậy, tiềm lực rất lớn, Lý Lãnh sao có thể bỏ qua? Mặc dù tôi đã có ý định gia nhập Thanh Đạo Phu từ lâu, hưng để giành được nhiều lợi ích hơn. Bề ngoài tôi vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh. Gia nhập Thanh Đạo Phu có lợi ích gì không? Tôi không có thế lực nào sau lưng cả. Thấy tôi có chút hứng thú, Lý Lãnh lập tức hứa hẹn, dựa theo đánh giá chiến lược của anh, sau khi gia nhập, tôi có thể hứa hẹn anh trực tiếp trở thành nhân viên dọn dẹp cấp 3. Lộc bổng 10 cổ quan lam hoặc 1 cổ quan tím và 10 triệu ngân tệ. Ngoài ra, công lao của vụ việc này cũng sẽ được ghi vào cho anh. Anh sẽ nhận được một khoản điểm tích lũy không nhỏ, có thể đổi lấy một số thứ mà thị trường không bán được bên trong tổ chức. Bên trong Thanh Đạo Phu, các bậc nhân viên dọn dẹp được chia thành 1 đến 5 cấp. Trong đó cấp 5 là thấp nhất, cấp 1 là mạnh nhất. Trên cấp 1 còn chia thành cấp đặc biệt, siêu cấp, vương cấp. Thông thường, ở các thành phố cấp địa phương như Ngân Hà Thị, nhân viên dọn dẹp cấp 3 đã là chức vụ rất cao. Thông thường, nhân viên dọn dẹp cấp 3 đều là cổ sư cấp 3. Lý Lãnh cũng chỉ là nhân viên dọn dẹp cấp 2. Cục trưởng Thanh Đạo Phu ở Ngân Hà Thị cũng chỉ là cấp 1, anh hiểu rõ ràng với tư cách là cổ sư cấp 2. Đây đã là giới hạn mà Lý Lãnh có thể quyết định. Tôi mỉm cười, vươn tay phải ra, đội trưởng Lý. Tôi đồng ý gia nhập, tôi tên là Cố Va. Khi tôi cùng Lý Lãnh và những người khác bước ra khỏi khách sạn, một người phụ nữ cao giáo, xinh đẹp, vẻ mặt vui mừng tiến đến, đại sư Cố Văn. Sao anh lại ở đây? Đại sư Cố Văn, nhờ sự chữa trị của anh, tật phong cổ của tôi đã hoàn toàn khỏi rồi. Tôi thực sự phải cảm ơn anh thật nhiều. Người nói chính là Diệp Tử Thanh, đội phó đội 2, cổ sư cấp 3. Mọi người đều ngạc nhiên nhìn hai người, đại sư Cố Văn. Đây là cách xưng hô đặc biệt nào vậy? Diệp Tử Thanh nhìn ánh mắt nghi ngờ của đồng đội Ngân Tịnh quanh, vội vàng kể lại chuyện xảy ra ở phố cổ sư ban ngày. Thì ra anh ta chính là người đã chửi rủa thần nhất Liệu Thiên Họa sư dùng nhất trên đường phố, còn đánh cho công tử lớn của tập đoàn Lâm Thị một trận như tử, người thần bí đó. Lý Lãnh và những người khác càng ngạc nhiên hơn, họ không ngờ rằng tôi không chỉ có trình độ chiến đấu cao, mà còn là một cổ sư có trình độ y thuật cao siêu. Vậy chẳng phải chúng ta đã nhận được bảo bối rồi sao? Lý Lãnh lập tức tuyên bố trước mặt mọi người, Cố Văn bây giờ đã là người của Thanh Đạo Phu rồi. Cho dù Liệu Thiên Hoa và tập đoàn Lâm Thị muốn làm gì, Thanh Đạo Phu chúng ta đều sẽ tiếp nhận. Mặc dù trong tập đoàn Lâm Thị có cổ sư cấp bố, Hưng Lý Lãnh chưa bao giờ có Liệu Thiên Hoa và tập đoàn Lâm Thị ra gì. 10 thành viên của đội 1 cũng cười ha ha, dám động vào người của Thanh Đạo Phu chúng ta, đánh vỡ đầu hắn ta. Diệp Duy Tư của đội 1 cũng nở nụ cười hiền hòa. Mấy quả bom nổ mạnh mà tôi sưu tầm, nếu chôn dưới nền móng tòa nhà tập đoàn Lâm Thị, chắc sẽ thú vị lắm nhỉ. Những nhân viên dọn dẹp khác nghe vậy đều bật cười, đã gia nhập Thanh Đạo Phu thì chúng ta là người một nhà. Cái gọi là tập đoàn Lâm Thị và Liễu Thiên Hoa căn bản không ai quan tâm. Tôi nghe vậy cũng không khỏi cảm thấy có chút cảm động. Bầu không khí nội bộ của Thanh Đạo Phu của thực rất hòa thu hút, mặc dù phần lớn bọn họ sẽ chốt trận sau 2 tháng nữa. Hưng từ tận đáy lòng, tôi vẫn rất khâm phục họ. Đội trưởng đội 2 lúc này bước tới, chào anh. Tôi là Tiêu Sắc, đội 2, cổ sư cấp bố, anh mới gia nhập Thanh Đạo Phu, chắc chưa được phân đội nhỉ? Không biết anh có hứng thú với đội 2 của chúng tôi không? Tiêu Sắc vừa nói vừa chỉ vào Diệp Tử Thanh bên cạnh. Người đẹp Diệp Tử Thanh chính là đội phó đội 2 của chúng tôi. Có lẽ hai người có thể giao lưu nhiều hơn. Một cổ sư có sức chiến đấu mạnh mẽ nếu gia nhập đội 2 của bọn họ, vậy đội của họ sẽ trực tiếp cất cánh. Diệp Tử Thanh cũng vội vàng nở nụ cười thân thiện, đại sư Cố Văn. Nếu anh đồng ý gia nhập đội 2 của tôi có thể làm hướng dẫn viên cho anh, giới thiệu kỹ càng tình hình nội bộ của Thanh Đạo Phu. Tôi rất giỏi về phương diện này. 10 thành viên của đội 1 lập tức sốt ruột, đừng tưởng rằng chỉ đội 2 của các người mới có người đẹp. Nghênh điệp của đội 1 chúng tôi không đẹp sao? Vương Mạnh, Thanh Kha của đội 3 đồng thanh nói, có lẽ đội 3 của chúng tôi phù hợp với anh ấy hơn. Chúng tôi có một, lời Vương Mạnh còn chưa dứt đã bị ánh mắt hung dữ của Tiêu Sát và 10 thành viên khác cắt ngang.
Thấy mấy người sắp đánh nhau đến nơi, Lý Lãnh vội vàng lên tiếng duy trì trật tự. Các người đang tranh giành cái gì vậy? Việc cố văn thuộc về đội nào còn phải xem sự sắp xếp của cục trưởng. Được rồi, hành động tối nay kết thúc rồi. Về hết đi, sau khi các đội khác đã đi hết. Lý Lãnh đột nhiên lên tiếng với tôi. Nếu ngày mai cục trưởng hỏi anh muốn gia nhập đội nào, mong anh cố gắng chọn đội 1 của chúng tôi. Đội 1 của chúng tôi là đội mạnh nhất, phúc lợi tốt nhất. Việc phân phối tài nguyên đều có quyền ưu tiên. 10 thành viên của đội 1 lập tức trợn tròn mắt. So với đội trưởng, hắn ta cảm thấy mình giống như một thằng ngốc. Tôi cũng khẽ cười. Không ngờ đội trưởng Lý, người có vẻ ngoài chính nghĩa nghiêm nghị, lại có chút bụng dạ đen tối. Nghênh Điệp, cô cũng thử khuyên một câu đi, thấy bạn không nói gì. Lý Lãnh liếc mắt ra hiệu cho Nghênh Điệp. Tôi bất lực cười, được rồi, đội trưởng Lý. Nếu tôi có quyền lựa chọn, tôi sẽ cố gắng gia nhập đội 1 của các anh. Tôi cũng khá thích bầu không khí của đội các anh. Sau khi trở về tổng bộ của Thanh đạo phu ở Ngân Hà thị, Lý Lãnh đưa cho tôi một chiếc đồng hồ đeo tay. Đây là công cụ để Thanh đạo phu nhận nhiệm vụ hàng ngày. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, đồng hồ sẽ tính điểm thưởng dựa trên độ khó của nhiệm vụ. Giá trị của điểm tích lũy cao hơn tiền ngân tệ một bậc. Trong Thanh đạo phu, anh có thể dùng điểm tích lũy để đổi mọi thứ. Chỉ cần anh có đủ điểm tích lũy, ngay cả cổ trùng màu cam cũng có thể đổi được. Đây cũng chính là lý do chính khiến tôi đồng ý gia nhập Thanh đạo phu. Tuy nhiên, tôi không cần phải tốn nhiều điểm tích lũy để đổi lấy cổ trùng thành phẩm, mà là những cổ quan cấp cao kia. Tổng bộ đã phân cho anh một căn hộ cao cấp rộng lớn ở vùng ngoại ô phía tây thành phố. Điểm tích lũy của vụ cổ sư cũng sẽ được phát cho anh trong 2 ngày tới. Phát cho anh, cụ thể là bao nhiêu thì phải xem cổ sư đó có giá trị gì. Được rồi, đội trưởng Lý, điểm tích lũy thì không vội. Còn chuyện gì khác không? Lý Lãnh suy nghĩ một lúc rồi lắc đầu. Thật sự không còn gì nữa sao? Lý Lãnh quả quyết gật đầu, thật sự hết rồi. Ngay khi tôi vừa quay người định rời đi, Lý Lãnh đột nhiên gọi tôi lại. Phải rồi, còn một chuyện cuối cùng, lương của nhân viên dọn dẹp chúng ta được tính từ ngày đầu tiên anh gia nhập. Ngày mai vừa hay là ngày cuối cùng của tháng. Ngày mai anh có thể đến nhận lương. Một tháng 10 cổ quan lam hoặc 1 cổ quan tím. Cộng thêm 10 triệu ngân tệ. Vâng, đội trưởng Lý thân mến của tôi. Cuối cùng tôi cũng lộ ra nụ cười đắc ý. Kiếp trước tôi đã từng gia nhập Thanh đạo phu. Em đương nhiên biết đến phúc lợi đặc biệt dành cho người mới này. Ngày mai lại có thể mở quan rồi. Khi tôi đến phòng cổ quan nội bộ của Thanh đạo phu, tôi đã bị choáng ngợp bởi vô số cổ quan trước mắt. Cổ quan lam nhìn qua ít nhất cũng có hàng trăm cái. Ngay cả cổ quan tím cũng bày đến hơn 10 cái. Chỉ riêng những thứ này thôi cũng đã có giá trị hơn toàn bộ cổ quan trên phố cổ sư cộng lại. Hiện tại, với mức lương nhân viên dọn dẹp cấp 3 của tôi có thể đổi 10 cổ quan lam hoặc 1 cổ quan tím. Ngoài ra, tôi còn có 1000 điểm tích lũy phần thưởng. Tổ chức Thanh đạo phu dựa vào việc tôi tiêu diệt cổ sư nữ kia, lần theo dấu vết, đã bắt giữ thêm 3 cổ sư khác đang ẩn náu ở Ngân Hà thị. Phần thưởng cũng được tính vào cho tôi. 1000 điểm tích lũy vừa đủ để đổi 1 cổ quan tím. Đầu tiên tôi đến khu cổ quan lam và chăm chú quan sát từng cổ qua. Đột nhiên, mắt tôi sáng le, một cổ quan phủ đầy bụi đang phát ra ánh sáng màu cam nhạt. Thông tin hiển thị trên cổ quan càng khiến tôi vô cùng kích động. Cổ quan lam trông rất cũ kỹ này lại chứa cổ trùng màu cam vô giá, tịnh hóa cổ. Nhất định phải có được nó. Tôi không ngờ rằng tịnh hóa cổ mà tôi hằng mong ước lại ở ngay đây. Nhìn độ mới của bùn đất trên cổ qua, chắc là vừa mới đào từ bí cảnh núi tích dịch ra. Đột nhiên tôi thông suốt mọi tra. Chắc chắn là do số lượng cổ quan trong phòng cổ quan hiện tại quá nhiều, không còn chỗ chứa. Em cục trưởng Lưu Hạo mới đem những cổ quan này đi bàn đấu giá. Cục trưởng Lưu cục trưởng Lưu, những lời mắng chửi mấy tháng trời của người Thanh đạo phu ở Ngân Hà thị thật không uổng phí mà. Tiếp theo, tôi quay người đi đến khu cổ quan tím. Rất nhanh, tôi tìm thấy một cổ trùng khá tốt. Trong cổ quan này chứa một cổ trùng cấp tím, tấn công chữ tồn cổ. Tấn công chữ tồn cổ là một loại cổ trùng rất đặc biệt, có thể lưu trữ trước các đòn tấn công vào con cổ trùng này. Khi cần tung ra, có thể tung ra mà không tốn bất kỳ năng lượng nào. Là một loại cổ trùng bảo mệnh rất mạnh. Giá trị thị trường ít nhất là 50 triệu ngân tệ. Sau khi chọn xong, tôi dùng tiền lương để đổi lấy cổ quan tím và dùng điểm tích lũy để đổi lấy cổ quan lam. Trong các cổ quan khác không có cổ trùng nào quá tốt. Hiện tại, tôi phải tích trữ đủ điểm tích lũy. Vì không lâu sau, Thanh đạo phu sẽ đào được một cổ quan tím trong bí cảnh. Cổ trùng cấp tím, thuần di cổ, có thể giúp người dùng di chuyển tức thời trong phạm Sào Ngá. Sau khi chọn xong cổ quan, tôi lại tìm đến Lý Lãnh. Theo quy định của Thanh đạo phu, việc mở cổ quan tím cần có cổ sư cấp 4 hộ pháp. Thấy tôi chỉ chọn một cổ quan tím và một cổ quan lam, Lý Lãnh có chút ngạc nhiên. Phần lớn cổ sư trong giai đoạn trưởng thành đều chọn mở nhiều cổ quan lam, kết hợp nhiều loại cổ trùng khác nhau để nâng cao thực lực bản thân, rồi mới cân nhắc mở cổ quan cao cấp. Lý Lãnh thiện ý nhắc nhở, hay là tôi chọn lại đi. Đổi 10 cái cổ quan xanh lam đi. Đội trưởng Lý, tôi thích đánh cược. Nhớ đâu mở ra được cổ trùng tím thì sao? Lý Lãnh bất lực lắc đầu. Ngày xưa anh cũng từng nghĩ như vậy, nhưng hết lần này đến lần khác, thực tế nói cho anh biết, đừng bao giờ tin vào vận may của mình. Tôi tôn trọng lựa chọn của tôi sẽ hộ pháp cho tôi. Bắt đầu đi. Lý Lãnh rất tự tin.
Anh đích thân hộ pháp, chỉ cần tôi không ngân tà xẻo, mở ra tử vong cổ, anh đều có thể cứu tôi, lấy cổ quan tím ra. Tuổi thọ của Bích Khiêm trong khoảnh khắc hóa thành của cậu ánh sáng rót vào cổ quan. Rất nhanh, một luồng tử quang chói mắt nở rộ. Nhìn luồng tử quang chói mắt này, cả người Lý Lãnh đều co giật. Vậy mà lại mở ra được cổ trùng tím. Cho dù là cổ quan tím, muốn mở ra cổ trùng tím cũng có xác suất cực thấp. Theo thống kê, xác suất thậm chí còn chưa đến 5%. Khi nhìn rõ cổ trùng, Lý Lãnh càng thêm kinh ngạc. Cổ trùng tích trữ công kích, loại cổ trùng này có tính phổ biến rất rộng, giá trị rất cao, thuộc loại cổ trùng cố văn rất khan hiếm. Hiện tại, tổng bộ có người đưa ra treo thưởng cho con cổ trùng này. Nếu tôi chọn nộp lên trên, có thể nhận được 5.000 điểm tích lũy, đại khái có thể đổi lấy 5 cổ quan tím hoặc cổ trùng tím khác. Tôi không cần suy nghĩ, trực tiếp lắc đầu từ chối, xin lỗi đội trưởng Lý, con cổ trùng này tôi định giữ lại dùng. Bất kỳ con cổ trùng tím nào cũng đều vô cùng hiếm thấy. Huống chi lại là cổ trùng có thể bảo mệnh. Lý Lãnh gật đầu, nếu tôi chọn tự dùng, vậy tôi sẽ giúp cậu một tay, mượn cổ trùng của cậu một chút. Tôi không do dự, trực tiếp đưa cổ trùng qua. Đối với nhân phẩm của Lý Lãnh, tôi vẫn tin tưởng được, một người có thể vì một thành phố của nhân loại mà hy sinh tính mạng, kiên trì đến cuối cùng. Sao có thể là người ích kỷ chứ? Lý Lãnh nhận lấy cổ trùng, sau đó triệu hồi ma kiếm của mình ra, lập tức mắt tôi sáng lên. Quả nhiên, đội trưởng Lý muốn tích trữ một đạo công kích cho tôi. Lý Lãnh tay cầm ma kiếm, toàn thân tỏa ra một luồng khí tức băng lạnh khát máu. Sau đó, anh giơ ma kiếm lấp lánh tử quang lên, tích tụ ma khí ngập trời trong cơ thể, toàn thân tỏa ra ngân tịnh lực và cảm giác áp bức cực mạnh. Tôi đứng bên cạnh cảm thấy vô cùng kinh ngạc. Tuy rằng Lý Lãnh chỉ là cổ sư cấp 4, nhưng với tinh thần lực mạnh mẽ, tôi có thể cảm nhận rõ ràng sức mạnh mà anh đang bộc phát ra. Thậm chí có cảm giác vượt qua cả cổ sư cấp 4. Khó trách tiền kiếp có lời đồn Lý Lãnh là người mạnh nhất dưới cấp 5, khi khí thế tích tụ đến cực hạn. Lý Lãnh đột nhiên vung kiếm về phía trước, một đạo kiếm khí màu tím vô cùng khủng bố lao thẳng về phía cổ trùng tích trữ công kích. Cổ trùng tích trữ công kích bị tấn công, cơ thể bắt đầu phình to ra. Trong lòng tôi vô cùng căng thẳng, thật sự sợ con cổ trùng này bị Lý Lãnh chém chớp. Cũng may vào khoảnh khắc cuối cùng sắp bị căng nứt, cơ thể cổ trùng tích trữ công kích dần dần khôi phục bình thường. Cổ trùng tích trữ công kích cấp 1 hấp thụ đạo công kích này gần như đã đến giới hạn của nó. Đội trưởng Lý, đạo công kích này của anh thật sự quá mạnh. Cổ trùng của tôi suýt nữa bị anh chém chớp rồi. Lý Lãnh dùng đôi mắt băng lạnh khác thường, không chút tình người liếc nhìn tôi một cái, nhưng ngay lập tức lại khôi phục bình thường. Đạo công kích này để lại cho tôi bảo mệnh. Dùng hết rồi thì đến tìm tôi lấy nữa là được. Tôi phải đi xử lý chuyện khác đây. Sau khi Lý Lãnh đi, biểu cảm của tôi lập tức trở nên ngưng trọng. Đội trưởng Lý vừa rồi giống như biến thành một người khác vậy. Lẽ nào bị ma kiếm cổ ảnh hưởng sao? Thế gian có rất nhiều cổ trùng, trong lúc mang đến chiến lược mạnh mẽ cho cổ sư, cũng gây ra ảnh hưởng nguy hại nhất định cho cổ sư. Ma kiếm cổ của Lý Lãnh hiển nhiên là một trong số đó. Tôi dùng tinh thần lực cảm nhận đạo kiếm khí khủng bố trong cơ thể cổ trùng tích trữ công kích. Trong lòng vô cùng hài lòng, đạo kiếm khí này sẽ trở thành sát thủ giản lớn nhất của tôi hiện tại. Đội trưởng Lý, anh đúng là người tốt. Chỉ tiếc người tốt không sống lâu. Kẻ ác sống ngàn năm, tiếp theo nên mở lỗ tiến hóa của mình rồi. Nhìn cổ quan xanh lam đựng cổ trùng tịnh hóa trong tay, tôi không chút do dự, lập tức chọn mở ra. Trong khoảnh khắc, một luồng ánh sáng màu cam vô cùng chói mắt chiếu sáng toàn bộ căn phòng. Cổ quan không ngừng rung động dữ dội. Giây tiếp theo, một con cổ trùng vô cùng tinh xảo, toàn thân lấp lánh như pha lê xanh lam ngân tiết hiện trước mắt tôi. Nhìn cổ trùng tịnh hóa trước mặt, trong lòng tôi cũng vô cùng kích động. Kiếp trước tôi cũng chỉ nghe nói đến tên của cổ trùng tịnh hóa, nhưng chưa từng thấy cổ trùng tịnh hóa, xếp thứ 88 trong thực lục cổ trùng. Tuy không phải là một trong 23 cổ trùng đỏ mạnh nhất, nhưng có thể xếp thứ 88 trong số hàng vạn, thậm chí hàng triệu cổ trùng trên toàn thiên hạ. Sức mạnh của nó là không thể nghi ngờ. Lần này, ngay cả khi có tinh thần lực của cường giả truyền bày, tôi cũng phải mất đến 10 phút mới luyện hóa được nó. Người khác ít nhất phải mất nửa tháng. Sau khi luyện hóa xong, tôi vội vàng mở bảng thông tin. Cổ trùng tịnh hóa, phẩm cấp thành sắc, cấp bậc nhất cấp nhị cấp, điều kiện ngàn năm tuổi thọ, cơ năng 1 tịnh hóa, vận dụng lực lượng đặc thù trong cơ thể. Kích phát tế bào nguyên tố trong cơ thể các cổ trùng khác, thúc đẩy sự tịnh hóa của chúng. Tịnh hóa chia làm 2 loại, tiến giai và biến dị, thời gian hồi chiêu 24 giờ, cùng một con cổ trùng chỉ có thể ép sâu tịnh hóa enter lần. Giống như các cổ trùng khác, cổ trùng cấp 1 thông thường chỉ có một kỹ năng. Cổ trùng đạt đến cấp 3, cấp 5 mới mở khóa các kỹ năng khác. Suy nghĩ một lúc, tôi quyết định trước tiên đột phá cổ trùng tịnh hóa lên cấp 2. Hiện tại tôi chỉ còn lại 2.000 năm tuổi thọ, có được vạn niên thọ trùng mà mỗi ngày đều gần như dùng hết. Xem ra tôi phải tranh thủ thời gian đến đạo quốc một chuyến, tìm kiếm tuổi thọ. Nhưng điều khiến tôi không ngờ là cổ trùng tịnh hóa cấp 2 lại có thêm một dòng từ tính. Cổ trùng sau khi được tịnh hóa sẽ có xác suất nhận được kỹ năng hoàn toàn mới, đồng thời thời gian hồi chiêu của cổ trùng tịnh hóa cũng giảm xuống còn 16 giờ, khiến cổ trùng có được một kỹ năng hoàn toàn mới. Năng lực này của thực khủng bố, tương đương với việc có thể thay đổi giới hạn thiên phú của một con cổ trùng. Giới hạn cấp bậc của mỗi con cổ trùng đều khác nhau. Giới hạn của cổ trùng trắng và xanh lá cây là cấp 5,
Giới hạn của cổ trùng xanh lam là cấp 6. Giới hạn của cổ trùng tím là cấp 7. Giới hạn của cổ trùng cam là cấp 8. Giới hạn của cổ trùng vàng là cấp 9. Và chỉ có cổ trùng đỏ mới có thể chạm đến cấp 10 đỉnh cấp nhất. Nhưng cũng sẽ có trường hợp đặc biệt xảy ra. Kiếp trước tôi đã từng gặp một người phụ nữ tên là Hy Nhi, đã nuôi dưỡng một con cổ trùng xanh lam đến cấp 7. Chiến lược của cả người cũng vô cùng khủng bố. Sau đó tôi trở về biệt thự ở ngoại ông, cổ trùng tịnh hóa có thể sẽ tạo ra động tĩnh rất lớn. Tôi phải đảm bảo tính riêng tư. Tiếp theo nên chọn cổ trùng nào để tịnh hóa trước? Trước tiên loại trừ thọ mệnh cổ. Cấp bậc cổ trùng trong giới cổ trùng rất nghiêm ngặt. Một con cổ trùng cam không thể tịnh hóa cổ trùng đỏ. Còn về cổ trùng ẩn thân và trữ vật cổ, những loại hỗ trợ này cũng có thể loại trừ. Tịnh hóa không thể đạt được sự tăng tiến quá lớn. Con cổ trùng kiến, tôi định sau này dùng để hợp thành cổ trùng phi kiến làm chiến hạm. Nhờ đâu biến dị thành cổ trùng khác thì xong đời, dù sao cổ trùng kiến cũng không dễ kiếm được như vậy. Cho dù tôi có mắt nhắc nhở cũng phải dựa vào vận may. Sau khi suy đi tính lại, tôi đặt mắt vào cổ trùng thủy hóa cấp 4. Đây là cổ trùng chiến đấu chủ yếu hiện tại của tôi, tịnh hóa nó. Nó có thể tăng cường thực lực của tôi đến mức tối đa. Tôi nhất niệm nhất động triệu hồi cổ trùng thủy hóa ra. Sau đó tôi thúc đẩy cổ trùng tiến hóa trong cơ thể, một luồng ánh sáng vàng kim trong nháy mắt bao phủ cổ trùng thủy hỏa. Dưới sự bao phủ của luồng ánh sáng vàng kim này, cơ thể của cổ trùng thủy hỏa không ngừng rung động dữ dội. Tế bào cấu trúc trong cơ thể không ngừng sinh ra rồi hủy diệt. Trong giới cổ trùng dưới màu tím được gọi là phỏng cổ. Cho dù nuôi dưỡng đến cực hạn cũng vẫn là phỏng cổ. Mà cổ trùng từ màu cam trở lên được gọi là tiên cổ. Tiên cổ thông thường đều có phương thức vận hành năng lượng độc đáo của riêng mình. Năng lượng sản sinh trong cơ thể, linh khí giải phóng ra cũng khác biệt so với các cổ trùng khác. Ví dụ, lượng ánh sáng vàng kim mà cổ trùng tịnh hóa giải phóng ra chính là một loại lực lượng tịnh hóa độc đáo, có thể khiến các cổ trùng khác tịnh hóa. Phỏng cổ sẽ có rất nhiều loại tâm thái khác nhau, nhưng tiên cổ lại có tính duy nhất. Tại cùng một thời điểm, chỉ tồn tại một ý chí. Khoảng nửa tiếng sau, tịnh hóa của cổ trùng thủy hỏa cuối cùng cũng hoàn thành. Cổ trùng thủy hỏa thành công đột phá lên cấp 5, nhận được kỹ năng mới thủy hỏa vũ và thành công kích phát năng lực đặc biệt của cổ trùng tịnh hóa. Lĩnh ngộ kỹ năng hoàn toàn mọi thủy hỏa chi dực, trong lòng tôi vô cùng kích động. Vậy mà còn nhận được một kỹ năng mới vốn không thuộc về cổ trùng thủy hỏa. Tôi vội vàng mở bảng thông tin. Kỹ năng cấp 5 thủy hỏa vũ, tiêu hao lượng lớn thể lực và tinh thần lực. Giải phóng ra thủy hỏa vũ có phạm 6 cực rộng và uy lực cực mạnh. Thủy hỏa vũ sẽ ngưng tụ một tầng mây trên không trung. Sau đó giáng xuống thủy hỏa uy lực vô cùng, sát thương cực mạnh. Trong lòng tôi rất rõ ràng, đây là một trong những chiêu thức lớn cốt lõi nhất của cổ trùng thủy hỏa, là một kỹ năng quần chiến rất tốt. Sau đó tôi hướng mắt về kỹ năng tiếp theo, thủy hỏa chi dực. Vận dụng sức mạnh của thủy và hỏa để mọc ra đôi cánh sau lưng. Sự tồn tại của đôi cánh khiến tiêu hao tinh thần lực và thể lực tăng mạnh, có thể cung cấp bắp cho các đòn tấn công thuộc tính thủy và hỏa mà tôi sử dụng, khiến uy lực của chúng mạnh hơn, cũng có thể chuyển hóa thành hình thái bay lượn trên không trung, khiến tiêu hao thể lực và tinh thần lực lại tăng mạnh hơn nữa. Mắt tôi lập tức sáng lên. Chỉ riêng việc có thể bay lượn đã khiến tôi vô cùng kích động. Cổ trùng có thể giúp con người bay lượn trên không trung, hầu như toàn bộ đều là cổ trùng từ màu tím trở lên. Còn về việc tiêu hao tinh thần lực lớn, gì đó, tôi hoàn toàn không quan tâm. Ngay lúc này, đồng hồ đeo tay của tôi nhận được một tin nhắn, cục trưởng Lưu Hạo muốn đích thân gặp tôi. Tôi không ngờ rằng Mỹ Dương Dương chỉ cười với tôi một cái. Quay đầu lại, Phi Dương Dương đã tức giận tìm đến tôi. Chính là Cố Văn, nghe nói cậu đi cửa sau, trực tiếp trở thành nhân viên vệ sinh cấp 3. Nhìn người đến gây sự, khóe miệng tôi nở nụ cười gian xảo, đúng vậy, tôi chẳng có bản lĩnh gì, chỉ được cái quan hệ tốt thôi, nhân viên vệ sinh cấp 3, mỗi tháng một cổ quan tím, thật sự hào phóng. Nghe xong, Phi Dương Dương càng thêm tức giận, dựa vào cái gì mà tôi vất vả 2 năm rưỡi mới chỉ là cấp 4. Bởi vì, cậu đoán xem, tôi vô tình chế giễu. Phi Dương Dương tức giận đến toàn thân run rẩy, Cố Văn. Tôi đã điều tra rõ ràng rồi, cậu là tên cầm thú bị đuổi việc vì quấy rối tình dục. Có tư cách gì gia nhập Thanh đạo phu? Giọng của Phi Dương Dương rất lớn, lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Nhìn người đàn ông trước mắt, trong ánh mắt bình tĩnh dần dần nổi lên sát ý. Nhìn tôi im lặng không nói gì, Phi Dương Dương còn tưởng rằng tôi đã chịu thua, tuy rằng không biết tôi dùng cách nào để lừa gạt Diệp Tử Thanh. Nhưng tôi cảnh cáo cậu, sau này hãy tránh xa cô ấy ra, nếu không thì lời của Phi Dương Dương còn chưa nói xong đã bị tôi đá bay. Phi Dương Dương đứng dậy, mắt đầy vẻ không thể tin được, tôi dám động tay động chân trong tòa nhà Thanh đạo phu. Lẽ nào tôi không biết quy tắc của Thanh đạo phu sao? Tôi không để ý tới. Song quyền tràn ngập sức mạnh thủy hỏa, từng bước tiến lại gần, sau đó từng quyền đấm thẳng vào mặt Phi Dương Dương. Mấy quyền xuống, mặt hắn đã máu me bè bét. Những người ngân tệ quanh xem kịch đều trợn tròn mắt. Người mới này dữ quá, vậy mà dám đánh nhau trong tòa nhà Thanh đạo phu. Chuyện này to rồi. Tôi đánh hắn suốt 3 phút. Đến khi hắn hoàn toàn mất ý thức, tôi mới dừng tay, yếu như này mà còn thích ra vẻ. Đáng đánh. Sau đó, tôi quay đầu lại nở nụ cười hiền hòa với mọi người. Nhớ gọi xe cứu thương cho hắn. Ngoài ra, nói với hắn, sau khi tỉnh lại, chủ động tìm tôi xin lỗi và tặng quà. Mọi người nhìn nhau. Rõ ràng là bị thủ đoạn bá đạo của tôi dọa sợ. Tôi không quan tâm đến quy tắc gì của Thanh đạo phu, một người trọng sinh như tôi còn phải chịu cái loại khí này sao? Sau đó, tôi đến văn phòng của cục trưởng.
Hôm nay, cục trưởng Lưu muốn đánh giá đơn giản về tôi, Cố Văn, tôi là một nhân tài rất tốt. Rất phù hợp với Thanh đạo phu chúng tôi, nhưng tôi vẫn phải hỏi một câu, tại sao tôi lại muốn gia nhập Thanh đạo phu? Với tư cách là cục trưởng, ông ấy phải đánh giá mục đích gia nhập Thanh đạo phu của tôi, đương nhiên là vì tài nguyên của Thanh đạo phu. Tôi cần nhanh chóng trở nên mạnh mẽ hơn. Cổ sư tán nhân trưởng thành quá chậm, Lưu Hạo có chút kinh ngạc. Ông ấy không ngờ rằng tôi lại trả lời thành thật như vậy. Đồng thời, thiện cảm trong lòng ông ấy dành cho tôi cũng tăng lên không ít. Cục trưởng Lưu, tôi cảm thấy mối quan hệ giữa tôi và Thanh đạo phu là đôi bên cùng có lợi. Ông có thể coi tôi là một người theo chủ nghĩa lợi ích cực đoan. Chỉ cần Thanh đạo phu có thể cho tôi đủ lợi ích, tôi có thể vì Thanh đạo phu mà chết. Lưu Hạo nghe xong im lặng. Ông ấy làm cục trưởng nhiều năm như vậy, chưa từng nghe ai nói như vậy. Thanh đạo phu chưa bao giờ thiếu tài nguyên, mà là thiếu cổ sư mạnh mẽ có năng lực. Lưu Hạo nhìn tôi sâu sắc, tiếp tục nói, nếu tôi là một người theo chủ nghĩa lợi ích cực đoan, vậy nếu có thế lực thù địch dùng lợi ích mua chuộc tôi có phản bội Thanh đạo phu, phản bội Cửu Châu không? Đương nhiên là không, tuy rằng tôi ích kỷ, nhưng cũng là một người Cửu Châu. Tuy rằng tôi sẽ không vì cái gọi là đại nghĩa thiên hạ mà hy sinh lợi ích của bản thân, nhưng cũng sẽ không vì cái gọi là lợi ích mà bán đứng Cửu Châu. Lưu Hạo gật đầu, tiếp tục hỏi, nếu trước mặt tôi có một đám người bình thường, tôi chỉ cần tiện tay gọi một cuộc điện thoại là có thể cứu họ, tôi có cứu họ không? Đương nhiên, đây là chuyện tiện tay, tôi không quan tâm nhún vai. Vậy nếu cậu cứu họ cần phải trả một cái giá nhất định, cậu có còn cứu họ không? Tôi quả quyết lắc đầu từ chối. Vậy thì không tiện tay chút nào. Câu hỏi cuối cùng, nếu cậu có được một cổ trùng vô cùng tà ác và mạnh mẽ, cần rất hàng ngàn vạn người mới có thể luyện hóa thành công, vậy cậu có chọn giết người không? Nghe câu hỏi này, tôi bật cười, bởi vì kiếp trước tôi đã từng có được cổ trùng tương tự. Đương nhiên là có, nhưng tôi sẽ không giết đồng bào Cửu Châu. Tôi sẽ chọn đến những nơi như đảo quốc hải ngoại để dạo chơi. Nghe xong lời của tôi, Lưu Hạo trầm tư, đau đầu một lúc lâu. Cuối cùng, ông ấy cho tôi một đánh giá hỗn loạn. Thiện Lương, đây là một nhân vật nguy hiểm. Tôi ấy chỉ làm những việc mà tôi cho là đúng, không quan tâm đến quy tắc và quan niệm thế tục. Thiện hay ác đều chỉ trong một ý niệm. Đồng thời, đây cũng là một thanh kiếm hai lưỡi cực kỳ sắc bén. Nếu sử dụng tốt, sẽ là một vũ khí sát thương lớn. Tôi sẽ đánh giá thực lực của cậu, để đưa thông tin tình báo lên trên. Tìm kiếm một lúc, tôi chỉ triệu hồi cổ trùng thủy hỏa, chữ vật cổ và cổ trùng bôn tẩu ra. Chỉ có những thứ này thôi sao? Lưu Hạo bất lực lắc đầu. Ông ấy đương nhiên biết tôi muốn giấu thực lực, cục trưởng Lưu. Thật ra, tôi sẵn lòng để đồng đội biết một số cổ trùng đặc biệt của mình. Chỉ là thông tin báo cáo lên trên thì càng ít càng tốt. Lẽ nào cậu không tin tưởng cấp trên? Tôi nên tin tưởng cấp trên sao? Bất cứ nơi nào cũng sẽ sinh ra sầu mọt. Cậu mau ra ngoài đi. Chủ đề này khiến tôi cảm thấy nguy hiểm. Lưu Hạo đương nhiên biết rằng cấp trên thực sự tồn tại một số vấn đề. Ngay cả thủ lĩnh của Thanh đạo phu cũng biết. Nhưng những vấn đề này không dễ giải quyết như vậy. Ví dụ như chiến lược đỉnh cấp 7 trong nội bộ Thanh đạo phu, người mạnh nhất trong những người mạnh nguyên túc. Cho dù ông ta có vấn đề, cũng phải tiếp tục sử dụng. Đúng rồi, cầm đánh nhau trong tòa nhà Thanh đạo phu. Nể tình cậu phạm lỗi lần đầu và đối phương khiêu khích trước, lần này sẽ không xử phạt cậu. Sau này chú ý một chút, cục trưởng, tôi hiểu ý của ông rồi, lần sau tôi sẽ kéo người ra ngoài đánh. Lưu Hạo đầy vạch đen trên trán, vội vàng đuổi tôi ra ngoài. Sau khi tôi rời đi, Lưu Hạo bắt đầu lật xem hồ sơ của tôi. Đội viên đội 1, Cổ Văn, cổ trùng đã biết. Cổ trùng thủy hỏa, cổ trùng bôn tẩu, chữ vật cổ trùng chưa biết, đánh giá chiến lược cấp 2 cực hạn, đánh giá tiềm lực, đánh giá phe phái. Hỗn loạn Thiện Lương, bình luận, đây là một thành viên cực kỳ nguy hiểm và tiềm năng siêu mạnh. Vận may của cậu ta dường như rất tốt, cậu ta không thích bị ràng buộc, chỉ là những việc mà bản thân cho là đúng. Không quan tôi em đến cái nhìn của thế tục, tuyệt đối không được dùng bất kỳ thủ đoạn ép buộc nào với cậu ta. Nếu có thể đáp ứng mọi thứ cậu ta muốn, có lẽ cậu ta có thể trở thành một vũ khí sát thương lớn. Lưu Hạo không ghi cổ trùng tiến hóa và cổ trùng tấn công dự trữ của tôi vào, bởi vì cấp trên thực sự có vài con sâu mọt. Mở rồi, bí cảnh tiểu thăng sơn mở rồi. Cuối cùng tôi cũng có thể hợp pháp giết người hấp thụ tuổi thọ rồi. Lần này dẫn đội là đội phó đội 1 Chủ Vũ và đội phó đội 2 Diệp Tử Thanh. Lúc này, Chủ Vũ đang giảng giải những điều cần chú ý trên đài cao, bí cảnh lần này phụ trách dọn dẹp không khó. Trong đó cũng không có nhiều hung thú lợi hại. Vì vậy, một bộ phận học sinh của Học viện Ngân Hà và các thế lực khác cũng sẽ tham gia vào nhiệm vụ lần này. Học sinh sẽ tiến hành thử thách ở vòng ngoài. Chúng ta phụ trách dọn dẹp ở khu vực trung tâm. Sự sống chết của các thế lực khác không quan trọng, nhưng nếu học sinh gặp nguy hiểm, chúng ta có trách nhiệm đến cứu họ. Dù sao thì họ cũng là những mầm non của Tổ quốc. Tuy nhiên, lúc này tôi đột nhiên giơ tay, đội trưởng Chu, tôi có một vấn đề, nếu những học sinh này không cẩn thận mà chết hết trong bí cảnh, Thanh đạo phu chúng ta có phải chịu trách nhiệm không? Nghe tôi nói vậy, Chu Vũ toàn thân cứng đờ, đôi mắt trừng trừng nhìn tôi. Mẹ nó, cậu ta muốn làm gì? Đây là câu hỏi mà người có thể hỏi sao? Chu Vũ đột nhiên nhớ lại lời cục trưởng nói với anh ta ngày hôm qua, nhất định phải trông chừng Cố Văn. Lúc đầu anh ta tưởng là bảo vệ, bây giờ anh ta đã hiểu ra rồi. Ánh mắt nhìn tôi mang theo chút sợ hãi. Ngay cả Diệp Tử Thanh cũng không nhịn được nuốt nước miếng.
Chu Vũ im lặng một lúc lâu mới lên tiếng, về mặt pháp lý mà nói, cho dù họ chết hết cũng không liên quan đến chúng ta. Nhưng dù sao họ cũng là mầm non của Tổ quốc, gặp nguy hiểm, chúng ta vẫn cần phải cứu viện. Cho dù không muốn cứu, tuyệt đối không được động tay động chân với họ. Đây là 6 phạm quy tắc, hiểu chưa? Câu nói cuối cùng rõ ràng là nói với một mình tôi. Dù sao thì những người khác cũng không biến thái như vậy. Nhìn ánh mắt không tự nhiên của mọi người, tôi vô tội bĩu môi, tôi chỉ thuận miệng nói vậy thôi. Ai biết trong bí cảnh có xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn không? Tôi đâu phải loại người thích giết người. Mọi người nhìn nhau. Không thích giết người, lấy việc giết cổ sư tà ác làm lễ gia nhập. Người gia nhập Thanh đạo phu ở thành phố Ngân Hà này vẫn là người đầu tiên. Bí cảnh Tiểu Thăng Sơn là bí cảnh cấp S thấp nhất. Lúc này, trước cửa bí cảnh đã tập trung một đám người lớn. Chủ yếu là Diêm Vương Điện, Tiên Các, Hiệp hội sát thủ bóng tối và học sinh học viện. Với tư cách là thế lực lớn mạnh nhất, Thanh đạo phu họ đến lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Học sinh học viện đều mang ánh mắt hưng phấn, sùng bái. Ước mơ của họ là gia nhập Thanh đạo phu, trở thành một nhân viên vệ sinh được người người kính trọng. Rất nhanh, tôi đã nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc trong đám học sinh. Chính là Liễu Như Yên, người đã vu oan cho tôi tội quay lén lúc trước, khiến tôi bị đuổi học, ẩn mình trong đám đông, khóe miệng tôi vô thức hơi nhếch lên. Kiếp trước không thể tự tay báo thù, bây giờ cuối cùng cũng có thể tọa nguyện rồi. Ngay lúc này, vòng sáng bí cảnh đột nhiên sáng lên. Bí cảnh đã mở, Chu Vu dẫn người của Thanh đạo phu đi vào bí cảnh trước. Khi ánh sáng tan biến, tôi bị ngẫu nhiên thả vào một khu rừng ở vòng ngoài. Sau khi cảm nhận ngân tệnh quanh không có nguy hiểm, tôi lấy ra một chiếc mặt nạ đeo lên mặt. Tất cả những chuyện xảy ra tiếp theo đều không liên quan đến Cố Văn tôi. Sau đó, tôi nghênh ngang đi tìm con mồi trong rừng. Đột nhiên, từ trong bụi cỏ phía trước lao ra một con báo hoa mai, nhào về phía tôi khẽ động tâm niệm, một thanh trường kiếm ngân tết hiện trong tay tôi. Một ánh kiếm lóe lên, mi tâm của báo hoa mai bị kiếm cốt đâm thủng. Rất chất hung thú cấp 1, hấp thụ thành công 30 năm tuổi thọ. Thiên phú cấp thần, kẻ giết người thử nghiệm kích hoạt, sức mạnh và tốc độ tăng 1. Nghe được nhắc nhở của trời đất, mắt tôi sáng lên. Không ngờ rằng giết hung thú cũng có thể kích hoạt thiên phú kẻ giết người sống thọ. Phải biết rằng trong bí cảnh thứ không thiếu nhất chính là các loại sinh vật cổ quái. Chỉ cần giết hết chúng, vậy chẳng phải bản thân có thể nhanh chóng trưởng thành sao? Đúng lúc tôi định rời đi, đột nhiên phát hiện trong cơ thể báo hoa mai lóe lên ánh sáng trắng. Tôi lấy ra xem, chính là cổ quái màu trắng. Trên thế giới này, tất cả yêu thú, quỷ quái, sinh vật phi nhân sau khi bị giết đều có khả năng rơi ra cổ quái. Khi tôi nhìn thấy nhắc nhở trong cổ quái, lập tức cảm thấy buồn nôn, vội vàng ném nó sang một bên. Cổ quái màu trắng, đám học sinh kia chắc sẽ thích lắm. Tôi không ngờ rằng người giả mạo cổ sư như tôi lại gặp được cổ sư thật sự trong bí cảnh. Khi tôi đang tìm kiếm hung thú ngân tệnh quanh, cuối cùng cũng phát hiện ra dấu vết của học sinh học viện. Giáo viên dẫn đội chính là Vương Viễn, cổ sư cấp 2. Vương Viễn là một giáo viên rất tốt. Kiếp trước khi tôi bị vu oan, chỉ có ông ấy nguyện ý bảo lãnh cho tôi. Thế là tôi không chút do dự bước tới. Nhìn tôi đeo mặt nạ, Vương Viễn lập tức cảnh giác, không biết các hạ là người của thế lực nào. Tôi bình tĩnh trả lời, Thanh đạo phu. Vương Viễn nhíu mày, sao Thanh đạo phu lại ngân tết hiện ở vòng ngoài? Còn bịt mặt, nếu tôi nhớ không nhầm, nhiệm vụ của các vị là đến sâu trong bí cảnh Tiểu Thăng Sơn để thực hiện nhiệm vụ dọn dẹp. Khi Vương Viễn nói chuyện, ánh mắt vẫn luôn nhìn chằm chằm vào tôi. Trong một nơi như bí cảnh, ngân tết hiện một người thân phận không rõ ràng còn bịt mặt, thông thường có nghĩa là nguy hiểm đang đến. Đặc biệt là một số cổ sư tà ác, họ thường ngân tan lẻn vào các loại bí cảnh để thực hiện các cuộc tấn công khủng bố. Tôi nhìn Vương Viễn trả lời, vì trong bí cảnh xảy ra một số biến cố. Tôi là người của Thanh đạo phu được phải đến vòng ngoài để thực hiện nhiệm vụ đặc biệt. Đây là cơ mật, không thể tiết lộ, không thể nào, nếu thực sự có nhiệm vụ, đội trưởng Chu nhất định sẽ nói trước cho tôi biết, rốt cuộc anh là ai. Vương Viễn hét lớn đồng thời trực tiếp triệu hồi cổ trùng chủ chiến của mình ra. Đó là một con sói trắng bạc. Cổ trùng sói trắng ghép màu xanh lam thuộc loại cổ trùng triệu hồi, có thể hóa thành thực thể để chiến đấu. Sói trắng chắn trước người Vương Viễn, đôi mắt nhìn chằm chằm vào tôi, sẵn sàng động thủ bất cứ lúc nào. Bất lực lắc đầu, nếu không phải bất đắc dĩ, tôi thực sự không muốn chiến đấu với người thầy từng dạy mình này. Dù sao thì vào lúc bản thân tuyệt vọng nhất, chỉ có người thầy này nguyện ý tin tưởng tôi. Ngay lúc này, từ xa, một học sinh đầy máu chạy tới, thầy ơi, cứu mạng. Có cổ sư tà ác. Học sinh nói xong liền ngã xuống đất. Chỉ thấy sau lưng cậu ta mọc ra một đóa hoa màu tím kỳ dị, đang cắn xé máu thịt của cậu ta. Nhìn thấy cảnh này, sắc mặt Vương Viễn nhăn nhó, còn có đồng bọn. Anh quả nhiên là cổ sư tà ác. Tôi không để ý tới, trực tiếp đi đến trước người học sinh, một kiếm chém đứt đóa hoa màu tím kỳ dị này, mà hòa khát máu phẩm cấp màu xanh lam. Xem ra thực sự có cổ sư tà ác trà trộn vào đây. Kiếp trước, tôi chưa từng nghe nói bí cảnh Tiểu Thăng Sơn có cổ sư tà ác trà trộn vào. Tôi không khỏi nghĩ đến người phụ nữ cởi hết quần áo dụ dỗ tôi ở khách sạn. Khóe miệng tôi hơi co giật, đám cổ sư tà ác này không phải đến tìm mình báo thù đấy chứ. Nhìn tôi ra tay cứu học sinh, Vương Viễn đột nhiên ý thức được điều gì đó, anh thực sự là người của Thanh đạo phu. Đương nhiên, tôi cũng chỉ tạm thời nhận được thông báo có cổ sư tà ác trà trộn vào. Lúc này, Vương Viễn đã bắt đầu tin tôi, đại nhân Thanh đạo phu. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì?
Đừng gọi tôi là đại nhân Thanh đạo phu, các anh cứ gọi tôi là người đeo mặt nạ là được. Đây chỉ là một biệt danh tạm thời. Vương Viễn suy nghĩ một lát, lập tức phản ứng lại, tôi hiểu rồi. Anh thuộc vũ khí bí mật được Thanh đạo phu giấu trong bóng tối, đúng không? Không tiện lộ diện thật, tôi hiểu, tôi nhếch miệng cười. Có người tự hiểu chuyện thật tốt, tự mình tưởng tượng ra tất cả. Sự ngân tiết hiện của cổ sư tà ác hiện tại đã giúp tôi một tay hoàn hảo. Đương nhiên phải tận dụng cơ hội này để hoàn thành kế hoạch giết người. Liếc nhìn đám học sinh vẫn còn đang khóc lóc, có chút tiếc nuối lắc đầu. Trong đám đông không có bóng dáng của Liễu Như Yên và Vương Xuân Vĩ. Nếu bọn họ không cẩn thận bị cổ sư tà ác trà trộn vào rớt chớt, tôi chắc chắn sẽ tức đến thổ huyết. Trọng sinh một đời, nếu không thể tự tay báo thù, vậy thì thật quá uất ức. Sau đó, tôi quay đầu nhìn Vương Viễn, anh hãy tìm cách tập hợp tất cả học sinh lại trước, đề phòng họ đi lẻ bị rớt. Còn về cổ sư tà ác, cứ giao cho tôi. Nói xong, tôi cầm kiếm cốt hướng về phía trước. Sau khi tôi đi, Vương Viễn lấy thẻ bài văn tự thân phận ra, bắt đầu liên lạc với những học sinh bị lạc. Để đảm bảo an toàn, Vương Viễn lại dùng một thiết bị đặc biệt gửi tín hiệu cầu cứu khẩn cấp cho đội trưởng Chu Vu. Bên kia, Chu Vu đang dọn dẹp khu vực trung tâm, sau khi nhận được tín hiệu, theo phản xạ có điều kiện đã nghi đến Cố Văn. Tên đó chắc không dám to gan như vậy, trực tiếp đến vòng ngoài động tay động chân với đám học sinh đó chứ. Chu Vũ lập tức lấy máy bộ đàm ra, vòng ngoài hiện rất nguy hiểm. Tất cả mọi người lập tức chuẩn bị hỗ trợ, máy bộ đàm truyền đến từng tiếng đáp lại. Khi Chu Vũ nghe thấy tiếng nhận được đứt quãng đầy tạp âm, tim lập tức nguội lạnh một nửa. Lúc này, tôi đang đối đầu với một cổ sư tà ác đeo mặt nạ. Nhìn trang phục của đối phương, tôi lập tức biết rõ lai lịch của đối phương, anh là người của Cực Lạc thế giới. Cực Lạc thế giới là một trong những thế lực cổ sư tà ác lớn nhất trong Cửu Châu. Giáo điều của họ là muốn dẫn dắt toàn bộ thế giới cùng tiến vào Cực Lạc thế giới. Người đeo mặt nạ cười lạnh một tiếng, có chút kiến thức, vậy mà biết Cực Lạc thế giới của chúng ta, đeo mặt nạ không dám lộ diện. Anh lại là người nào? Đương nhiên là đến rất anh, tên cổ sư tà ác này, dọn dẹp chính nghĩa. Người đeo mặt nạ nghe vậy, giận dữ. Một luồng khí tức màu tím kỳ dị bùng nổ dữ dội từ trên người. Sau đó, ngực hắn mọc ra một đóa hoa kỳ dị yêu diễm. Chính là ma hoa khát máu. Theo hắn vung tay, trong không khí lập tức bay lượn hàng ngàn vạn đóa ma hoa khát máu nhỏ. Trông vô cùng kỳ dị khủng bố. Tuy nhiên, tôi lại không hề hoảng sợ, ma hoa khát máu tuy rằng có chút tà ác, nhưng vẫn thuộc loại cổ trùng thực vật. Mà phần lớn thực vật đều sợ lửa. Tôi nhẹ nhàng búng tay một cái. Trong không khí lập tức ngân tiết hiện một đóa lửa màu đỏ lửa và xanh băng. Sau đó, hai đóa lửa bắt đầu từ từ dung hợp với nhau. Một luồng năng lượng khủng bố bạo ngược không ngừng khuếch tán ra ngân tịnh quanh. Khi hình thành một đóa lửa, đột nhiên ném mạnh về phía trước. Sau đó là một trận nổ long trời lở đất. Vô tận ngọn lửa thủy hỏa rơi rải rác khắp nơi. Hàng ngàn vạn đóa ma hoa khát máu đó đều hóa thành tro bụi trong nháy mắt. Bản thể ma hoa khát máu trên ngực người đeo mặt nạ cũng bị trọng thương, chủ động co lại. Người đeo mặt nạ run rẩy nhìn mọi thứ trước mắt. Không thể nào, sao anh có thể là cổ sư cấp 3? Trước khi đến, bọn họ đã điều tra rõ ràng rồi. Lần này trong bí cảnh, cổ sư cấp 3 trở lên chỉ có 2 người, Chu Vũ đội 1 và Diệp Tử Thanh đội 2. Tôi thực sự chỉ là một cổ sư cấp 2 thôi. Người đeo mặt nạ hoàn toàn không tin, hắn ta cũng là một cổ sư cấp 2. Hoàn toàn biết rõ giới hạn năng lực của cổ sư cấp 2. Đại nhân, tha cho tôi một mạng, anh muốn biết gì tôi đều nói cho anh biết. Khóe miệng tôi lộ ra một nụ cười. Tổ chức phản nhân loại như Cực Lạc thế giới thường chia thành hai loại người. Một loại cực đoan, nguyện ý vì tổ chức mà chết, dù có bảo họ tự nổ tung cũng không chút do dự. Loại còn lại là 25 để gia nhập vì lợi ích. Rõ ràng, người đeo mặt nạ trước mắt thuộc loại thứ hai. Nói hết những gì anh biết ra. Tôi sẽ xem xét tình hình. Sắc mặt người đeo mặt nạ vui mừng, vội vàng trả lời, nhiệm vụ lần này của chúng tôi là giết đám học sinh này, để Thanh đạo phu biết rằng chúng tôi không dễ bị bắt nạt. Thứ hai là ám sát một người tên là Cố Văn, vì hắn đã giết một cổ sư của chúng tôi. Để lộ chúng tôi, cản trở kế hoạch của cấp trên. Nghe thấy tên của mình, tôi lập tức ý thức được, người của Cực Lạc thế giới có thể biết 2 chữ Cố Văn. Rõ ràng đã nói lên một vấn đề, nội bộ Thanh đạo phu không trong sạch. Sau đó, tôi tiếp tục hỏi, có bao nhiêu cổ sư tà ác đã vào bí cảnh? Thực lực thế nào? Bẩm đại nhân, tôi chỉ là nhân viên vòng ngoài, không biết số lượng cụ thể, nhưng đội trưởng tổng chỉ huy hành động lần này dường như là cổ sư cấp 4. Nhiệm vụ của hắn là ám sát Cố Văn. Bây giờ hắn đã ẩn nấp trong khu vực trung tâm rồi. Tôi nhíu mày thật sâu, Cực Lạc thế giới vậy mà phái cả cổ sư cấp 4 đến ám sát mình. Cũng may mình được truyền tống đến vòng ngoài. Sau khi có được thông tin muốn biết, tôi nở nụ cười hiền hòa với người đeo mặt nạ, rất tốt. Tôi rất hài lòng với câu trả lời của anh, tôi quyết định đâm chết anh bằng một kiếm. Nói xong, tôi trực tiếp đâm kiếm cốt vào ngực người đeo mặt nạ. Cuối cùng cũng đến giai đoạn hấp thụ tuổi thọ rồi. Tinh lọc, kiếm cốt tuổi thọ phẩm cấp màu đỏ cuối cùng cũng được tinh lọc rồi. Từ người đeo mặt nạ cổ sư cấp 2, tôi đã hấp thụ thành công 3.300 năm tuổi thọ. Thiên phú ngoại thần cấp, kẻ giết người thử nghiệm, thuộc tính thôn phệ thành công. Độ thân thiện của tôi với cổ trùng loại thực vật và loại tanh máu được tăng lên một chút. Tinh thần lực cũng được tăng lên một chút. Hiện tại, cổ trùng thủy hỏa cao nhất của tôi đã đạt cấp 5. Ngay cả chữ vật cổ và tốc hành cổ cũng đều đã tăng lên cấp 2.
Sự tăng tiến thực lực thực chiến đã đạt đến bình cảnh. Đã đến lúc cần phải tinh lọc thọ mệnh cổ rồi. Điều kiện tinh lọc thọ mệnh cổ cấp 2 chỉ cần 1000 năm tuổi thọ. Không chút do dự, tôi lập tức chọn tinh lọc. Khi 1000 năm tuổi thọ được rót vào cơ thể thọ mệnh cổ, thọ mệnh cổ toàn thân đột nhiên bùng nổ ánh sáng đỏ sao trời nóng rực. Một luồng khí tức thần bí mạnh mẽ bắt đầu lan tỏa. Tất cả cổ trùng trong cơ thể tôi đều run rẩy. Cúi đầu xưng thần, đây chính là sức áp chế của cổ trùng cấp cao đối với cổ trùng cấp thấp. Lúc này, tôi đột nhiên cảm thấy tim bắt đầu đau nhói. Thọ mệnh cổ không chỉ hấp thụ tuổi thọ, mà còn đang hấp thụ sự kinh ngạc ở tim tôi. Phải mất đến 1 phút, thọ mệnh cổ mới cuối cùng bình tĩnh lại. Tinh lọc thọ mệnh cổ cấp 2 thành công, nhận được kỹ năng mới, vạn vật đồng thọ. Tôi không dành để lo, cái đầu vẫn còn choáng váng, lập tức mở bảng thông tin, xem thọ mệnh cổ phẩm cấp màu đỏ. Cấp bậc, cấp 2, điều kiện lên cấp 3, 10.000 năm tuổi thọ, linh hồn của một cổ sư cấp 4. Sau khi cổ sư cấp 4 bị rớt, linh hồn sẽ tự động bị hấp thụ. Kỹ năng 1, thôn phệ tuổi thọ. Sau khi rớt sinh vật, có thể thôn phệ tuổi thọ còn lại trên người đối phương, bao gồm toàn bộ tuổi thọ của cổ trùng trên người chúng. Kỹ năng 2, vạn vật đồng thọ. Vạn vật trên thế gian đều có tuổi thọ, có thể thông qua tiêu hao tuổi thọ để làm cho tuổi thọ của vạn vật trên thế gian thay đổi. Nhìn giới thiệu về kỹ năng mới, vạn vật đồng thọ, tim tôi đập thình thịch. Nếu tôi đoán không nhầm, kỹ năng vạn vật đồng thọ này có lẽ có thể khiến mọi thứ trên thế gian mất đi tuổi thọ, bao gồm cả vật phẩm, sinh mệnh, thậm chí là núi sông. Nói cách khác, chỉ cần tôi có đủ tuổi thọ, thậm chí có thể trong nháy mắt tước đoạt tuổi thọ của kẻ địch, khiến đối phương chết ngay tại chỗ. Nếu tương lai tôi tiêu diệt tuổi thọ của một quốc gia, vậy quốc gia đó sẽ bị hủy diệt theo cách nào? Kỹ năng 1 cũng được tăng cường đáng kể. Trước đây, thọ mệnh cổ chỉ có thể hấp thụ tuổi thọ trên người khác. Bây giờ, tuổi thọ trên người cổ trùng cũng có thể hấp thụ được. Phần lớn cổ sư sẽ không giữ lại quá nhiều tuổi thọ trên người. Họ sẽ dùng phần lớn tuổi thọ để mở cốt quán hoặc nuôi dưỡng cổ trùng. Bây giờ có thể hấp thụ tuổi thọ trên người cổ trùng. Điều đó có nghĩa là sau này hạn ngạch hấp thụ tuổi thọ sẽ tăng lên rất nhiều. Tuy nhiên, khi nhìn thấy điều kiện tiến hóa tiếp theo của thọ mệnh cổ lại cần rất người, vẻ mặt tôi trở nên kỳ lạ. Nếu thọ mệnh cổ thực sự thuộc loại cổ trùng tà ác, vậy thì kiếp này phải đến Nhật Bản một chuyến. Tôi sẽ không quan tâm đến chính nghĩa hay tà ác. Dù sao thì đây cũng là món quà của tự nhiên. Trên đường trở về, tôi lấy máy bộ đàm ra báo cáo tình hình đơn giản cho Chu Vũ. Cái gì? Vậy mà còn có cổ sư tà ác cấp 4. Đội trưởng Chu vội vàng gọi hỗ trợ, mời cục trưởng và đội trưởng Lý cùng đến. Anh chỉ là cổ sư cấp 3, không thể đối phó với tình huống này. Chu Vũ hừ lạnh một tiếng không vui, tôi sẽ yêu cầu hỗ trợ. Nhưng ai nói với anh rằng tôi chỉ là cổ sư cấp 3? Vẻ mặt tôi sững sờ, đội phó đội phân đội thường chỉ là cổ sư cấp 3. Tên cáo già này vậy mà giấu nghề. Sắc mặt tôi lập tức tối sầm. Như vậy thì, lực lượng chiến đấu cao cấp của hai bên xem như cân bằng. Nhưng đội trưởng Chu, tôi đề nghị anh đừng làm lớn chuyện vội. Cổ sư tà ác cấp 4 lần này đến đây là để ám sát tôi. Chu Vũ nhíu mày, lập tức phản ứng lại, ý anh là trong cục có nội gián. Dọn dẹp nhiều năm như vậy, anh biết trong nội bộ có một số kẻ phản bội. Tôi cũng không biết là người của thành phố Ngân Hà hay người từ cấp trên. Có cần báo cáo với cục trưởng không? Anh tự cân nhắc đi, dù sao chúng ta cũng không biết tên đó có phải là kẻ phản bội hay không. Sắc mặt Chu Vũ tối sầm, tên này gan cũng lớn thật, bắt nội gián mà cũng bắt đến cục trưởng luôn. Cục trưởng lên rồi, cho dù anh là nội gián, cục trưởng cũng không thể là nội gián. Yên tâm đi, anh không quan tâm ai là nội gián. Anh đang nghĩ xem tiếp theo nên dứt hết đám cổ sư tà ác đó như thế nào. Đặc biệt là tên cổ sư tà ác cấp 4 kia, chỉ cần hấp thụ linh hồn của hắn, thọ mệnh cổ có thể sớm đột phá lên cấp 3. Có được năng lực khủng bố hơn. Sự cám dỗ này đối với anh là chí mạng. Để thu hút thêm nhiều cổ sư tà ác, anh dùng đám học sinh trắng trẻo non nớt làm mồi nhử. Lần này điều đến một cặp chị em song sinh vừa ngọt vừa mặn. Anh bình tĩnh nhìn không khí ngân tệnh quanh, ra đi. Tôi đã phát hiện ra anh rồi, con chuột nhát thích trốn tránh. Vừa nói xong, không khí rung động một hồi. Một cô gái mặc đồ thỏ hồng ngân tết hiện. Cô gái thỏ chu miệng, vẻ mặt không vui, chuột nhát gì chứ? Người ta là thỏ mà. Giọng nói của cô thỏ dễ thương nhất, đáng yêu nhất. Nghe như một bé loli chưa trưởng thành. Tôi đánh giá cô ta từ trên xuống dưới, trông cô thực sự rất đáng yêu. Nhưng tôi rất tò mò một vấn đề, cô gái thỏ nghiêng đầu. Vấn đề gì vậy? Tôi nở nụ cười hiền hòa, từng bước lên phía trước. Vấn đề của tôi là rất một cô gái đáng yêu như cô chắc chắn rất sảng khoái. Nói xong, khí tức trong cơ thể tôi bắt đầu tăng lên, đôi mắt lạnh lẽo tràn đầy sát khí. Sắc mặt cô gái thỏ đột nhiên thay đổi, vô thức lùi lại phía sau. Anh đừng qua đây. Người ta đâu có làm hại anh thực sự nhận tầm rất một chú thỏ đáng yêu như vậy sao? Có ngày ngày cứ người ta, mau chủ động đưa đầu qua đây. Nếu không tôi sẽ tự mình đến chặt. Cô gái thỏ lập tức cảm thấy càng thêm tủi thân, nhất thời không phân biệt được rốt cuộc ai mới là cổ sư tà ác. Anh bị biến thái à? Người ta chỉ mới nhìn thấy anh đã muốn lấy cái đầu của người ta rồi. Đột nhiên chĩa kiếm về phía bụi cỏ bên cạnh. Con chuột trong bụi cỏ kia, anh động đậy cái gì đấy? Còn muốn đánh lén tôi sao? Cô gái thỏ toàn thân run lên, cô ta không ngờ rằng tôi lại phát hiện ra đồng bọn ẩn nấp của mình. Sau đó, một bóng người bước ra từ trong bụi cỏ, khác với cô gái thỏ loli. Bóng người này mang phong thái trị đại.
trên tay cầm một chiếc ông màu đỏ. Làm sao anh phát hiện ra tôi? Trong ánh mắt của chị đại ông đỏ nhìn tôi tràn đầy kiêng dè. Đương nhiên là vì mùi hôi trên người cô rồi. Anh đang tự tìm cái chết đấy. Chị đại lập tức tức giận đến mặt trắng bệch. Tuy rằng đời tư của cô ta không đứng đắn, nhưng cô ta ngày nào cũng tắm, trên người không thể có bất kỳ mùi nào. Ngay lúc này, máy bộ đàm của tôi vang lên giọng nói của Chu Vũ. Tiểu Văn nghe đây, theo thông tin mới nhất, trong đám cổ sư tà ác này có một cặp chị em được gọi là Hồng Thỏ tỷ muội. Lực chiến rất mạnh. Liên thủ đã từng rất chót cổ sư cấp 4. Nếu anh gặp họ thì mau chạy đi. Đừng quản đám học sinh đó nữa. Trong mắt Chu Vũ, học sinh chết rồi có thể sinh lại, tiềm năng của anh rất lớn, cổ sư không dễ gì bồi dưỡng được. Tôi cầm máy bộ đàm lên, quay đầu nhìn hai chị em, đội trưởng Chu, muộn rồi. Họ đang ở ngay trước mặt tôi. Hay là anh nói chuyện với họ vài câu đi. Nghe vậy, Chu Vũ sắc mặt đột nhiên thay đổi, chạy mau, mau chạy đi, hai chị em họ liên thủ, dưới cấp 4 vô địch. Vô địch á? Vậy tôi càng muốn thử xem. Chu Vũ ở đầu dây bên kia của máy bộ đàm vẫn đang thao thao bất tuyệt muốn khuyên nhủ. Nhưng tôi trực tiếp ném máy bộ đàm vào không gian của trữ vật cổ. Tôi ngẩng đầu nhìn hai chị em, nghe nói hai người liên thủ dưới cấp 4 vô địch đúng không? Chị đại ông đỏ nhếch mép cười khẩy, sao vậy, nghe danh chị sợ rồi à? Cho cậu một cơ hội, quỳ xuống xin lỗi. Có lẽ chị sẽ cho cậu một cơ hội chớt trong khoái lạc. Cô em gái thỏ bên cạnh bất lực lắc đầu, chị à. Chị lại muốn em cùng chị tiếp khách sao? Em gái ngoan, công pháp tu luyện của chúng ta đặc biệt, phải cùng nhau mới phát huy được hiệu quả tối đa. Trong mắt chị đại ông đỏ, tôi đã là một xác khô bị hút cạn tinh khí. Tôi kỳ quái chỉ vào đầu chị đại ông đỏ, đầu cô có phải thiếu cái gì không? Là tôi muốn rước các cô. Nói xong, một luồng năng lượng nóng rực trào ra từ cơ thể tôi. Sau đó, vung tay, một dòng sông ngưng tụ từ ngọn lửa lao thẳng về phía hai chị em. Chị đại ông đỏ khinh thường cười nhạo, chỉ bằng cái này mà muốn rước chúng tôi sao? Sau đó, cô ta mở chiếc ông đỏ ra, một bức tường báo đột nhiên ngân tết hiện, lập tức chặn đứng dòng sông lửa. Ngay sau đó, một con nhện đỏ lửa ngân tết hiện bên cạnh cô ta. Giây tiếp theo, mạng nhện dày đặc bao vây tôi. Tuy nhiên, tôi không hề hoảng sợ, tay đơn độc kết pháp ấn. Bầu trời lập tức thay đổi phong vân. Một đám mây xanh đỏ ngân tết hiện cùng với tiếng sấm sét đi đùng. Cho các cô thấy chiêu cuối của cổ trùng thủy hỏa cấp 5, Thủy Hỏa Vũ đến rồi, đến rồi. Chiêu cuối của cổ trùng thủy hỏa cấp 5, Thủy Hỏa Vũ, lần đầu tiên ra mắt, khi tôi kết pháp ấn, một đám mây xanh đỏ xen kẽ ngân tết hiện cùng với tiếng sấm rền vang. Sau đó, vô số mưa thủy hỏa dày đặc trút xuống, lập tức thiêu rụi toàn bộ mạng nhện bao vây tôi. Ngay cả những con nhện nhỏ mà chị đại ông đỏ triệu hồi cũng bị rớt chất, phần lớn chỉ bằng một chiêu này. Ma châu dệt mạng phẩm chất màu xanh trong tay hắn đã bị trọng thương. Sắc mặt chị đại ông đỏ cuối cùng cũng trở nên ngưng trọng, em gái. Chúng ta cùng nhau ra tay đi, tên đeo mặt nạ này không đơn giản. Cô gái thỏ gật đầu. Bóng dáng lập tức biến mất. Tôi liếc nhìn hướng cô gái thỏ biến mất, cười lạnh một tiếng, cuối cùng cũng muốn cùng nhau lên sao, nhưng dù kiến cỏ có nhiều đến đâu cũng chỉ là kiến cỏ. Vừa nói xong, cô gái thỏ đã chui ra từ lòng đất dưới chân tôi. Tay cầm củ cà rốt vừa to vừa dài đâm tới, đã nói rồi, tôi là thỏ. Là thỏ, đồng thời, chị đại ông đỏ cũng tay cầm ông đỏ, hóa thành một đạo hồng quang từ hướng khác đâm tới tôi. Khi hai người chỉ còn cách tôi vài tấc, cuối cùng tôi cũng động thủ, một chân tôi nhún xuống, cả người bay lên khỏi mặt đất, tránh được đòn tấn công của củ cà rốt lớn. Nhìn thấy cảnh này, hai chị em hồng thỏ lộ ra nụ cười, trúng kế rồi. Tuy rằng tránh được đòn tấn công đầu tiên, nhưng tôi mất hết trọng tâm trên không trung, sẽ hoàn toàn trở thành một ngọn đuốc. Chị đại ông đỏ há miệng, lưới trong miệng đột nhiên dài ra, tốc độ cực nhanh cuốn về phía tôi. Chỉ cần cô ta có thể cuốn lấy cơ thể tôi, cô em gái của cô ta có thể dùng kiếm cà rốt lớn đâm ngân tan từ dưới cơ thể tôi lên trời. Linh cảm cho họ biết, hai chị em họ đã dùng chiêu này để ám sát vô số cường giả, chưa bao giờ thất thủ. Lúc này, cô gái thỏ trực tiếp thúc đẩy cổ trùng đàn hồi trong cơ thể, nhanh chóng lao tới từ phía dưới. Tuy nhiên, thấy vậy, khóe miệng tôi lại lộ ra nụ cười. Sau đó, đôi cánh thủy hỏa một nửa màu đỏ, một nửa màu xanh lam đột nhiên xẻ ra từ sau lưng tôi. Đôi cánh chỉ khé vẫy, liền trực tiếp đưa tôi lên lưỡi đao. Hai chị em hồng thỏ nhìn tôi bay lượn trên không trung, trực tiếp ngây người, làm sao có thể? Hắn vậy mà có thể đấu khí hóa dực, đây tối thiểu cũng phải là cổ trùng phẩm chất màu tím mới có xác suất cực nhỏ, mới có kỹ năng này. Chị đại ông đỏ đấy không cam lòng nhìn chằm chằm tôi trên không trung. Chỉ cần đối phương muốn chạy, họ căn bản không có cách nào. Rốt cuộc tên nhóc này là người như thế nào trong Thanh đạo phu? Cổ sư cấp 2 vậy mà đã sở hữu cổ trùng màu tím. Ngay lúc này, cô gái thỏ toàn lực thúc đẩy cổ trùng đàn hồi, nhảy vọt lên. Cô ta không cam lòng, muốn thử một lần. Khóe miệng tôi nhếch lên một nụ cười lạnh lẽo, đưa tay phải ra, một lỗ đen từ từ ngân tết hiện ở lòng bàn tay. Khoảnh khắc nhìn thấy cảnh này, đây là cổ trùng tấn công trữ vật, nhưng đã muộn rồi. Giây tiếp theo, một đạo kiếm khí khủng bố bắn ra từ lỗ đen, trong nháy mắt chém cô gái thỏ làm đôi. Máu tươi rơi xuống như mưa, máu bắn tung tóe khiến tôi càng thêm hưng phấn. Rất một cô gái đáng yêu như vậy của thực rất sảng khoái. Em gái chót rồi, đến lượt chị rồi. Nhìn cơn mưa máu trên trời, mắt chị đại ông đỏ đỏ ngầu, vô cùng tức giận. Anh dùng hết bài tẩy rồi đúng không? Tôi dù có đuổi đến chân trời góc bể cũng phải rớt anh.
để báo thù cho em gái tôi. Cô ta còn chưa nói xong, một quả cầu lửa hòa trộn giữa nước và lửa, tràn đầy sức mạnh bạo ngược, đã ném về phía cô ta. Chính là thủy nham bạo của tôi. Tôi không phải là những nhân vật chính vô não kia. Thừa lúc người ta ốm, lấy mạng người ta mới là vương đạo. Chị đại ông đỏ vội vàng chống ông lên phòng ngự. Tôi chặn được rồi. Liên tục thi triển nhiều chiêu lớn như vậy, tôi không tin anh còn dư thừa tinh thần lực để chiến đấu. Tiếp theo, một tiếng phập. Một mũi tên vô cùng sắc bén từ phía sau chính xác đâm vào tim chị đại ông đỏ. Tôi ghé sát tai chị đại ông đỏ, mỉm cười, không cần cảm ơn tôi. Cô sắp được gặp cô em gái đáng yêu của mình rồi. Sau đó, tôi bắt đầu hấp thụ tuổi thọ của hai chị em, thành công tiêu diệt hai cổ sư cấp 3. Hấp thụ tuổi thọ của cổ sư và cổ trùng thành công, tổng cộng nhận được 46.000 năm tuổi thọ. Đồng thời, thiên phú thần cấp, kẻ giết người thử nghiệm kích hoạt, các thuộc tính đều được tăng cường nhất định. Tôi ngửa mặt lên trời thở phào một hơi, cảm giác tăng cường thực lực này thật sảng khoái. Sau đó, tôi bắt đầu dọn dẹp chiến trường. Từ chữ vật cổ của hai chị em, tôi tìm được tổng cộng hơn 20 thẻ ngân hàng. Còn có 5 vật liệu màu tím cấp cao. Và một số thứ khác. Quả nhiên, giết người đạt bảo mới là con đường nhanh nhất để trở nên mạnh mẽ. Khi tôi xách 2 chiến lợi phẩm trở về, vừa hay nhìn thấy một cổ sư cấp 2 đang đánh một đám học sinh. Nhưng điều khiến tôi ngạc nhiên là, đám học sinh này, ngoại trừ Vương Xuân Vĩ ra, vậy mà không một ai bỏ chạy, mà đều đang liều mạng chiến đấu. Tôi tùy tay ném chiến lợi phẩm xuống đất, tôi mới đi một lát. Sao các cậu thảm vậy? Nghe thấy giọng nói của tôi, mắt đám học sinh lập tức sáng lên. Đại nhân, ngài cuối cùng cũng trở về rồi. Cổ sư tà ác bên cạnh nhìn thấy tôi, lộ ra nụ cười thích thú. Cuối cùng cũng có một con dê hai chân có chút thực lực đến rồi. Cô trùng của tôi nói rằng anh ngon hơn bọn chúng. Tuy nhiên, tôi thậm chí còn không thèm nhìn cổ sư tà ác này một cái. Tiếp tục hỏi đám học sinh, sao không thấy thầy Vương của các cậu? Chẳng lẽ đã chót rồi? Thầy Vương đang chiến đấu với một cổ sư tà ác khác. Một học sinh dùng tay chỉ về phía nam. Tôi cẩn thận cảm nhận một chút, quả nhiên có khí tức chiến đấu kịch liệt ở bên đó. Anh dám phớt lờ tôi? Tôi muốn dùng cổ trùng ăn thịt người nuốt sống anh. Nói xong, miệng hắn há to như quả bóng đá. Trong miệng toàn là răng dày đặc. Không thèm quay đầu lại, tùy tay ném ra một thủy nham bạo, cổ sư tà ác còn chưa nhìn rõ, thủy nham bạo đã trực tiếp chui vào miệng hắn. Tiếp theo là một tiếng nổ kinh hoàng. Máu thịt tung tóe khắp nơi. Tôi mỉm cười, đúng là một con mèo nhỏ tham ăn. Cái gì cũng thích ăn, nhận được 6.300 năm tuổi thọ. Tôi nhìn cái đầu bị nổ tan tành, nhíu mày, cái đầu này chắc là có thể đổi điểm tích lũy nhỉ. Ai mà dám không cho, tôi sẽ nổ đầu hắn thành như vậy. Nhìn tôi một chiều rất trước cổ sư tà ác, đám học sinh phát ra tiếng hoan hô phấn khích. Trong mắt tràn đầy sùng bái, họ đã nghe rất nhiều câu chuyện về anh hùng, nhưng đây là lần đầu tiên họ thấy anh hùng Ngân Tết hiện bên cạnh mình. Sau đó, tôi đến chỗ Vương Viễn. Lúc này, Vương Viễn và con sói trắng của anh ta đều đầy thương tích, trông vô cùng thảm hại. Kẻ địch của Vương Viễn là hai cổ sư rối gỗ. Trên mặt đất còn có một cái xác. Rõ ràng, Vương Viễn đang một mình đánh ba và còn rớt được một cổ sư rối vải, dựa vào việc luyện hóa các loại gỗ thuộc tính dung nhập vào cơ thể. Trong thời gian ngắn có thể tăng cường thực lực đáng kể. Đao thương bất nhập, gần cốt sắt thép, nhưng bản thân sẽ trở thành sinh mệnh vĩnh viễn như con rối. Thuộc loại cổ sư cấp thấp nhất. Thấy Vương Viễn, sao thầy bị đánh thảm vậy? Nhìn thấy tôi đột nhiên Ngân Tết hiện với vẻ mặt tươi cười, cơ thể đang cố gắng chống đỡ của Vương Viễn lập tức mềm nhũn, trực tiếp ngã quỵ xuống đất. Hy vọng mà anh ta chờ đợi đã đến. Tôi đến rồi, học sinh chắc là an toàn rồi chứ? Yên tâm đi, bọn họ rất dũng cảm. Đối mặt với cổ sư tà ác ăn thịt người, không những không bỏ chạy mà còn chọn đoàn kết chiến đấu. Trên mặt Vương Viễn hiện lên nụ cười tự hào, đó là đương nhiên. Dù sao cũng là học sinh do tôi dạy, chỉ tiếc rằng học sinh giỏi nhất mà tôi từng dạy không có ở đây. Nhưng có lẽ đây lại là chuyện tốt đối với tôi ấy. Nghe thấy những lời này, ánh mắt tôi hơi dao động, hai người các ngươi coi anh em ta không tồn tại à? Giọng nói cứng ngắc của hai cổ sư rối gỗ mang theo lửa giận. Ta phát hiện đám cổ sư tà ác các ngươi có phải đều thiếu tình thương không vậy? Thiếu tình thương thì có thể gọi một tiếng bố, bố có thể cho các con một chút tình phụ tử. Hai người lập tức nổi giận đùng đùng, muốn chớt. Ngươi dám trêu đùa chúng ta? Tôi khinh thường cười, hai người xấu xí như vậy cũng xứng để tôi trêu đùa sao? Trêu đùa hai chị em hồng thỏ kia còn thú vị hơn. Mấy người? Hai cổ sư rối gỗ, trái tim đã hòa gỗ của họ đột nhiên rung lên. Ngươi đã gặp hai chị em hồng thỏ rồi sao? Hai chị em hồng thỏ là người có thực lực và địa vị chỉ đứng sau tổng đội trưởng trong hành động lần này của họ. Chỉ cần nghe đến tên hai chị em này, họ đã không ngừng run rẩy. Dù sao, hai chị em này khi biến thái lên, đến cả rối gỗ cũng muốn chơi, không chỉ là gặp. Rất hai chị em xinh đẹp đó rất sảng khoái. Một trong hai cổ sư rối gỗ vừa định mở miệng nói gì đó, tấm lệnh bài trong tay hắn liền lóe lên một tia sáng. Mệnh bài của hai chị em hồng thỏ vỡ tan, toàn bộ cẩn thận. Hành động lần này có thể là Thanh đạo phu đang giăng bẫy. Hai người nhìn nhau, run rẩy nuốt nước miếng. Tôi bình tĩnh nhìn họ, vẫn giữ nụ cười hiền hòa. Là đầu lĩnh của các người đang truyền tin cho các ngươi sao? Xem ra, việc hai chị em hồng thỏ chớt đã bị lộ rồi. Hai người không chút do dự, lập tức quay người bỏ chạy. Tôi xòe đôi cánh thủy hỏa, trong nháy mắt bay đến trước mặt họ. Có đôi cánh thủy hỏa, chạy trốn. Thêm vào đó, tốc độ bộc phát đã được kẻ giết người thử nghiệm cường hóa nhiều lần cũng khá kinh khủng. Tôi sẽ truyền một tin nhắn cho đầu lĩnh của các ngươi.
sẽ tha cho các ngươi một mạng. Tôi không có hứng thú với Sa La Y. Chúng tôi lấy gì để tin anh, nếu anh lừa hắn còn chưa nói xong. Đã bị tôi trong nháy mắt lao tới dùng một mũi tên đâm ngân tan cổ họng. Sau đó, tôi chỉ kiếm vào cổ sư tà ác còn lại, hắn không chịu nghe lời. Vậy còn ngươi thì sao? Cổ sư rối gỗ còn lại run rẩy, vội vàng gật đầu, tôi đồng ý. Đại nhân, ngài muốn truyền tin gì? Nói với tổng đội trưởng của các ngươi, mục tiêu của hắn ở ngoại 6, đừng có phục kích ở trung tâm nữa, ta đang đợi hắn đến. Cổ sư rối gỗ lập tức trợn tròn mắt. Ngươi chính là Cố Văn. Trực tiếp dí kiếm lên cổ hắn. Đừng hỏi những câu hỏi thừa thãi. Cổ sư rối gỗ vội vàng lấy lệnh bài ra, mục tiêu ở ngoại 6. Hắn nói hắn đang đợi người đến, đồng thời, ở đầu bên kia của lệnh bài, một người đàn ông đeo mặt nạ quạ đột nhiên bộc phát khí tức lạnh lẽo. Cố Văn, ngươi dám khiêu khích ta? Đại nhân, ta đã làm theo lời ngài rồi. Có thể tha cho ta được chưa? Ta thề ta sẽ lập tức rời khỏi bí cảnh. Cổ sư rối gỗ run rẩy, vô cùng sợ hãi. Tôi nhún vai, đương nhiên, ta là người nói lời giữ lời. Tôi tiện tay thu kiếm xương, nhưng vì kiếm xương quá sắc bén, tiện tay cắt luôn đầu cổ sư rối gỗ. Tôi nhìn cái đầu người lăn lóc trên đất, hơi nhíu mày. Tôi rõ ràng đã tha cho ngươi rồi, sao ngươi cứ nhất quyết dùng cổ đâm vào kiếm của tôi vậy? Hai cái đầu cổ sư rối gỗ, tôi vui vẻ nhận lấy. Tuổi thọ 8.200 năm. Sau đó, tôi xách 2 chiến lợi phẩm trở về bên cạnh Vương Viễn. Hai cái đầu người này nhờ thầy giữ giúp tôi. Tôi kiểm tra lại xem ngân tệ quanh còn cổ sư tà ác nào đang lẩn trốn không. Sau đó, tôi chính thức bay lên không trung. Lúc này, Vương Xuân Vĩ đã một mình bỏ trốn. Đúng là cơ hội tốt để giải quyết hắn. Tôi dùng tinh thần lực mạnh mẽ bắt đầu thăm dò ngân tệ quanh. Rất nhanh, tôi phát hiện ra Vương Xuân Vĩ đang run rẩy trốn trong bụi cỏ. Tôi đến bên cạnh Vương Xuân Vĩ. Trai chị tiếp đá một cú vào mông hắn. Vương Xuân Vĩ lập tức giật mình kinh hãi, vội vàng quỳ xuống đất cầu xin tha mạng. Đừng giết tôi, đừng giết tôi. Ngẩng đầu lên xem tôi là ai. Vương Xuân Vĩ nghe thấy giọng nói quen thuộc, vô thức ngẩng đầu lên. Hóa ra là đại lão mặt nạ, là ngài à? Những cổ sư tà ác đó đều bị ngài giết rồi sao? Tôi gật đầu, chỉ là một đám kiến cỏ mà thôi. Nghe vậy, Vương Xuân Vĩ lập tức vui mừng khôn xiết. Vậy đại nhân, chúng ta mau chóng trở về thôi. Khóe miệng tôi nhếch lên một nụ cười lạnh lẽo. Trở về thì không cần thiết nữa. Hay là nhìn kỹ lại xem tôi là ai đi. Nói xong, tôi tháo mặt nạ xuống, lộ ra nụ cười vô hại. Vương Xuân Vĩ lập tức trợn tròn mắt. Sao tôi có thể là Cố Văn? Tuyệt đối không thể nào. Đương nhiên tôi sẽ cảm thấy không thể nào. Cố Văn sau khi bị các người hãm hại đáng lẽ phải trở thành ăn mày rồi chất thảm ở một cấp phố nào đó mới đúng. Cố Văn, đều là Liễu Như Yên bảo tôi hãm hại tôi. Xin tôi tha cho tôi một mạng, tôi nguyện giúp tôi chỉ chứng cho cô ta. Tôi vung kiếm xương trong tay. Đầu của Vương Xuân Vĩ lập tức lăn xuống đất, trên mặt tràn đầy vẻ kinh hoàng. Thực ra, tôi đã không còn để ý đến những chuyện đó từ lâu rồi, nhưng thù phải báo. Dù sao, tôi cũng là một người nhỏ mọn. Sau đó, tôi đốt xác thành tro bụi, hủy thi diệt tích hoàn toàn. Tiếp theo, đến lượt nhân vật chính Liễu Như Yên. Tôi không ngừng tìm kiếm ở ngoại 6, gặp cổ sư tà ác nào thì tiện tay giết luôn. Trong một thời gian, cổ sư tà ác trong bí cảnh hoang mang lo sợ. Họ càng chắc chắn rằng tất cả những chuyện này đều là do Thanh Đạo Phu bày trận. Sau khi tôi giết gần 20 cổ sư tà ác, cuối cùng cũng tìm thấy Liễu Như Yên. Cô ta bây giờ trông có vẻ hơi thảm. Xong rồi, xong thật rồi. Tôi, người thường ngân tàn giết người trong nháy mắt, vậy mà cũng bị người ta đánh trọng thương chỉ bằng một chiêu. Sau khi tiêu hao phần lớn tinh thần lực, cuối cùng tôi cũng tìm thấy Liễu Như Yên trong một hang động bí mật. Lúc này, ba cổ sư tà ác đang làm những chuyện không thể miêu tả với Liễu Như Yên. Trên khuôn mặt tuyệt vọng của Liễu Như Yên, nước mắt không ngừng rơi xuống theo khóe mắt. Cô ta không thể ngờ rằng mình lại gặp phải chuyện này. Chỉ là một lần thất thủ đơn giản ở ngoại 6, tại sao lại gặp nhiều cổ sư tà ác như vậy? Nhìn thấy cảnh này, tôi không khỏi cảm thán, vận mệnh quả là một thứ kỳ diệu. Sự trùng hợp này khiến tôi nhớ đến mấy loại cổ trùng mạnh mẽ và đáng sợ trong truyền thuyết vận mệnh cổ. Cổ trùng câu chuyện và cổ trùng hiệu ứng cánh bướm, những cổ trùng này đều có khả năng liên kết các loại trùng hợp thành một đường dây để tạo ra một sự kiện cụ thể. Trong đó, vận mệnh cổ đáng sợ nhất có thể biên soạn một vận mệnh hoàn chỉnh cả một đời người, thậm chí là một nhóm người, một quốc gia, thậm chí hàng chục ngàn người. Vận mệnh của tất cả mọi người, chỉ cần một nước cơ là có thể thắng nửa ván cờ với trời, khống chế toàn cục, thực sự giết người trong vô hình. Cổ trùng câu chuyện thì có khả năng biên soạn một câu chuyện. Trong phản 6 của cổ trùng câu chuyện do cổ trùng câu chuyện biên soạn sẽ diễn ra theo trình tự, có thể ảnh hưởng đến một thành phố, thậm chí là người dân của một quốc gia khác. Điều quan trọng nhất là những người bị ảnh hưởng thậm chí không cảm nhận được bất kỳ sự kiện nào. Còn cổ trùng hiệu ứng cánh bướm thì tương đối yếu hơn nhiều. Tôi chợt nghĩ đến một điều, liệu việc mình trọng sinh có phải cũng nằm trong ảnh hưởng của vận mệnh cổ hay không? Ngay lúc này, tiếng kêu thảm thiết của Liễu Như Yên đã phá vỡ dòng suy nghĩ của tôi. Rõ ràng, Liễu Như Yên đã phải chịu đựng sự tra tấn đau khổ nhất. Tôi giải trừ trạng thái ẩn thân, đường hoàng bước ra ngoài. Lớn mật thật. Các ngươi, lũ cổ sư tà ác này, dám làm cản trên địa bàn của Thanh Đạo Phu ta sao? Tôi nói những lời chính nghĩa. Sau đó, một đạo kiếm quang lóe lên, ba cái đầu người lập tức bay lên. Dưới sự cường hóa nhiều lần của thiên phú thích sát giả cấp thần, đối phó với cổ sư cấp 2 bình thường, chỉ cần sức mạnh cá nhân của tôi cũng có thể rớt trong nháy mắt. Lại thêm 6.000 năm tuổi thọ vào tài khoản. Hiện tại, tuổi thọ của tôi đã tăng vọt lên 70.000 năm. Sau đó, tôi đến trước mặt Liễu Như Yên, người đầy thương tích và tinh thần có chút suy sụp.
Liệu Như Yên nhìn thấy tôi, nhất thời có chút ngượng ngùng. Đại nhân, có thể cho tôi một bộ quần áo được không? Quần áo của tôi bị bọn họ xé rách rồi. Tôi nhếch mép cười khinh bỉ. Tôi nghĩ cô không cần quần áo nữa đâu. Liệu Như Yên có chút nghi hoặc. Giây tiếp theo, mặt cô ta đỏ bừng. Chẳng lẽ vị đại nhân Thanh đạo phu này nhìn thấy bộ dạng này của tôi mà động lòng? Biết đâu có thể nhân cơ hội này ôm chặt lấy cái đùi vàng của Thanh đạo phu này. Từ đó, một bước lên mây. Nghĩ đến đây, Liệu Như Yên lập tức ngẩng đầu lên nhìn đại nhân đầy tình ý. Mặc dù tiểu nữ không biết ngài muốn làm gì, nhưng nếu là đại nhân, tôi nguyện ý. Thấy Liệu Như Yên có bộ dạng ghê tởm này, tôi đến diễn cũng không muốn diễn nữa, trực tiếp tháo mặt nạ. Liệu Như Yên lập tức ngây người, mặt đầy vẻ không thể tin được. Cố Văn, sao lại là cậu? Sao cậu có thể gia nhập Thanh đạo phu? Liệu Như Yên kích động đến toàn thân run rẩy. Cố Văn, không ngờ lúc đầu tôi đối xử với cậu như vậy, cậu lại còn nguyện ý cứu tôi thực sự rất hối hận. Thực ra, tôi luôn rất thích cậu, sau khi làm xong chuyện đó, tôi đã hối hận rồi. Cố Văn, xin lỗi tôi. Khóe miệng tôi nhếch lên một nụ cười lạnh lùng. Diễn ngân Tết cũng không tệ nhỉ, người bạn học cũ thân yêu của tôi. Trong mắt Liệu Như Yên lóe lên một tia hoảng loạn. Cố Văn, những gì tôi nói đều là thật. Liệu Như Yên vừa nói vừa nhào tới muốn ôm lấy tôi, nhưng tôi lại đá văng cô ta ra ngoài. Người đàn bà ghê tởm, tránh xa tôi ra. Cố Văn, sao cậu có thể đối xử với tôi như vậy? Chẳng lẽ chỉ vì tôi đã hãm hại cậu, bỏ qua chuyện đời đi? Chẳng lẽ cậu không có chút lỗi lầm nào sao? Thấy cô ta không còn thuốc chữa, tôi lời nói thêm một câu vô nghĩa nào nữa. Vung trường kiếm trong tay, trong nháy mắt chém đầu hắn. Nhận được 51 năm tuổi thọ, khả năng miễn nhiễm trà xanh tăng mạnh. Các khả năng khác không đáng kể. Sau khi đốt cháy hang động, tôi lấy bộ đàm ra. Đội trưởng Trư, các anh còn bao lâu nữa mới đến ngoại 6? Nghe thấy giọng tôi, Trư Vu có chút căng thẳng. Chẳng lẽ cổ sư tà ác ở ngoại 6 quá nhiều sao? Cố Văn không chống đỡ được nữa sao? Sắp rồi, chúng tôi đang trên đường đến. Tình hình ngoại 6 bây giờ thế nào rồi? Tôi còn chống đỡ được không? Tôi im lặng một lúc rồi trả lời, anh đang hỏi cực lạc thế giới có chống đỡ được không sao? Dưới sự nỗ lực không ngừng của tôi, cổ sư tà ác ở ngoại 6 đã bị rớt đến 99% rồi. Tiếp theo, chúng ta chỉ cần tập trung đối phó với cổ sư cấp 4 kia thôi. Lần này đến lượt Trư Vũ im lặng, tôi mẹ nó có phải là người không vậy? Mấy tên cổ sư tà ác tôi giỏi đó đều bị tôi rớt hết rồi. Tôi chỉ là một cổ sư cấp 2 nhỏ bé thôi mà. Thảo nào cục trưởng trước khi vào bí cảnh đã dặn dò anh ta phải chú ý đến Cố Văn. Trư Vũ chưa bao giờ cảm thấy may mắn vì sự ngân tiết hiện của cổ sư tà ác như vậy. Cũng may lần này có người của cực lạc thế giới đến đỡ đòn. Nếu không, bây giờ bị rớt chắc là đám học sinh kia rồi. Trư Vũ ít học, nghĩ mãi chỉ nói được 2 chữ, trâu bò. Cũng tạm được thôi. Đúng rồi, đội trưởng Trư, tiện thể khiêu khích luôn tên cổ sư cấp 4 kia đi. Hắn ta bây giờ chắc cũng đang trên đường đến ngoại 6 rồi. Đội trưởng Trư, các anh mau đến đây đi, chúng ta bàn bạc xem nên rớt hắn ta như thế nào. Đầu của Trư Vũ lập tức to ra, tổ tông ơi, tôi không thể khiêm tốn một chút sao? Đến cả cổ sư cấp 4 mà cũng dám khiêu khích. Thôi được rồi, tôi tìm chỗ nào an toàn chờ chúng tôi đi. Tôi đã yêu cầu tiếp viện rồi. Lần này, đội trưởng Lý Lãnh sẽ đích thân đến. Nếu không có gì bất ngờ, hãy xem đội trưởng Lý của chúng ta rớt hắn ta trong nháy mắt như thế nào. Nghe vậy, sắc mặt tôi nghiêm lại, thực lực của Lý Lãnh gần như vô hạn tiếp cận cấp 5. Đúng lúc tôi định nói gì đó, phía trước đột nhiên có một luồng năng lượng tước đoạt đáng sợ. Ngay sau đó, một người đàn ông đeo mặt nạ quạ đứng trên một đám quạ ngân tiết hiện trước mặt tôi. Cuối cùng cũng tìm thấy tôi, chuột nhắt, tôi bực bội phàn nàn vào bộ đàm, đội trưởng Trư. Anh đúng là cái miệng quạ. Bây giờ, sự cố đã xảy ra rồi, tên cổ sư cấp 4 kia đã tìm thấy tôi rồi. Người đàn ông đeo mặt nạ quạ vung tay, một tia sáng đen trực tiếp đánh nổ bộ đàm trong tay tôi. Trư Vũ ở đầu bên kia nghe thấy tiếng bộ đàm nổ tung, tim lập tức treo lên, lần này xong thật rồi. Đã bảo cậu đừng có quá phô trương rồi mà. Toàn lực thúc đẩy tinh thần lực trong cơ thể lao về phía trước. Nhìn người đàn ông trên không trung, tôi lập tức đoán ra điều gì đó. Hắn ta vốn dĩ không hề đến khu vực trung tâm. Người đàn ông quạ đen thản nhiên trả lời, cũng không hẳn. Ta luôn ở khu vực giữa khu vực trung tâm và ngoại 6. Như vậy, dù bên nào xảy ra sự cố, ta cũng có thể nhanh chóng đến được. Nghe xong, tôi lập tức hiểu ra, người đàn ông này có tâm tư vô cùng kín kẽ. Trong lúc tôi tàn sát cổ sư tà ác, hắn ta không vội vàng lộ diện là vì đang âm thầm điều tra xem ở ngoại 6 còn có thanh đạo phu nào mạnh hơn không. Lần này tôi tính là khinh địch rồi. Người đàn ông quạ đen nhảy xuống đất, mỉm cười, bây giờ ta đã xác định được rồi. Quân cờ duy nhất của thanh đạo phu ở ngoại 6 chỉ có mình tôi. Cố Văn, tôi tháo mặt nạ trên mặt xuống đi, ta thừa nhận tôi là một đối thủ có tâm tư kín kẽ. Có thể cho ta biết tên của cậu không? Trong mắt người đàn ông quạ đen mang theo vẻ vương giả, hãy nhớ kỹ mật danh của ta, quạ. Ta sẽ là người cuối cùng cậu gặp trong đời này. Lúc này, người đàn ông quạ đen tin rằng mình đã hoàn toàn nắm giữ cục diện. Dù sao, trước mặt cổ sư cấp 4, tất cả cổ sư cấp thấp đều chỉ là kiến cỏ. Nhưng khóe miệng tôi lại nở một nụ cười, tự tin như vậy có thể rớt được tôi sao? Lúc đầu tôi khiêu khích đối phương bằng lệnh bài cực lạc thế giới đã chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Trong tay tôi còn có ngọc bội diệp tử thanh tặng, có thể chống lại một kích toàn lực của cổ sư cấp 3. Chỉ cần ngọc bội có thể câu giờ được 1 giây, tôi có thể dùng sự ẩn nấp và sự ẩn thân cộng thêm đôi cánh thủy hỏa để chạy trốn. Còn bây giờ, trong đầu tôi đang nghĩ cách rớt trước tên cổ sư cấp 4 này. Rất nhanh, tôi đã có một ý tưởng, tôi giả vờ chán nản, đã đến nước này, tôi cũng hết đường sống rồi. Vậy thì trước khi chết, tôi muốn chặn hết cổ quan của các người.
Nếu không, người chết rồi mà cổ quan và tuổi thọ vẫn còn thì thật là bi ai. Nói xong, tôi lấy ra một cổ quan màu trắng, định mở ra. Một luồng sóng ánh sáng đen lập tức đánh bay tôi ra xa mười mấy mét. Còn cổ quan màu trắng của tôi thì bị người đàn ông quạ đen hút vào tay. Một kích này khiến tôi gãy mất 7-8 cái xương sườn. Tôi đơn giản và mạnh tay nắn lại vị trí, đảm bảo xương sườn không đâm vào nội tạng rồi mới đứng dậy. Các người, cổ sư tà ác, đều không có tinh thần võ đạo như vậy sao? Nói đánh là đánh luôn. Ánh mắt của quạ nam hơi rung động, thằng nhóc này cũng tính là kẻ tàn nhẫn. Xương sườn gãy rồi mà mắt cũng không thèm chớp một cái. Sư tử vô thỏ cũng dùng toàn lực. Tôi đừng hòng giở trò gì trước mặt ta. Nói xong, hắn nhìn vào cổ quan màu trắng trong tay. Thật sự chỉ là cổ quan màu trắng bình thường. Cổ quan là sản phẩm của trời đất, cần dùng tuổi thọ để giao tiếp. Không ai có thể làm giả được, chỉ cần cầm trên tay là có thể dễ dàng cảm nhận được. Chẳng lẽ thằng nhóc này thật sự chỉ muốn trước khi chết thì tỏa sáng một chút sao? Tôi cũng không ngờ rằng tôi chỉ dùng một cổ quan màu trắng mà rất chắc được cổ sư tà ác đỉnh phong cấp 4. Quan nam nhìn cổ quan màu trắng trong tay, đột nhiên nghĩ đến một quy định của thế giới này, ngũ quán không thể làm giả. Ngũ quán cũng không thể bị cài bẫy, đây là quy tắc do trời đất đặt ra. Không có bất kỳ ngoại lệ nào. Khóe miệng quạ nam nhếch lên một nụ cười chế giễu. Tôi muốn dùng một cổ quan màu trắng bình thường như vậy để thu hút sự chú ý của ta sao? Để tranh thủ thời gian cho mình đúng không? Xin lỗi, ta đã nhìn thấu trò hề nhỏ của tôi rồi. Sau đó, quạ nam rất tự tin bỏ tuổi thọ của mình vào cổ quan màu trắng. Chỉ 10 năm tuổi thọ, hắn ta trả nổi. Hắn ta muốn tôi tận mắt chứng kiến, hắn ta đã nhìn thấu âm mưu của tôi. Trong chớp mắt, trong cổ quan lóe lên một luồng ánh sáng trắng. Mọi thứ đều rất bình thường. Vô cùng bình thường. Quạ nam không khỏi tự tin cười lạnh, quả nhiên bị ta đoán trúng rồi. Chứng kiến tất cả những điều này, tôi cười vô cùng điên cuồng và ngông cuồng. Tôi không ngờ rằng tên quạ nam thật nhìn thông minh này lại chọn mở cổ quan màu trắng này. Cổ quan màu trắng này chính là thứ tôi đã mua ở cửa hàng cổ quan lúc trước. Bên trong chứa một con tử vong thú nhỏ bé không đáng kể, và trạng thái phán định của nó là tử vong. Người mở cổ quan, dù mạnh đến đâu, cũng sẽ chết không thể nghi ngờ. Về lý do tại sao cổ sư mạnh mẽ không để người khác mở cổ quan thay mình để tránh rủi ro. Bởi vì thú trùng có niên đại càng cao thì thời gian luyện hóa càng lâu. Một cổ sư bình thường không có danh tiếng muốn luyện hóa một con thú trùng vạn năm thường mất vài tháng. Huống chi, tuổi thọ cần thiết cho một số cổ quan cao cấp vốn đã là con số thiên văn. Quạ nam nghe thấy tiếng cười điên cuồng của tôi, trong lòng lập tức dâng lên một nỗi bất an mãnh liệt. Toàn thân lông tơ dựng đứng. Đây rõ ràng chỉ là một cổ quan màu trắng bình thường. Tại sao cậu ta lại cười điên cuồng như vậy? Tại sao ta lại cảm nhận được hơi thở của tử vong? Vào khoảnh khắc quạ nam cúi đầu, đột nhiên trợn tròn mắt. Mà nó, tử vong cổ. Sau đó, một chiếc cân ngân tiết hiện trong ánh mắt kinh hoàng của quạ nam, từ từ nghiêng về phía ác ma. Trong nháy mắt, quạ nam mất hết sinh khí, ngã xuống đất chết ngay tại chỗ. Nhận được 120.000 năm tuổi thọ, cộng với 80.000 năm trước đó, bây giờ tôi vừa tròn 200.000 năm tuổi thọ. Khoảnh khắc trước khi chết, quạ nam vô cùng kinh ngạc. Hắn ta đột nhiên nhận ra rằng người đàn ông trước mặt có khả năng rất lớn sở hữu năng lực nhìn thấu cổ quan. Nhưng hắn ta chỉ có thể mang theo bí mật này xuống âm phủ. Tuy nhiên, sau khi thọ mệnh cổ hấp thụ hết tuổi thọ, tiện thể bắn ra một tấm lưới màu đỏ máu lớn, trực tiếp nuốt chửng linh hồn của quạ nam còn chưa kịp xuống. Bây giờ, điều kiện khó khăn nhất của thọ mệnh cổ cấp 3, hấp thụ linh hồn của cổ sư cấp 4, đã được đáp ứng. Tôi chỉ cần bỏ ra vạn năm tuổi thọ là có thể nâng thọ mệnh cổ lên cấp 3. Trong lòng tôi vô cùng vui mừng. Nếu không phải anh quạ tự sát dâng đầu người, quỷ biết phải mất bao lâu mới hấp thụ được linh hồn của cổ sư cấp 4. Chẳng lẽ phải tìm cơ hội mai phục trừ vũ rồi dắt hắn ta làm thức ăn cho thọ mệnh cổ sao? Tiếp theo là đến phần tôi thích nhất, thu hoạch chiến lợi phẩm. Rất nhanh, tôi đã tìm thấy một kho chứa đồ tương đối cao cấp. Sau khi dùng tinh thần lực thăm dò một vòng, đôi mắt tôi lập tức sáng lên. Trong kho chứa đồ, chỉ riêng vật liệu cao cấp màu tím đã có hơn 50 loại. Ngay cả vật liệu cao cấp màu cam cũng có 3 cây. Các vật liệu cấp thấp khác còn nhiều như núi nhỏ, chất đầy cả không gian chứa đồ. Ngoài ra, tôi còn tìm thấy một viên ngọc màu đỏ máu, chính là vật liệu bảo quản mà cổ sư tà ác tu luyện. Trên viên ngọc máu khác con số 100.000, đại diện cho việc phải rất 100.000 người mới luyện ra được. Nó có tác dụng cực lớn đối với thú trùng hệ máu tươi. Nhưng trong quá trình thu thập vật liệu, tôi đột nhiên phát hiện một bức mật thư trong góc. Trên đó viết, Ngân Hà Thị sắp diệt vong vì một biến cố. Không cần ở lại Ngân Hà Thị lâu. Người tập hợp lại sau đó, nhanh chóng đến địa điểm nhiệm vụ bắt giữ mục tiêu. 1 tháng sau, gấp đốt huyết y, tôi cảm thấy vô cùng kinh ngạc, người của cực lạc thế giới làm sao biết được tin tức Ngân Hà Thị sắp diệt vong. Lông mày hơi nhíu lại, đầu óc bắt đầu vận hành với tốc độ cao, trong ký ức của tôi. Không đầy nửa tháng sau khi Ngân Hà Thị bị hủy diệt, một di tích cổ đại dưới Ngân Hà Thị đã nổi lên và mang đến một truyền thừa kiếm tu mạnh mẽ. Sau này, Thanh Đạo Phu Tiên Các, Diêm Vương Điện và vô số thế lực mạnh mẽ khác tụ tập. Phái cường giả tiêu diệt tất cả hung thú tập trung trong Ngân Hà Thị. Cuối cùng, truyền thừa bị một cường giả của Diêm Vương Điện kế thừa. Sau khi xem xét lại tất cả những chuyện kiếp trước, biểu cảm của tôi nhanh chóng trở nên xáo rượu, những chuyện này nếu tách riêng ra đều rất bình thường.
Hung thú xông phá bí cảnh. Ngân Hà Thị bị tàn sát. Một lượng lớn con người chết. Máu tươi kích hoạt truyền thừa dưới lòng đất Ngân Hà Thị. Cuối cùng, một cường giả kế thừa. Truyền thừa, những chuyện này thoạt nhìn đều rất hợp lý. Nhưng nếu sâu chuỗi tất cả chúng lại với nhau thì lại có chút đáng sợ. Nếu đây là vì một số thế lực muốn di tích dưới lòng đất Ngân Hà Thị nổi lên, liên hợp với cục cộng đồng mới tạo ra được thảm án này. Một tổ chức phản nhân loại như Cực Lạc Thế Giới đều biết Ngân Hà Thị sắp bị hủy diệt. Nếu nói Thanh Đạo Phu không nghe thấy chút tin tức nào, tôi tuyệt đối không tin, trừ khi có người trong giới thượng tầng của Thanh Đạo Phu cố ý xóa bỏ chuyện ở đây. Vì một truyền thừa kiếm tu mà dùng một thành người làm mồi nhử. Thật đủ tàn nhẫn, đáng tiếc, Lý Lãnh và những người khác chiến đấu đến cùng, bảo vệ đến giây phút cuối cùng mà không biết rằng họ thực sự bị người trên bàn đứng. Nhưng vì tôi tình cờ biết được những chuyện này, một số lịch sử cũng nên thay đổi rồi. Nhìn 4 chữ Nguyệt Hậu các phần trên mật thư, khóe miệng tôi hơi nhếch lên. Con quạ thông minh này thật sự là lòng mang quỷ kế. Bức mật thư này trong tương lai sẽ có tác dụng lớn. Sau đó, tôi lại tìm thấy một xác thú trùng từ xác của quạ nam, huyết ong cốt cấp 4 phẩm chất màu tím. Huyết ong cốt tiến hóa bằng cách hút máu tươi vào sinh mệnh. Khả năng chiến đấu thực tế và khả năng bảo vệ tính mạng đều cực kỳ mạnh mẽ. Trong thú trùng màu tím, nó là một trong những tồn tại hàng đầu. Trong lúc nguy cấp sinh tử, có thể dùng tinh huyết để hóa thành huyết ong ngân tan qua vạn dặm. Ngay cả Lý Lãnh đỉnh phong cấp kích cũng không giữ được hắn ta. Tôi không khỏi cảm thấy vô cùng may mắn. Xác của huyết vô cốt có thể dùng làm vật liệu tiến cấp thú trùng cao cấp thay thế. Sau khi tôi cất giữ cẩn thận, tôi đốt xác của quạ nam. Vài phút sau, Trư Vũ mang theo sức mạnh sấm sét bạo tàn chạy hết tốc lực đến. Liếc mắt một cái đã thấy tôi đang nằm trên cây nghỉ ngơi nhàn nhã. Anh đến chậm thật đấy. Trư Vũ hơi ngẩn người, sau đó lập tức tiến vào trạng thái chiến đấu. Hai mắt nhìn chằm chằm vào tôi là ai? Dám dùng da người để giả dạng bộ dạng của Cố Văn. Tôi không ngờ rằng mình, người đã tiêu diệt toàn bộ cổ sư tà ác, lại bị coi là cổ sư tà ác. Trư Vũ lúc này tràn đầy phẫn nộ và bi phẫn. Sấm sét ngân tệnh quanh phát ra tiếng lách tách. Trước đó, anh ta đã đảm bảo với cục trưởng Lưu Hạo và Lý Lãnh rằng sẽ chăm sóc tốt cho Cố Văn, nhưng bây giờ Cố Văn không chỉ chớt rồi, đối phương còn dùng xương da người để bắt chước ngoại hình của Cố Văn. Thật sự là quá đáng. Nhìn Trư Vũ đang giận dữ, tôi đầy dấu chấm hỏi, đội trưởng Trư, tôi mẹ nó là Cố Văn đây, anh muốn làm gì vậy? Trư Vũ nheo mắt, nhìn chằm chằm vào tôi giả vờ giống thật đấy. Ngay cả giọng nói cũng giống, tôi còn luyện hóa xương ngụy sinh nữa à? Khuấy miệng tôi co giật. Tôi luyện hóa cái mắt to của anh, mãi mới rớt được một cổ sư cấp 4. Anh mà dám động tay động chân, tin hay không tôi bảo đội trưởng Lý đánh chết anh. Nhìn bộ dạng này của tôi, Trư Vũ nhất thời có chút hoang mang. Vẫn là cái vẻ ngông cuồng quen thuộc đó. Khoan đã, cậu ta vừa nói cậu ta rớt được một cổ sư cấp 4. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Trư Vũ nắm chặt hai tay, lôi điện trong cơ thể điên cuồng trào dâng, đừng hòng lừa tôi. Đồ giả mạo. Sắc mặt tôi tối sầm lại, sao lại có thêm một tên đại thông minh nữa vậy? Ngay lúc Trư Vũ sắp ra tay, một luồng khí tức đầy ma tính đột nhiên ập đến. Chỉ thấy Lý Lãnh đứng trên ma kiếm, đôi mắt lạnh lùng nhìn Trư Vũ, nhóc Trư. Anh muốn làm gì? Tôi bảo anh chăm sóc tốt cho đồng đội mới, anh chăm sóc kiểu này đấy à? Thấy Lý Lãnh đến, tôi thở phào nhẹ nhõm, đội trưởng, may mà anh đến kịp lúc. Con lợn con này tôi thấy có vẻ không bình thường lắm. Trư Vũ lập tức nóng này, đội trưởng, Cố Văn chót rồi. Hắn ta dùng da người giả mạo đấy. Anh đừng để bị hắn ta lừa. Khuấy miệng Lý Lãnh co giật, cái mẹ nhà anh, vung tay đánh ra một đạo kiếm khí đầy ma khí, đánh bay hắn ta. Nhưng trong lòng Lý Lãnh cũng đầy nghi hoặc. Hỏi tôi rốt cuộc đã sống sót như thế nào, ban đầu tôi còn tưởng phải đến thu xác cho tôi rồi, thế là tôi kể lại toàn bộ quá trình cho Lý Lãnh. Nhưng lược bỏ một số bí mật không thể nói. Ví dụ như tôi dùng thung lũng tử thần để rớt quạ, biến thành tôi dùng kiếm khí mà Lý Lãnh để lại, thừa lúc hắn ta không đề phòng mà ám sát quạ. Hồng Thỏ tỉ muội biến thành tôi nỗ lực đấu trí, liều hết sức bình sinh mới miễn cưỡng chiến thắng. Sau khi nghe xong, Lý Lãnh và Trư Vũ vừa chạy về đều im lặng, họ cảm thấy như đang nghe chuyện. Trư Vũ không nhịn được lên tiếng hỏi, tiểu bố, tôi có phải cảm thấy tôi và đội trưởng đều là đồ ngốc không? Không có, đội trưởng không giống đồ ngốc, nhưng anh thì khó nói lắm. Trư Vũ tức đến nắm đấm cũng cứng lại, nhưng lại không dám phát tác, kiếm khí mà đội trưởng để lại mà có thể rớt chất cổ sư cấp 4 sao? Hơn nữa tôi nói hắn ta là quạ, đó chính là tồn tại khủng bố gần cấp 5 đấy. Nếu không phải hắn ta cố ý áp chế thực lực của mình, muốn dùng tư thái hoàn mỹ tấn thăng cấp 5 để nhận được phần thưởng thiên địa tốt hơn, thì đã sớm là cổ sư cấp 5 rồi. Ngay cả tôi gặp hắn ta cũng phải quay đầu bỏ chạy. Nghĩ đến việc quả đã chớt, Trư Vũ trong lòng cũng hơi lạnh lẽo. Con quạ từng một mình đấu 3 cổ sư cấp 4 mà còn đại thắng trở về, lại cứ thế chớt trong một bí cảnh tiểu thăng sơn cấp EC. Rốt cuộc trên người thành viên mới này có bí mật gì? Ngay cả quà cũng có thể rớt chớt. Nếu tôi đắc tội với cậu ta, có phải cũng sẽ bị cậu ta rớt chớt không? Ngay lúc Trư Vũ độc thoại trong lòng, Lý Lãnh quay đầu nhìn thẳng về phía anh ta. Tôi có thể một kiếm rớt chớt quạ, kỳ lạ lắm sao? Trư Vũ theo bản năng trả lời, chắc chắn là kỳ lạ rồi. Đội trưởng của chúng ta mạnh vô địch, vũ trụ đệ nhất, một kiếm rớt chớt quạ thì có gì kỳ lạ chứ? Trư Vũ vừa nói vừa đổ mồ hôi lạnh. Vì anh ta vừa nhìn thấy Lý Lãnh đang rút kiếm. Không kỳ lạ là tốt rồi, biết phải nói thế nào ra ngoài chưa?
Chư Vũ mất hồn gật đầu, hiểu rồi. Quả của cực lạc thế giới gặp Thanh đạo phu Lý Lãnh. Hai người đại chiến 300 hiệp. Cuối cùng bị đội trưởng Lý Lãnh một kiếm chém chết. Lý Lãnh hài lòng gật đầu, hiểu là tốt rồi. Công lao nội bộ tính cho Cố Văn. Về phần chi tiết khác, cục trưởng sẽ tự nói với cấp trên, tôi cảm thấy có chút cảm động. Lý Lãnh làm vậy đương nhiên là lo lắng tôi bị người của cực lạc thế giới chú ý. Dù sao một cổ sư cấp 2 có thể rớt chất cổ sư cấp 4. Chuyện này truyền ra ngoài đủ khiến cả thiên hạ chấn động. Cây ca trong rừng, gió ắt sẽ lai. Anh ta làm vậy thoạt nhìn có vẻ thu được danh tiếng, nhưng thực tế lại là kéo toàn bộ sự thù hận của cực lạc thế giới về phía mình. Thung lũng đèn sáng cho phép tôi dịch chuyển tức thời khoảng cách ngắn đến rồi. Khi Chư Vũ nhìn thấy tôi lấy ra 26 chiến lợi phẩm còn đang nhỏ máu, con người cũng rung động, những người này đều do tôi rất sao? Tôi rất nghiêm túc phân lo một và sắp xếp chiến lợi phẩm. Những thứ này hầu như đều là bộ sư cấp 2, cấp 3. Đây là em gái trong Hồng Thỏ tỷ muội. Thích nhất là dùng cà rốt khoan người ngàn năm rớt. Người xinh đẹp này là chị gái của cô ta. Vì cổ có cái cổ vừa trắng vừa dài rất đẹp, nên tôi chặn luôn cả cổ cô ta. Cuối cùng đây là đầu của cổ sư cấp 4 quạ, chắc là đáng tiền lắm nhỉ. Nhìn tôi cười hì hì giới thiệu như đếm tiền. Chư Vũ đổ mồ hôi lạnh, tay chân run rẩy. Người đầu óc không bình thường thì có nhiều, nhưng biến thái như vậy thì đây là người đầu tiên. Ngay cả Lý Lãnh nhìn một đống đầu người dưới đất, khóe miệng cũng không khỏi co giật. Sau đó anh ta nhìn Chư Vũ, tôi thấy tiểu Cố có lẽ thích hợp làm đội phó hơn anh đấy. Chư Vũ nghe vậy lập tức hoảng hốt, nhưng anh ta lại không phản bác được gì. Tôi cười ngân tê tay, đội phó cứ để đội trưởng Chư làm đi. Anh ấy thích hợp hơn tôi vẫn thích đi hậu phương địch tập kích tự sát hơn. Chư Vũ lộ vẻ cảm kích, lập tức vỗ ngực nói, từ nay về sau Cố Văn chính là anh em tốt của tôi. Ai dám động đến tôi ấy, tôi rất chết kẻ đó. À phải rồi, nghe nói đội trưởng đội 3, Vương Đại Mạnh đầu hỏi muốn tìm phiền phức cho tiểu Cố. Lần này về nhiệm vụ, tôi sẽ đi đánh hắn ta một trận. Cái đó, tôi đánh hắn ta một trận rồi. Chư Vũ kiên quyết lắc đầu. Không được, anh là anh, tôi là tôi. Đánh người thì tính là gì chứ? Tôi có chút xấu hổ mím môi. Thật ra tôi không bị ức hiếp. Tôi cũng đánh một trận với người của đội 3 rồi. Vậy cũng phải đánh. Mọi người đều đánh rồi, tôi không đánh thì mất mặt lắm. Bầu không khí này tôi thấy khá tốt. Những người cốt cán của đội 1 đều hòa thuận với mình như vậy. Vì bọn cổ sư tà ác của cực lạc thế giới đều chết hết rồi, tôi cũng nên về rồi. Mọi người cứ tiếp tục nhiệm vụ đi. Lý Lãnh nói xong, đạp ma kiếm rời đi. Đi thôi, chúng ta đến gặp Vương Nguyên của học viện trước. Lần này tôi phải đi theo tôi suốt hành trình. Chư Vũ thật sự rất sợ. Tôi nhóc này thật sự quá hay gây chuyện. Khi Vương Nguyên và đông đảo học sinh nhìn thấy tôi không đeo mặt nạ lần nữa, vô cùng kinh ngạc. Tiểu Cố, thật sự là tôi sao? Tôi cười gật đầu, thầy Vương, đã lâu không gặp. Thấy tôi trực tiếp gật đầu thừa nhận. Vương Nguyên cả người đều ngây ra, người học sinh giỏi nhất mà anh ta từng dạy bị trường đuổi học. Vài ngày sau không chỉ gia nhập Thanh đạo phu, mà còn trở thành một cổ sư mạnh mẽ như vậy. Còn các học sinh thì đều vẻ mặt sùng bái, tranh nhau vây quanh tôi. Hóa ra anh Cố là học trưởng đứng đầu niên khóa của trường chúng ta. Khoảng cách này lớn quá rồi. Tôi còn tưởng mình chỉ thua kém cậu ta về môn văn thôi chứ. Nhân tính là như vậy, khi khoảng cách chỉ nhỏ xíu thì sẽ nảy sinh tâm lý cực kỳ chán ghét. Một khi khoảng cách giữa hai người quá lớn, thì thứ còn lại chỉ là ngưỡng mộ. Chư Vũ bình tĩnh nói bên cạnh. Thiên tài bị học viện ngân hà các người đuổi học, lại là thiên tài đỉnh cấp nhất trong Thanh đạo phu chúng tôi. Không có ai khác, tội danh vu khống năm đó, Thanh đạo phu chúng tôi đơn phương tuyên bố không có hiệu lực. Hôm nào cục trưởng và đội trưởng lý của chúng tôi sẽ đích thân đến thăm hiệu trưởng hồ đồ của các người. Thanh đạo phu chúng tôi chỉ có một chút bảo vệ người của mình. Vương Nguyên cũng lộ ra nụ cười nhẹ nhõm. Học sinh giỏi nhất của anh ta có thể rửa sạch oan khuất, anh ta cũng rất vui. Học trưởng Cố, em biết anh bị oan mà. Đều tại Liễu Như Yên và Vương Xuân Vĩ, hai kẻ khốn nạn đó. Bọn họ chót là đáng tội. Cố Văn, em là niềm tự hào lớn nhất của thầy. Hãy tiếp tục bước tiếp nhé, anh nhất định có thể đi xa hơn nữa. Em sẽ cố gắng, thầy Vương. Sau đó, tôi và Chư Vũ đến khu vực trung tâm. Mục tiêu cuối cùng của nhiệm vụ lần này là giải quyết một con hung thú cấp 3 đỉnh phong, Thiết Mộc Hùng. Nó sẽ rơi ra một cổ quan màu tím. Bên trong chính là mục tiêu lóe lên của tôi lần này. Lúc này, mười mấy cổ sư đang vây công con hung thú cấp 3 Thiết Mộc Hùng kia. Chư Vũ hơi nhíu mày, xem ra chúng ta đến muộn rồi. Một thành viên đội một bên cạnh không cam lòng nắm chặt tay, mẹ kiếp. Bọn mình đi tìm cổ sư rồi, bọn này lại thừa cơ đến trộm con gấu. Tiếc quá, theo quy tắc bí cảnh, người phát hiện trước có quyền sở hữu. Mắt tôi lập tức nhèo lại. Sát khí nổi lên, cổ quan này tuyệt đối không thể để bọn họ lấy được. Tôi nhìn Chư Vũ nói, đội trưởng Chư, hay là anh dẫn các đồng đội đi trước một bước đi. Chư Vũ nghe vậy, mí mắt giật mạnh, tôi lại muốn làm gì nữa? Không phải là muốn rớt hết bọn họ đấy chứ? Lời này vừa nói ra, các thành viên khác đều lộ vẻ kinh hãi nhìn thành viên mới này, ghê gớm vậy sao? Tôi vô tội chớp mắt mấy cái, tôi biểu hiện rõ ràng vậy sao? Khóe miệng Chư Vũ co giật, tên này thật sự nghĩ như vậy đấy à? Tuyệt đối không được động thủ. Bọn họ không phải là cổ sư tà ác, tuy rằng thực lực của những người này ở Ngân Hà thị không mạnh, nhưng dù sao họ cũng là người của Diêm Vương Điện, hiệp hội sát thủ, Hà Tiên Các. Mười mấy cổ sư đang chiến đấu với Thiết Mộc Hùng ở bên kia cũng phát hiện ra tôi, không xong rồi.
Người của Thanh đạo phu đến rồi, bọn họ sẽ không đến cướp chiến lợi phẩm của chúng ta đấy chứ. Yên tâm đi, quy tắc bí cảnh là do một thế lực lớn định ra, cho dù là Thanh đạo phu được chính phủ tổ chức cũng phải tuân theo. Bọn họ không dám đến cướp đâu. Khi nói câu này, bọn họ không hề hạ thấp giọng. Sau khi nghe xong, sắc mặt tất cả thành viên nội một đều thay đổi. F1 trưởng Trư, bọn cháu không nhịn được nữa rồi, bọn này quá kiêu ngạo. Để cháu lên trước, có gì cháu chịu trách nhiệm. Khóe miệng Trư Vũ nở một nụ cười, đã không biết điều như vậy thì đừng trách chúng ta. Sau đó, Trư Vũ toàn thân lôi điện lóe lên, một đám mây đen cuồn cuộn lôi điện khủng bố đột nhiên ngân tết hiện trên không trung. Các đạo hữu, tôi đến chúc các vị một tay, kỹ năng diện rộng, không phân biệt địch ta, nếu có thương vong, hậu quả tự chịu. Một tia sét thô to giáng xuống, trực tiếp đánh nát một cây cổ thụ vạn năm. Đám cổ sư này lập tức hoảng loạn, không xong rồi. Trư Vũ tên điên này đến rồi, bọn họ không sợ sáu phạm quy tắc sao? Người của đội 1 đều là kẻ điên. Bọn họ sẽ tuân thủ cái quy tắc khỉ gió gì chứ? Mau rút lui, nhất thời, ba thế lực đều tán loạn như chim muông. Anh em, đối phương không địch lại Thiết Mộc Hùng, chuẩn bị tiếp quản chiến đấu. Dưới sự tiếp quản của đội 1, Thiết Mộc Hùng đổ gục chỉ trong vài phút. Quả nhiên, một cổ quan màu tím ngân tết hiện bên cạnh Thiết Mộc Hùng. Tôi nhìn thông tin nhanh chóng hiển thị trên cổ quan màu tím, trong cổ quan màu tím này có chứa một lóe lên. Cấp bậc màu tím, hai mắt lập tức sáng lên. Đội trưởng Trư, tôi nhớ Thanh đạo phu chúng ta có một quy tắc. Người tham gia đội khai hoang có cơ hội ưu tiên đổi chiến lợi phẩm trong bí cảnh đúng không? Trư Vũ gật đầu, tôi hứng thú với cổ quan màu tím này sao? Cái này cần 1000 điểm tích lũy để đổi đấy. Đương nhiên rồi, tôi thích tự mình, tự tay lấy ra hơn, như vậy vận may sẽ tốt hơn một chút. Được thôi, ban đầu tôi cũng rất hứng thú với nó. Nếu tôi muốn thì cứ lấy đi. Tôi sẽ nhường nhịn một chút, câu này tôi căn bản không tin. Nếu Trư Vũ thật sự hứng thú, thì cổ quan này căn bản sẽ không rơi vào tay cấp trên của Thanh đạo phu. Sau đó, Trư Vũ phá vỡ lọi kết giới. Mọi người được truyền tống ngẫu nhiên đến các địa điểm gần Tiểu Thang Sơn. Nhưng vừa mới ra ngoài, tôi đã gặp phải Thích Sát. Tôi không ngờ mình vừa ra khỏi bí cảnh đã gặp phải Thích Sát. Để tôi đoán xem, anh là người do Lân gia phải đến đúng không? Trên mặt người đàn ông thoáng qua một tia hoảng loạn. Đừng hòng moi lời từ tôi, trên người tôi có thiết bị gây nhiễu, đừng hòng cầu cứu, hôm nay tôi chắc chắn phải chết. Nói xong, một con rắn đen nổi lên từ tay người đàn ông. Hai mắt đỏ ngầu, nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi cười khinh bỉ, biết tại sao tôi có thể chắc chắn anh là người do Lân gia phải đến không? Người đàn ông vẻ mặt nghi hoặc. Tại sao? Tôi vừa mỉm cười vừa giơ kiếm cốt ra. Vì người của cực lạc thế giới sẽ không ngu ngốc đến mức phái cổ sư cấp 3 đến giết tôi. Lời Nam Anh dứt, tôi lập tức ra tay, toàn lực thúc giục thung lũng chạy, gần như lập tức đến trước người Hắc Long. Một kiếm đâm thẳng vào cổ họng Hắc Long. Một tiếng keng, một mai rùa đen ngân tết hiện trước người đàn ông. Đỡ cho hắn ta đòn chí mạng này. Hắc Quy Khả Cốt, Hắc Độc Xà Cốt, anh thật sự thích màu đen nhỉ? Nhóc con, tôi dám đánh lén tôi, muốn chót. Người đàn ông vung tay áo, con rắn nhỏ màu đen trong tay bay nhanh về phía tôi. Trong mắt tôi lóe lên ngọn lửa, một luồng nước màu đỏ tươi đột nhiên phun ra, lập tức trói chặt con rắn nhỏ màu đen trên không trung. Nước màu đỏ tươi có hiệu quả làm chậm trong thời gian ngắn, tuy chỉ trong chớp mắt, nhưng vậy là đủ rồi. Đồng thời, tôi thúc giục thung lũng ẩn thân, ẩn nấp thân hình, lập tức biến mất. Người đàn ông lập tức ngây người, không thể tin được nhìn Ngân tận quanh. Chạy trốn rồi sao? Giây tiếp theo, một ánh sáng lạnh lẽo từ sau lưng Ngân tan qua, trực tiếp đâm thủng tim hắn ta. Trước khi chết, người đàn ông vẫn đầy kinh ngạc, không thể tin được. Tôi rung nhẹ kiếm, trực tiếp hất văng thi thể hắn ta ra ngoài. Nhận được tuổi thọ 4500 năm. Lâm gia, lần này là các người bắt đầu trước đấy. Sau đó, tôi tìm thấy một chiếc la bàn có kim chỉ phương hướng từ nhận chữ vật của người đàn ông, la bàn huyết duyên. Khó trách hắn ta có thể tìm thấy tôi nhanh như vậy. Khi mới gia nhập học viện Ngân Hà, mỗi y trị sinh đều cần lấy máu gửi ép bên cơ quan xét nghiệm để kiểm tra. Mà cổ đông lớn nhất đằng sau cơ quan xét nghiệm chính là tập đoàn Lâm Thị. Giờ xem ra, việc tập đoàn Lâm Thị thu thập máu chắc chắn có âm mưu không thể nói ra. Tôi nhắm mắt lại, vận dụng tinh thần lực của cường giả cấp 7 điều khiển máu trong cơ thể. Trong khoảnh khắc, máu toàn thân tôi bắt đầu sôi trào. Sau đó, một luồng kim quang liên hệ với tất cả máu bên ngoài cơ thể. Nhìn chiếc la bàn huyết duyên trong tay, khóe miệng tôi nở một nụ cười lạnh, đây đúng là một cái cớ tốt để tiêu diệt tập đoàn Lâm Thị đấy. Tôi quyết định tối nay sẽ đi, vì tôi báo thù không thích để qua đêm. Sau khi trở về tòa nhà Thanh đạo phu, tôi lại một lần nữa được gọi vào văn phòng cục trưởng. Lúc này, cục trưởng Lưu Hạo đang nhìn tôi với ánh mắt phức tạp. Tôi đã sớm nhìn ra thằng nhóc tôi không phải là hạng vừa đâu. Nhưng tôi không ngờ tôi không những không phải hạng vừa, mà còn tốn điện như vậy, rất hồng thỏ tỉ muội. Rất quạ, tôi còn tưởng tôi là cổ sư cấp 5 đấy. Kết quả tôi nói tôi chỉ là cấp 2, tôi vô tội nhún vai, cục trưởng oan uổng quá. Hồng thỏ tỉ muội là tôi rớt, nhưng dùng kiếm khí mà đội trưởng Lý Lãnh cất giữ. Qua là đội trưởng Lý Lãnh đại chiến 300 hiệp với nó. Cuối cùng dùng chiêu nhất kiếm quang Hàn Thập Cửu Châu mới chém được đầu quạ. Sắc mặt Lưu Hạo tối sầm lại, tôi nhắc tôi ngay cả tôi cũng không tin tưởng sao, nhưng sau này cứ nói theo cách này đi. Nhìn tôi, Lưu Hạo càng nhìn càng hài lòng, anh ta không quan tâm tôi rớt quả bọn họ như thế nào. Đối với anh ta, mèo trắng hay mèo đen, mèo nào bắt được chuột thì là mèo tốt. Lần này công lao của tôi rất lớn, ngoài phần thưởng điểm tích lũy cơ bản ra,
Nếu tôi còn cần cổ trùng đặc biệt nào khác, tôi có thể xin tổng bộ trước cho tôi. Tôi suy nghĩ một lúc rồi trả lời, nếu được, tôi muốn một kiếm vỏ cốt cấp bậc màu tím trở lên. Kiếm vỏ cốt thuộc loại cổ trùng hỗ trợ, chỉ có thể phối hợp với cổ trùng loại kiếm. Cổ trùng loại kiếm được nuôi dưỡng trong kiếm vỏ cốt sẽ được tăng cường toàn diện năng lực. Bất kỳ cổ sư kiếm khách nào cũng sẽ phối hợp một kiếm vỏ cốt. Lưu Hạo hơi ngẩn người, tôi muốn dùng kiếm vỏ cốt màu tím để phối hợp với kiếm cốt màu lam của tôi sao? Như vậy có phải là hơi phí phạm của trời không? Tôi rất nghiêm túc lắc đầu, ai nói kiếm cốt màu lam không thể phối hợp với kiếm vỏ cốt màu tím chứ? Ai nói ngựa nhỏ không thể kéo xe lớn? Dừng, mau dẹp cái chủ đề nguy hiểm này cho tôi. Tôi lập tức xin cho tôi. Đúng rồi, lần này tôi rất nhiều người của cực lạc thế giới như vậy, chắc chắn sẽ gây ra sự báo thù của bọn chúng. Tiếp theo cố gắng đừng hành động một mình. Vậy cấp trên có phái người đến hỗ trợ không? Lưu Hạo nhíu mày, tôi đã xin hỗ trợ rồi. Nhưng ý của cấp trên là 2 tháng sau nhân lực mới dư giả một chút. Nghe vậy, khóe miệng tôi nở một nụ cười chế giễu, 2 tháng sau Ngân Hà thị chắc không còn nữa rồi. Xem ra vẫn phải dựa vào chính mình thôi. Cục trưởng, đôi khi sau mọt lại sinh trưởng từ bên trong. Khi chống lại kẻ thù bên ngoài, cũng đừng quên kiểm tra nội bộ. Lưu Hạo không phải là kẻ ngốc, anh ta hiểu ý của tôi. Cố Văn, nếu Ngân Hà thị có nội gián, tôi sẽ cho tôi một lời giải thích thỏa đáng. Nhưng chuyện của cấp trên, tôi vung tay cắt ngang lời Lưu Hạo, chuyện của cấp trên thì đừng bận tâm. Sau này tôi tự xử lý. Khóe miệng Lưu Hạo có giật nhìn tôi xử lý. Tôi còn muốn làm gì? Những việc tôi muốn làm có rất nhiều, nhưng không tiện nói ra. Lưu Hạo hít sâu một hơi, trực tiếp đẩy tôi ra khỏi cửa. Kết thúc chủ đề nguy hiểm này. Đến 12 giờ đêm, khi tôi ra khỏi phòng chuẩn bị đi tìm tập đoàn Lâm Thị gây phiền phức, vừa hay lại gặp cô em gái mặc đồ đen kia trong thang máy. Trong một ngày mà 2 lần gặp cùng một người trong thang máy, cả 2 người đều không ngờ lại trùng hợp như vậy. Tối muộn thế này còn ra ngoài rước người sao? Tôi nhìn cô gái áo đen hỏi. Cô gái áo đen bình tĩnh gật đầu. Trùng hợp vậy, tôi cũng thế. Cô gái áo đen ngẩn ra, sau đó đưa ra một tấm danh thiếp, nếu tôi có nhu cầu, có thể thuê tôi. Giá cả hợp lý, nhiệm vụ nào tôi cũng nhận. Tôi nhận lấy danh thiếp, nhìn lướt qua, mật danh Hắc Băng, cổ sư cấp 4, có thể nhận ám sát cổ sư dưới cấp 5. Phí dịch vụ tùy thuộc vào thực lực của mục tiêu. Phí thuê từ 10 triệu tệ trở lên. Cô gái này lại là sát thủ chuyên nghiệp. Đây chẳng phải là chuyên môn phù hợp sao? Bây giờ vừa hay cần người giúp đỡ, đặc biệt là cổ sư cấp 4. Nếu thuê được cô gái này, rồi kéo cả tên đầu trọc kia vào, vậy thì đêm nay sẽ rất thú vị. Nếu tôi nói đi ám sát tất cả các trên của tập đoàn Lâm Thị, cô có dám nhận không? Hắc Băng hơi suy nghĩ một chút, có thể. Tập đoàn Lâm Thị trên danh nghĩa có 2 cổ sư cấp 4. Nhưng tôi cần thời gian đi trinh sát điều tra rồi mới hành động. Giá cả tôi muốn 100 triệu tệ, 100 triệu tiền tệ ngân hàng, theo giá thị trường khoảng bằng 10 cổ trùng màu tím. Không vấn đề gì, đây là 20 triệu tệ tiền đặt cọc. Tối nay 1 giờ tập trung ở dưới lầu. Sau đó, tôi đến dưới cây đa nơi lần đầu tiên gặp tên đầu trọc. Đi loanh quanh không phát hiện dấu vết của tên đầu trọc. Quả nhiên, sao có người ngu ngốc đến mức cứ mãi ở một chỗ chứ? Ngay khi tôi lắc đầu thở dài chuẩn bị rời đi, đột nhiên, một luồng khí tức mạnh mẽ từ xa ập đến, tôi nhìn kỹ thì chính là tên đầu trọc. Chỉ thấy hắn ta 2 tay nâng một cổ quan màu lam, bên hông quấn một thiên ngô cốt. Khí thế càng mạnh hơn, rõ ràng đã đột phá đến cấp 4. Tên đầu trọc nhìn thấy tôi thì đầu tiên là ngẩn người, vội vàng cúi người 90 độ cung kính, đại ca. Ngài đến rồi, tôi hơi nghi hoặc nhìn cổ trùng trong tay tên đầu trọc. Anh đây là muốn làm gì? Tên đầu trọc cười hơi ngượng ngùng, là như vậy đại ca. Tôi phát hiện sau khi chôn cổ quan dưới cây hòe thì sẽ có chuyện tốt xảy ra. Lần trước sau khi tôi chôn xong thì gặp được đại ca, giúp tôi đột phá thành công đến cấp 4. Cho nên tôi đến trả lễ cho cây hòe già. Tiện thể chôn thêm một cổ quan nữa thử xem, không ngờ còn chưa chôn thì đã gặp được đại ca, cây hòe già này linh thật đấy. Khóe miệng tôi co giật, đúng là hơi linh. Tên này chôn cổ quan lại bị mình bắt gặp, nếu sau này hắn ta trở thành cổ sư cao cấp, chắc phải chôn cổ quan màu cam dưới cây hòe già mất. Đại ca, thật ra lần này tôi đến có một việc muốn nhờ anh giúp đỡ.